Ok, chắc là mình sẽ giới thiệu sơ qua một chút cái nội dung ngày hôm nay với mọi người trước khi tức là cái hoạt động đầu tiên của chúng ta sẽ là xem một cái video mà bọn mình nghĩ là rất là hay và chúng ta cần phải xem để gọi là vào được một cái mood ấy. Thì cũng thứ nhất là cũng rất cảm ơn mọi người hôm nay đã buổi sáng chủ nhật, một ngày đáng lẽ là ngủ nướng thì chúng ta đã thức dậy để tham gia vào cái buổi chia sẻ vui vẻ này của bọn mình. Thì tự giới thiệu một chút thì mình là Hùng, còn ở đây là chúng ta có thêm bạn Hậu nữa. Thì giới thiệu sơ một chút thì bọn mình hiện tại đang chuẩn bị chạy một cái lớp để giảng dạy về pixel art. Thì theo mình biết thì là lớp học dạy pixel art đầu tiên ở Việt Nam đấy. Thì đấy là theo mình biết, còn có thể là đã từng có lớp nào đấy thì mình cũng chưa rõ. Thì bọn mình cũng đang có những cái sự chuẩn bị khá là kỹ lưỡng ở trong đấy, thì bao gồm có cái việc liên quan đến làm các cái asset ờ, để phục vụ cho environment ấy. Thì có một cái yếu tố rất là lớn ở trong lúc bọn mình chuẩn bị cái nội dung ấy, thì có một cái yếu tố rất là lớn, nó sẽ liên quan đến việc là thiết kế các cái công trình. Mọi người hình dung là cái công trình ở trong app, thì trong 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 làm game ấy thì nó sẽ mình cứ hình dung rộng nó ra, không không kiểu không nhất thiết nó phải là một cái nhà, nhưng mà nó sẽ là một cái thì chúng ta cứ tạm gọi chung một cái từ chung của nó là một cái công trình. Ở trong đấy nó có thể là một cái complex và nó có rất là nhiều thứ, rất là nhiều phòng, hay là rất là nhiều các cái không gian nó liên kết được với nhau ở trong đấy ấy. Thì thì từ một cái từ một cái đề tài như thế thì bọn mình mới mới bắt đầu suy nghĩ, và đồng thời là có một cái thú vị đấy là bọn mình cũng nhớ ra, và là mình đã tình cờ xem được một cái video của cái ông này mà chúng ta sẽ chuẩn bị xem, là ông Pixel Architect này. Thì xem cách mà ông ấy trong tức là ông ấy có một cái game 2D pixel art mà ông ấy thiết kế ra các cái công trình, các cái nhà ở trong đấy, mà nó ở một cái scale, ở một cái độ lớn, nó cũng khá là cao. Và mọi người có thể thấy như kiểu trong cái hình thumbnail là nó là một cái nhà mà có đâu đó nó có một chút gì đấy kiểu dáng dấp của Ghibli ở trong đấy chẳng hạn thế. Thì ông ý để thiết kế ra được một cái nhà trông như này thì hóa ra là nó không hề đơn giản, và ông ấy cũng đã áp dụng một cái tư duy kiến trúc. Mình không nghĩ là nó kiểu gọi là như như là những người làm kiến trúc một cách chuyên nghiệp, nó không không đến mức đấy, nhưng mà mình ghi nhận, trân trọng cái nỗ lực để ông ấy được đưa các cái bước tư duy thiết kế kiến trúc mà nó cố gắng bài bản vào trong đấy ấy. Thì thay vì là kiểu chỉ làm bừa, làm theo kiểu gọi là mình nghĩ đến đâu mình vẽ trực tiếp đến đấy luôn ấy, thì ông ấy đưa ra các cái bước của nó. Mình nghĩ rằng là có một cái sự gọi là nỗ lực để có một cái concept rất là rõ ràng ấy. Thì mình nghĩ đấy là một cái mà bọn mình rất là trân trọng, và khiến khiến cho bọn mình kiểu suy nghĩ nhiều hơn về cái việc gọi là thế thì thật sự mình cần xây dựng những cái bước như thế nào để có thể gọi là bắt đầu làm ra một cái, chưa chưa nói hết cả đến đến phần environment cơ, mới chỉ là mình thiết kế một cái công trình ở trong game như thế nào thôi ấy. Thì mình nghĩ là đã là cả một cái quá trình có nhiều các cái bước mà nó cũng không phải là cứ cứ nhảy vào vẽ là được đấy. Thì ngoài ra thì bọn mình cũng có một cái người bạn, một người chị làm về kiến trúc nữa, và người ta cũng đã giúp chỉ cho bọn mình một số các cái hướng tư duy về công năng, cũng như là về đưa văn hóa vào trong cái thiết kế các cái công trình như thế nào. Thì nó cũng là một cái mà một lát nữa bọn mình cũng sẽ chia sẻ, cũng có nhiều các cái ý rất là hay đấy. Thì tựu chung lại thì buổi hôm nay bọn mình cũng sẽ gọi là đi qua một cái overview rất là lớn của cái việc gọi là thiết kế các cái công trình 2D với cái loại hình cụ thể của bọn mình là pixel art đấy. Thì tất nhiên là nó sẽ có những cái mà nó tức là có rất là nhiều cái nó overlap với cả digital art, nhưng mà bọn mình sẽ cố gắng chỉ tập trung vào cái yếu tố pixel art thôi, bởi vì là cũng không dám có thể tự tin nói rằng là có thể đại diện được cho cả những cái hình thức khác nữa đấy. Thì bọn mình sẽ tập trung vào pixel art thôi, cũng như là có thể sẽ có rất là nhiều thứ nó overlap với cả cái environment design nói chung đấy. Thế nhưng mà bọn mình vẫn sẽ cố gắng là chỉ giữ nó ở trong mức gọi là thiết kế được cái công trình thôi, còn làm environment hay là làm kiểu level design ở trong game nó lại cả một cái bầu trời khác mà bọn mình chưa chưa dám động đến đấy. Thì
Thì cũng có thể là cái overview ngày hôm nay bọn mình sẽ chưa đi được quá sâu, hoặc thậm chí là có thể bị bỏ qua một vài các cái case nó độc đáo ấy. Thì hy vọng là cuối chương trình thì chúng ta có thể nghe các bạn chia sẻ thêm về những cái case mà có thể bọn mình thiếu chẳng hạn. Thì đấy, chia sẻ với mọi người như vậy thì coi như chúng ta có một cái bước khởi đầu về cái cách tư duy trong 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 thiết kế cái công trình trong environment ha. Thì bây giờ sẽ xin phép nhờ Hậu bật cái video để chúng ta cùng xem. Ok. Hey, Noah here. In this video, I'll be designing a bathhouse. Còn hỏi cái mọi người nghe tiếng đúng không? Nghe được ạ? Rồi, ok, để mình mở thêm sub lên được không nào? Rồi. From my pixel art game, Chef RPG, and showing my design process for creating a building. Before I started game dev, I used to compete in a lot of architecture competitions in my spare time. I love doing competitions because you have the freedom to choose a competition topic that interests you and compete against designers from all over the world with your creations. I've learned a lot of valuable design skills through competing in international architecture competitions, and I'll be using the process I've developed over these years to create this bathhouse. I hope this video can be helpful and give some insight towards the things that architects think about when designing a building. The first step of any design process is to understand the purpose of what you're designing and any relevant project goals. So in the story of Chef RPG, the bathhouse is a renowned establishment with over 200 years of history that tourists from all over the world come to visit. It also acts as a community center for White Ash Harbor, which is the town that your player will start at, and it's a place where the main characters often come to hang out and socialize. There's also a tea house in the building for hungry visitors. Based on this information, we have an idea that we should design this building to have excellent public gathering spaces, as well as being a cultural icon due to its long history. Now that we've established the project goals, the next step is to conduct a site visit and understand the site surroundings and how they can impact the building. So here we are in the game. I went ahead and created this small rock formation in a moderately forested area for the bathhouse site. Walking up, we can see that this rock formation is made up of many small plateaus. Going all the way to the top, we have this bigger plateau where the bathhouse structure will sit. Behind this rock, there's a natural hot springs area. In the future, I'll probably expand the bathhouse to include an outdoor bathing area, but for now, I'll just focus on creating the building. So looking at this site, we can see that there's not a huge amount of room. This means that we won't be able to create a building with a large footprint, and we'll instead have to rely on verticality to fit in all the required spaces. Typically, it's an architect's job to determine what kind of spaces or programs go into a building and how big each of these programs are. For this step, I like to use the 3D modeling program to get a feel for how big each space is in comparison with each other. For a bathhouse, we obviously need a main bathing area, change rooms, and a machine room. This bathhouse is operated by a bathhouse owner and staff members that live in the bathhouse, like in the bathhouse in Spirited Away. So we will also need the owner's room, staff rooms, and staff lounge areas. There will be a tea house located in this building to serve guests, which happens to be one of the restaurants that you unlocked throughout Chef RPG. So we will need a fairly large space for this tea house as well. Finally, the bathhouse will need a lobby, which is the first space that you enter and provides all the circulation to all the different parts of the bathhouse. Now that we know what spaces to include, we can begin creating some architectural concepts. There's typically two ways to approach architectural design. The first is to take a pragmatic approach and to address the spatial needs of the program and site, and to make the building as well functioning and as comfortable as possible. The second approach is to understand the historic and cultural implications of a building and craft an artistic narrative with your building design. Good architecture will do both, so I think it's important to design a project both from a pragmatic perspective as well as from a cultural perspective. Starting with the artistic narrative, my character designer created a bathhouse owner before I started creating the building, and I thought using this character as a reference could be an interesting way to approach the design. This is Ailin, who is an android with Japanese geisha characteristics. I won't spoil too much about her story, but she has a long history with the bathhouse, and at a certain point in time, she took over as the bathhouse owner. The bathhouse will have numerous modern upgrades. It should be a fusion of historic architecture and high-tech machines, and should reflect Ailin as a character.
When creating a building, it's important to think about the experience of a visitor from beginning to end. Using section drawings, I draw out all of the different rooms that a visitor passes through in order, and through this diagrammatic process, I can start designing each room for what I want a user to experience. At this point, it doesn't really matter what the building looks like on the outside, and I really just want to focus on the experience of each room. The first room is actually the exterior entrance of the building, since this is the initial encounter and the first time a user comes close to a building. Designing this experience is really important since this first encounter will set the tone for the rest of the building. In this case, I want to create that experience of looking up and seeing layers and layers of different forms, almost like a pyramid structure. This way, the building isn't superimposing and looming over you, but at the same time, it still feels impressive and majestic. The next room is the lobby, which will be the link to all of the different rooms in the bathhouse. I don't want to overcomplicate this bathhouse by adding a bunch of circulation hallways, so I just want to rely on the lobby for circulation. For lobbies, you typically want a high ceiling since it's the place to welcome your visitors and create a good first impression. The change room will come right after the lobby. I'm going to make the ceiling of this room a bit lower and the spaces a bit tighter, so you get a bit of a compression before entering the baths. It creates a nice contrast for when you enter the main baths, which opens up to be just one big room with high ceilings and unique architectural features. The main bathing area will sit in the middle of the room with maybe some smaller baths on the side. For the lobby, I'll just draw a little tunnel like this and create the space for the tea house. Nothing too fancy here, just a decent sized empty room to be customized by the player. For the remaining rooms, we will have the staff lounge, staff suites, and owner's suite. Not too much to say about these, but just trying to set a size and height for these rooms so I'll have a better idea of the direction to go when designing the details. Jumping back into the 3D modeling program, we can extend these flat planes based on the heights of the sectional drawings. And now we can drag them around like Legos to get a better feeling for the massing. And at this stage, it's easy to rearrange the blocks until we arrive at a massing option that we like. So after playing around with the forms a bit, this version seems like it could work pretty well. Starting from the lobby, we have the tea house one level above on the left side. The change room and bathhouse continue on the ground level, with the bathhouse having this really nice high ceiling. The staff rooms kind of sits here in the middle, with the owner's room located at the very top. If I draw the whole building out in section, it will look something like this. Since the building gets a bit longer on the backside, a part of it will likely overhang out over the cliff, though we won't see this in the game since it would always be in top-down view. So there's a lot of rooms in this bathhouse. For this video, I'm just going to focus on designing the lobby, change rooms, and baths area. These will be the most complex spaces to design, whereas the tea house, Aylin's room, and the staff rooms are relatively straightforward rooms, and they will have similar aesthetics to the lobby and the baths. Also, I don't want this video to drag out, so I'll just focus on designing the most interesting rooms. At this point, I can either continue designing it in a 3D program, but personally, I prefer to sketch the building from an elevation view. Drawing an elevation lets me explore potential architectural details and develop a coherent character for the building, which is hard to get if you're trying to model it in the computer. After going through a ton of different sketches and options, I finally arrived at a visual concept that I really like. So one of my favorite historic buildings is the Hagia Sophia in Istanbul. What I especially like about this building is that layering of different shaped volumes on the exterior. If you don't look at it closely, the forms look almost chaotic. It looks as if it has multiple buildings pieced together to form a greater whole. I really dig this layering, and using that idea, I eventually came up with this sketch for the bathhouse. I don't want to just follow traditional Japanese architecture for this design, but instead I'm creating a fantasy style architecture inspired by Japanese architecture. I really want some complexity in this building, so I designed it to be a composition of smaller volumes overlaid on top of each other, like the Hagia Sophia. Cybernetic add-ons are attached to the right side of the building, which helps to indicate that renovations have been made to this building over time and to create that juxtaposition of old and new. This big chimney over here will help pump out all the excess steam from the baths and creates a nice visual balance against the overhang on the left side. Up at the very top will sit the owner's suite. I also redrew this bathhouse from a different angle
because I really wanted to get a better feel for its shape. Here's what it looks like from the side view, and this time I colored it in to get a better sense of the building's materiality. So now that the design is ready, it's time to draw it in pixel art. Since this building has a pretty complicated form, we can directly import the sketch into Photoshop and trace over it. I'm just starting with the roof outline and blocking in some colors to see how it looks. So right here, I noticed that if we use straight beams like this, it doesn't look quite as good as the sketch, which has this curved roof. The curved roof gives off this really nice fantasy look, so I'm going to change to curved beams to match the initial sketch. Just creating some of the roof details now, making sure to create some weathering on the building and showing some paint peeling. It is a pretty old bathhouse, so it shouldn't look like a pristine new building. Also, due to the background, the green colored roof kind of blends in with the trees in the back. I decided to add some steam in the background, which adds this nice mysterious look and really highlights the bathhouse a lot more. Finally, to finish the image off, drawing in the pathway to connect the ground. Pretty much just following the initial sketch since I really liked the sketch and didn't feel the need to change it too much. And there we go, the exterior is complete. Moving on to the lobby now, I really want this space to feel really inviting and be really clear in terms of where the circulation routes are. I established earlier that the access to the change rooms will be on the ground level. It's important that the change room entrance sits right in the center of the room so that it's really clear and draws the player in. Now, although I don't want to design this room to be completely symmetrical, which would help emphasize the change room entrance, I can still design the room in a way to put more focus in the center. I can do this by using a stairwell. In a lot of traditional European architecture, they often have this grand central staircase to create that dramatic atmosphere for arriving guests. Here's an image of the Opera Garnier in Paris, which has this famous central feature stairs. Looking at this image, the staircase draws our eyes first towards this door right here in the center, and then to the two sides at the top of the staircase. Staircases helps to emphasize and focus the important areas in a room by drawing your eyes towards certain points in the space. So for this lobby, I can use a staircase to help with navigation and pathfinding. That way you have lines pointing towards the center of the image, which helps to emphasize the importance of this door. I want the stairwell to feel continuous, so I'll keep this staircase going so that over here when it turns back, we can access the staff rooms, and finally at the very top is the entrance to Aylin's room. Using this rough sketch that I created, we can now jump in and add details with pixel art. I'm starting by quickly creating a boundary for the drawing, and I realized that certain parts of the initial sketch need to be widened because I don't want this space to feel too tight and compressed. Next, I trace out the stairs and block it out with color. You see here, I'm starting to add a wood frame around the stairs. I really want to continue that wood frame aesthetic into the interior. I also want to capture some of that more chaotic composition we have in the exterior, so I'm just dropping in columns and beams and testing some possible structural arrangements. So now we have a pretty interesting framing system going on here, and I can start painting in the walls. After that, we can create a new wood floor that will be used for the rest of the bathhouse. Next are the railings, which I'm using a green color here since I think it creates a nice contrast with the rest of the scene. The exterior also uses a lot of green, so this creates a nice continuity between the exterior and the interior. Finally, I'm adding some color overlays on the flooring to give it occlusion and to show where the lights shine. I know this breaks away from that perfect pixel art look, but I think it gives the drawing a lot more depth and clarity. So I'm okay with taking the game's visuals in that direction instead of trying to preserve the traditional pixel art look. Now for some finishing touches to make the scene come alive. I'm adding some mechanical units poking out in the edges of the scene to show that evolution of the building over time, and to create that juxtaposition of old and new, which reflects Aylin as a character. Finally, after adding in items like potted trees, hanging paintings, and a digital sign, the scene looks fairly complete. So there we go. I might come back in the future and decorate this room with more objects, but I'm pretty happy with it so far. Jumping into designing the baths area, we can again start with a sketch to lay out the key components. The player will first need to pass through the change room to get to the baths. We will need to have a lot of private changing pods as well as a washroom area. We can put the changing pods on both sides of the entrance and washrooms on the left side,
sinks right in the front, and the shower area on the right side. I want the circulation to go around the change room like this instead of going straight through the middle of the change room. Typically, you want to visually obstruct these zones a bit and kind of hide the baths area until you're ready for that grand reveal. For the baths, we will have the main baths right in the center, potentially with a colonnade surrounding it. We can also have some smaller, more private baths on the side. Just like the lobby, I'll drop the sketch right into Photoshop and start creating a border. Again, I realized that the floor plan in the sketch is a bit too small, so I'll have to expand some of these spaces to avoid it becoming too cramped. After I've drawn in the basic shapes and colors, I now have a better feel for the space and can use this drawing to make some revisions to the design. First, the shower area will need pipes and valves and maybe some places to sit. These capsule doors over here look a bit plain right now, so we will need to design these to be more visually appealing. For this area between the two sinks, I'm thinking of creating some sort of fire pit to create a more welcoming change room. In the baths area, we want some sun chairs for the guests to sit and relax. Over here should be the exit to the exterior baths, which we will need to add some doors for. On the right side, there won't be a door here, so I'm thinking of adding some sort of sauna space. The remaining two empty spaces here aren't very appealing right now, so I'll probably move the small baths over to fill in the gap. Currently, the scene is still looking a bit empty, and I really want to have more focus on the central pool. So taking the wood frames from the lobby, we can drop in the beams and see what sort of forms could be created. I got the idea of creating this wood frame ceiling that hang above the scene, so they create the visual style we're looking for without obstructing the scene. Looking at it again, it's definitely getting there. I think this cool crisscrossing wood ceiling should be pushed further, so I'll just quickly make note of where more beams can be placed. I think this addition really helps to push the focus more towards the central pool. Now that the ceiling is complete, the scene is looking a lot nicer and doesn't look as empty. One last thing I want to change is this big window here, which I think is too plain and doesn't match the wood beam aesthetic. It needs some of that complexity and structure that exists in the rest of the bathhouse, so I'm just sketching in lines to get a feel for what's possible. Next, we can move around wood beams till we get a structural aesthetic that looks good. After playing around, I arrived at this composition featuring wood frames and shoji style windows, which I think matches the wood ceilings pretty well. Finally, I'll quickly finish off the change room. I went ahead and filled in some details like sink mirrors and made more detailed change room dividers, bathrooms, and shower areas. The change room doors look a bit plain right now since there's a bunch of them in a row and they look pretty flat. One way to fix this would be to make these doors rounded to help offset that overabundance of straight edges. With that fixed, it looks a lot better, and the rounded doors also give off a bit of that fantasy vibe. So there we have it. We got the exterior, the lobby, and the baths. The rest of the rooms are more straightforward and will essentially have interior designs similar to what we've made so far. If you notice here, the interiors are much bigger than the exterior of the building, and I deliberately did this because of the restrictions of the top-down view. If the building is too big, you will no longer be able to see it in the game's viewport. This is typical for all top-down games where interiors are much bigger than the exterior of buildings. For now, I've imported these sprites into Unity and we can take a tour to see how it looks in the game. Before I jump into the game, I want to mention that Chef RPG will be launching on Kickstarter on November 16, and I'll be launching the first trailer and a Steam page on the same day as well, which will be pretty exciting. If you're interested in pre-ordering the game and helping fund its development, hit that notify me on launch button on the Kickstarter page to be notified when the Kickstarter begins. Now let's take a tour of the bathhouse. So here we are at the base of the mountain once again, but now we have a path that takes us up. Arriving in front of the bathhouse, we can see that the bathhouse is still pretty big and goes off the screen. Currently, I can only see the rest of the building if I equip my bow, which unlocks my viewport. In the future, I'll probably add more camera options and maybe a cutscene here so that you can see the whole bathhouse. Entering the lobby, we have some guests already wandering around. As mentioned earlier, the architectural composition really gives a sense of hierarchy for places to go, with the change room entrance drawing the most attention. The next most important point is the tea house with its ornate door.
The tea house is also complete, but I'll reveal the tea house in the trailer to show how it looks when it's fully operational. Walking up from here, we will eventually be able to access staff rooms and Aylin's room at the very top. I added some Japanese style paintings on the walls, which helps to make the space feel more real and gives it more character. Even though this building contains a lot of unique architecture, it still needs to reflect Aylin as a character since she would have put her own stamp on the building when she took over. Finally, let's check out the baths. So first we arrive in the change room. I went ahead and created some new bathing suits for all the characters. We can put ours on before entering the baths. Taking a first look, it's nice and steamy in here. I haven't had the time to give the AI any special behaviors, so they just walk around for now. I'll also need to add a proper water shader in the future and maybe add more particle effects to really make this scene feel cozy. Maybe I'll add some mini games here so that there's more than just the socialization aspect. So yeah, really hope you enjoyed the video and hope this video was helpful if you are interested in design. This isn't meant to be a tutorial on how to design real architecture or how to win competitions, but I really wanted to show my design process and to give insight towards some of the things that architects think about when creating spaces for people. Anyways, really appreciate all the nice comments and feedback these past months. Thanks for watching and see you next time. Ok, rất là cảm ơn mọi người đã cùng nhau xem qua cái video 20 phút vừa rồi. Hy vọng là nó đã thú vị và nó cũng set up một cái mood để chúng ta cùng suy nghĩ về những cái vấn đề về thiết kế công trình ấy. Hy vọng là mọi người đã không buồn ngủ. Mình nghĩ là một cái video như thế rất là thú vị ấy chứ. Thì thật ra chính bản thân bọn mình cũng tức là ngoài cái chuyện là mình trân trọng những cái nguyên tắc hay là những cái nỗ lực để đưa những cái bước bài bản của cái anh Pixel Architect này anh ấy đưa vào trong thiết kế cái nhà tắm công cộng này ấy. Thì thật ra bọn mình cũng có cảm nhận và cũng có một số những cái gọi là cái critic bọn mình nghĩ là vẫn có một số những cái điều mà cái quy trình của anh ấy có thể cải thiện được. Tức là giờ đâu đó là anh ấy vẫn có, bọn mình cảm giác là anh ấy vẫn có một số cái có thể là hiểu lầm hoặc là chưa nhận thức được quá là chưa tỉnh thức được quá là rõ ràng về cái bản chất của một số thứ của một số các cái hình thức trong game mà anh ấy đưa ra, tức là một số những cái quyết định về mặt ví dụ cái góc nhìn của camera hay là một số các cái yếu tố khác, ví dụ như là kích thước của màn hình hay là tại một thời điểm thì cái game nó có thể nhìn thấy những cái gì ấy, thì những cái yếu tố nó đặc thù của game hay là của game dev như thế thì anh ấy cũng gọi là có thể là cũng chưa nhận thức được quá là rõ ràng và anh ấy hơi áp dụng một số chỗ nó hơi bị máy móc về cái tư duy thiết kế công trình nó hơi bị máy móc nên thành ra là cũng có một số cái nó có thể cải thiện, thì có thể là một lát nữa đến cái phần thực hành sketching ấy thì bọn mình sẽ nói rõ hơn. Bây giờ thì bọn mình sẽ bắt đầu đi vào chia sẻ một số các cái yếu tố gọi là nền tảng, các cái nguyên tắc nền tảng đã để chúng ta cùng có được một cái frame nhất định để nói về các cái nguyên tắc thiết kế đã, rồi sau đấy khi mà đi vào chi tiết thì bọn mình có thể sẽ quay lại và sẽ quy tích cụ thể hơn một số các cái chi tiết trong cái video đấy ha mọi người. Thì trong phần đầu tiên này thì Hậu bạn ấy sẽ chia sẻ trước đấy, thì mời Hậu ha. Rồi, cảm ơn mọi người. Để mình bấm lại cái tab này đã chứ không Chrome nó hay lỗi. Chờ xíu nha. Share lại cái màn hình. Rồi, thì trước hết là trong cái phần này mình muốn đặt một cái câu hỏi, hy vọng là mọi người tham gia trả lời và kiểu tương tác với tụi mình nha, vì bởi vì tụi mình cứ xem như tụi mình đang học chung với nhau và mình sẽ có một cái phần chúng là tụi mình thực hành chung với nhau á, thì hy vọng là mọi người tham gia xí. Thì mọi người ở đây có ai có thể đưa ra một vài cái suy nghĩ là môi trường trong game mình thường mình sẽ có những cái vai trò gì không?
Mọi người mọi Mọi người người có cứ thể mạnh dạn tương mở tác mic hoặc là ở mic hoặc là chat nha. ờ, kể chuyện. Bạn Kể Nhi nói chuyện. là Chắc chắn rồi. có ai có ý kiến khác không? Ngồi building. Có quy định hay luôn. Có ý kiến thứ ba, thứ tư nào không? Level design đúng không? Yeah. Định hướng cho Định hướng player cho đúng. player. Đúng đúng đúng. Player. Thì thì tụi mình hôm trước tụi mình có ngồi kiểu gọi là cũng xem cái video này và bắt đầu ngồi tranh luận lại với nhau là thực sự thì môi trường nó có thể mang những cái vai trò gì trong game. Thì tụi mình tạm đưa đến một cái kết luận là sẽ có ba cái trụ cột chính trong cái trong cái vai trò của cái môi trường cho cái thế giới game. Mặc dù là ở đây mình cho mình rõ một cái ý này này. Chủ đề thì về công trình nha, nhưng mà thực ra những cái này mình có thể mình nói rộng ra cái môi trường nói chung được. Công trình chỉ là một cái mà cái khuôn khổ nhỏ tụi mình đang trong khả năng có thể tụi mình cố gắng gom nó lại để mà trình bày cho nó thuận tiện hơn thôi. Thì cái yếu tố đầu tiên á, mình đang là chơi game mà, thì cái đầu tiên mình nghĩ vẫn là quan trọng nhất là cái chuyện nó phải phục vụ cho cái việc chơi game nữa, phải phục vụ cho cái gameplay. Thì nó có thể đến từ những cái ví dụ như ngay ngay cả cái ví dụ như cái tường mình đi mình đụng nó, đúng không, thì cái tường đó đã là một phần cái biên giới của cái trò chơi rồi, nó là một phần của cái gameplay. Nó cũng như bạn Quỳnh Lê Nguyễn Như nói định hướng cho player thì đó nó sẽ vì nó tạo ra cái rào cản đó nên nó sẽ ép cái người chơi mình đi vào một cái con đường mà có thể là do cái người làm game họ định sẵn ra đó. Ngoài ra có những thứ khác nữa, ví dụ như cạm bẫy hay là đồ vật gì đó mình tương tác mình đặt ở môi trường đó. Rồi tính thứ hai là coherence. Thì nó là cái mà như hồi nãy anh Pixel Architect á, anh đề cập cũng khá nhiều. Thì anh sẽ cố gắng anh thiết kế ra một cái nhà tắm và anh phải đầy đủ cái công năng cho cái nhà tắm đó. Phải có chỗ để mình nung nước cho nó nóng lên này, rồi có chỗ cho người ta thay đồ này, có phòng kiểu lễ tân này để cho người ta vào, người ta tức là giống như một cái quy trình mà mình đi vào một cái nhà tắm thật á, mình sẽ qua bên lễ tân rồi có thể là gửi đồ gì đó rồi bắt đầu vào thay đồ rồi mới đi vào chỗ tắm đó. Thì nó những cái này nó sẽ tăng cái tính chân thực của những cái tương tác trong cái game, trong trong cái thế giới đó. Tức là mình có thể tạm xem nó là giống như một tạo ra một cái thế giới giả lập á, và cái thế giới đó nó những cái thứ nó hoạt động với nhau, nó có cái tính logic, nó có cái tính thật của nó, và nó tăng cái tính đáng tin cậy của cái thế giới trong game nó lên đó. Thì mình nghĩ đó là cái một phần của cái tính kể chuyện. Thì ngoài ra trong cái kể chuyện á, thì nó sẽ có cái experience nữa, là nó xây dựng cái cảm xúc cho người chơi. Thì có thể là cái khung cảnh đó người họa sĩ họa sĩ game họ có nhiều cái kỹ thuật để mà xây dựng cái cảm xúc đó, có thể thông qua màu hay là hình dáng, rồi có thể là những cái chi tiết nhỏ nữa, thì tụi mình sẽ nói thêm về cái này về sau. Rồi thì chức năng đầu tiên thì tụi mình như tụi mình vừa nói nó là gameplay. Cái này đáng là phải bật từng thử chứ. Thì đó sẽ có những cái game mà mình mà mọi người thấy là nó mặc dù là cái phần đồ họa trên là cái phần mình trang trí của họa sĩ đúng không, nhưng mà nó vẫn phải tuân theo một số cái quy tắc nhất định của gameplay. Rồi rồi cái ví dụ này trong trong mình sẽ muốn nói kỹ hơn cái này. Thì cái tính nhất quán ở đây nó sẽ có những cái logic môi trường, rồi văn hóa xã hội, rồi thời gian lịch sử như như mình ghi trên màn hình á. Thì ở đây trong cái ví dụ này của nhân vật này là nhân vật Otis từ trong cái Outboy á. Game này chắc mọi người cũng biết rồi, rất là đẹp.
Ờ, Chưa thì chắc biết đâu. chưa chắc hả? Ừ. Game này họ nhân vật này nhá, nhân vật này là một cái kiểu họ là giống kiểu người cú, họ có thể bay. Thì ở đây á, cái căn nhà của cái Otis này á, mọi người sẽ thấy là vì cái thanh niên này có thể bay ấy, nên rất là nhiều những cái đồ đạc trong nhà rồi nó được sắp xếp theo cái chiều dọc, mà nếu như một cái con người bình thường của mình á, mình ở thì chắc chắn mình phải có cái cầu thang mình leo lên, còn thanh niên này bay nên không cần luôn. Thì nó tạo ra một cái sự gọi là giống như một cái điểm cân bằng, một cái điểm hài hòa giữa cái thiết kế giữa cái giới hạn của cái góc nhìn này và cái thiết kế cho nó phù hợp với cái nhân vật ở đây. Thì đó nó sẽ là tạo ra những cái logic về có thể là môi trường và văn hóa chẳng hạn. Rồi về thời gian lịch sử thì mình sẽ có những cái ví dụ như thế nào, ví dụ như nhà cửa mà nó mình đang muốn tạo một cái khung cảnh mà nó một cái ngôi làng lâu đời chẳng hạn đi, thì không thể là cái bất cứ mình xây cái gì nhìn nó cũng mới mẻ, nó tinh tươm mà, thì mình sẽ có những cái phải làm gọi là bên mấy người làm 3D hoặc là mô hình đó, họ hay gọi là weathering á. Thì phải có những cái mà lớp tester nó phủ kiểu nó ghi cái dấu ấn thời gian hoặc là cái môi trường phong hóa lên. Rồi thì trải nghiệm như hồi nãy mình nói đó, họ sẽ có những cái kỹ thuật, ví dụ như đơn giản đây hai cái cảnh mà nó so với những cái game pixel art bây giờ thì nó khá là thô sơ, nhưng mà họ sẽ có những cái họ có thể họ lựa chọn cái tông màu chẳng hạn đi, bên họ xây dựng cái khung cảnh nó dưới này nó nhìn nó vẻ u ám, nó có phần nó đáng sợ hơn, và ở trên này nhìn cái màu sắc nó tươi vui hơn, nó nhìn nó happy hơn. Đó thì sẽ có những cái lưu ý nào mà khi mà mình cần phải khi mình xây dựng ba cái trụ cột trên mà mình cần phải lưu ý. Thì cái thứ nhất là như mình nói thì tùy thuộc vào cái thể loại gameplay thì mình sẽ có những cái mà mình cần chú trọng. Ví dụ như ở bên trái mình có Hollow Knight đi, thì nó là một cái game Metroidvania. Metroidvania thì nó sẽ có rất là nhiều cái yêu cầu về level design, những cái ví dụ như cái chỗ này mà nhân vật mình có nhảy qua được không, rồi cái sắp xếp những cái vị trí đứng của kẻ thù hay là cạm bẫy gì đó, họ có cái ý đồ của họ. Thì với cái vai trò mình là người họa sĩ thì mình sẽ cầm cái bảng gọi là cái level design đó, và mình mình gọi là trang hoàng nó lên với trên, mình làm cái mặt phụ với trên. Thì những cái thể loại này nó cái tính mà cái độ quan trọng của cái level design mình phải ưu tiên hơn, đôi khi mình phải ưu tiên hơn cả cái phần đồ họa của mình nữa, thì mình sẽ cần phải tuân thủ theo những cái nguyên tắc của nó. Ngược lại bên này thì Stardew Valley thì game này là kiểu game mà nó thuần giải trí, và cái tác động của môi trường, cái ảnh hưởng của môi trường lên gameplay nó sẽ không có quá nhiều. nó nó có thể nó một số cái nhỏ như là sắp xếp vị trí mấy cái nhà thôi, chứ còn ngay trong một cái khoảng không này thì những cái thứ này mọi người thấy là nó đôi khi cái hệ thống game nó spam lên, nó random nữa, mình không có nhất thiết nó phải bám theo một cái level gì đó định sẵn cả. Đó. Thì nó sẽ thuần vào cái chuyện mà người họa sĩ họ muốn vẽ một cái khung cảnh, có thể là như trong game này họ vẽ một cái khung cảnh nó miễn sao nó đạt được cái hiệu quả là nó đưa ra cái trải nghiệm tươi vui cho cái người chơi, trải nghiệm mà không có cái gì nó stress cả, nó relax, thì họ sẽ tập trung vào cái yếu tố mà nó experience nhiều hơn là cái gameplay như bên này. Đó. Cái này là cũng là một số cái ví dụ khác, ví dụ như game 3D em ở đây mình lấy ví dụ của 3D cho nó gọi là dễ nhìn nha. Bởi vì bên 3D thì mọi người biết là cái người level design họ sẽ có cái gray box kỹ thuật gray box để sẽ có kỹ thuật
Rồi rồi quay lại cái chuyện Greybox thì cái người level designer họ sẽ có xây dựng những cái block, họ dựng những cái mảng tường hoặc là những cái chướng ngại vật trong một cái không gian mà 3D. Thì bên 2D mình cũng có, nhưng mà thường cái asset bên 2D nó đẹp hơn sẵn đó, do họ mua những cái asset trên mạng nó lung linh hơn, mình nhìn cái này nó gọi là nhìn cái sự khác biệt nó không rõ, thì mình sẽ mượn tạo cái 3D để mình minh họa. Thì khi mà mọi người thấy người level designer họ đưa cái này cho bên environment artist, họ sẽ dựa theo đó có những cái block nào thì ở đó phải có những cái gì để nó tương ứng vào cái block đó cho nó hợp lý. Ở đây có cái tòa tháp thì đây cũng phải có cái tòa tháp, một cái gì nó trụ cao lên, rồi những cái block công trình rồi đó, sắp xếp có thể phía sau này có cái núi, đôi khi họ cũng có cái dụng ý gì đó đó, thì artist họ phải tuân thủ theo cái này. Tương tự đây là cái ví dụ của Hollow Knight, thì mình sẽ có những cái level design ở đây, và sau đó người ta thay những cái asset mà đồ họa vào đây. Thì không phải như mình nói đó, có những cái ví dụ có những cái thể loại, hoặc là đôi khi không phải là thể loại, nhưng mà trong cùng một game sẽ có những cái màn á, sẽ có những cái màn chơi mà nó không có đặt nặng quá nhiều vào cái vấn đề mà sắp xếp màn. Ví dụ như trong The Witcher thì sẽ có những màn mà nó đánh nhau, đúng không? Nhưng mà ở trong cái thế giới thì người ta vẫn xây dựng người ta vẫn muốn xây dựng cái trải nghiệm mà một cái thế giới mà kiểu trung cổ fantasy gì đó, sẽ vẫn có cái cảnh vật nên thơ, thì sẽ có những cái khu vực mà cái sẽ không, người ta sẽ không cần phải bám quá nhiều theo những cái yếu tố như thế này, mà bên họa sĩ họ sẽ tập trung họ xây dựng cái màn cho nó có tính kể chuyện hay là có tính trải nghiệm hơn. Rồi hồi nãy mình có nói là 3 cái trụ cột, đúng không? 3 trụ cột, tụi mình có đưa ra 3 cái đó. Thì thực ra đôi khi có những cái đối tượng đó mà nó có thể mang một hoặc là nhiều vai trò khác nhau. Ví dụ như ở đây mình có cái lò rèn trong Skyrim, thì cái lò rèn này nó sẽ đảm nhận, mình theo mình thấy ở đây nó đảm nhận 2 vai trò chính. Tức là vai trò thứ nhất là vai trò mà gameplay á, thì nó là cái nơi cho người chơi họ đến và họ bấm vào đây, họ interact vào và họ hiện lên cái bảng để mà chế tạo vũ khí. Thì vai trò thứ hai thì nó là vai trò về gameplay, đúng không? Thì cái vai trò thứ hai nó sẽ là tạo ra một cái nó tái hiện lại một cái lò rèn thật trong cái có thể là ngoài đời cũng có cái lò rèn như này luôn. Thì nó sẽ đảm nhận cái vai trò nó coherency, nó sẽ khi đây là một thế giới fantasy, đúng không? Thì nó sẽ phù hợp với cái logic của cái thế giới đó. Fantasy trung cổ thì nó sẽ phù hợp với cái logic của một cái thế giới mà trung cổ, và cái nó cũng phù hợp luôn với cả cái background của nhân vật nữa. Nhân vật họ sẽ cần những cái vũ khí mà nó kiểu mang cái tính là vũ khí thô sơ này chẳng hạn đó. Ngược lại thì bên này á, chúng ta sẽ có một cái ví dụ này, hôm trước mình với anh Hùng cũng ngồi nói cái này khá là kinh điển. Thì mọi người thấy là trong rất là nhiều game á, nó có hoặc có thể không có cái nhà vệ sinh. Thì cái nhà vệ sinh tụi mình nghĩ là trong rất nhiều cái trong nhiều game thì vai trò của cái nhà vệ sinh nó chỉ mang tính là để nó tạo ra cái thế giới nó thật hơn thôi. Cái người dân nó vẫn có cái nhu cầu sinh lý gì đó. Thì chứ thực sự cái nhà vệ sinh này thường nó không mang cái vai trò gì cho về mặt gameplay cả. Anh Hùng có muốn thêm input gì ở đây không? Đấy tôi cũng muốn nói thêm tại cái ý này nó vui vui. Tức là thật ra một trong số những cái đề tài mà gần đây mình quan tâm ấy, thì là mình quan tâm đến chuyện là xem có cái sự khác nhau nào giữa tư duy thiết kế làm game ấy, cụ thể về làm game giữa phương Tây và phương Đông ở đây cụ thể là Nhật ấy. Thì mình cũng để ý thấy một cái chuyện đấy là, tức là bọn mình nghe hai cái story khác nhau nha. Thứ nhất là ở phía phương Tây ấy,
thì có những cái câu chuyện như là họ làm ra những cái trong một cái game, mình không nhớ chính xác là game thể loại gì, nhưng mà họ sẽ rất là muốn làm ra những cái toilet, những cái bệ xí mà nó rất là chi tiết, và người ta làm kiểu gọi là các cái texture ở trên đấy trông kiểu nó rất là bẩn thỉu nói chung là trông khá là tởm. Xong rồi người ta lại cho phép người chơi người ta có thể vặn được cái giật nước của cái bồn xí đấy, và có thể nhìn vào trong đấy, kiểu nhìn xuống nhìn xuống cái bô, nhìn xuống cái ở bên dưới, và người ta thấy nước kiểu nó xoay vòng như này. Và thật sự là ý là về mặt ý nghĩa trong gameplay ấy, thì cái bồn xí đấy nó không có ý nghĩa gì cả, nó không phục vụ cho cái yếu tố gì trong gameplay cả, và nó như kiểu chỉ là một cái thứ mà người ta có thể một cái chi tiết, một cái detail ở trong cái thế giới đấy mà người ta có thể tương tác vào, và kiểu tạo một cái cảm giác là cái thế giới này nó rất là sống động, rất là real ấy, để gọi là người ta hướng đến cái cảm giác là immersive, để nhập tâm vào cái game đấy ấy. Thế nhưng mà ở cái câu chuyện về cái bồn xí đấy ở bên Nhật nó lại khác nhá. Nếu mà mọi người để ý ấy, thì trong rất là nhiều các cái game của Nhật, và cụ thể là bên Nhật thì họ hay làm mấy cái thể loại về RPG ấy, thì mọi người sẽ để ý thấy là cái nhà vệ sinh, hay cụ thể hơn là cái bồn xí ấy, hầu như là không có đấy, trừ một số các cái dòng game, hay là một số các cái kiểu gọi là cái ngữ cảnh nó rất là cụ thể trong một game nào đấy thì may ra mới có thôi. Còn nếu mà bạn kiểu chơi một cái game Nhật RPG thông thường ấy, thì bạn sẽ nhận thấy một cái điều là có các cái công trình hay là các cái nhà ở trong đấy đi vào không bao giờ có nhà vệ sinh. Thấy cái đấy nó cũng khá là thú vị, và có thể nói nhiều điều về cái đấy. Và nếu mình nhớ không nhầm là thậm chí là cả một cái game mà nó có phong cách phương Tây nhưng mà do người Nhật làm, như là Dark Souls ấy, thì trong cái game đấy mình cũng chưa bao giờ thấy cái kiểu thần dân ở trong cái xứ đấy họ đi vệ sinh bằng cái gì. Nó cũng là một cái thú vị mà có thể nó nói lên một cái sự khác nhau về cái mặt văn hóa. Văn hóa là một, và tư duy thiết kế của phương Đông và phương Tây là hai. Tức là ví dụ về phương Tây thì họ sẽ muốn là làm nào để xây được một cái thế giới mà ở đấy cái yếu tố coherence như là Hậu nói ấy, là nó phải rất là cao, và mà có khi cũng không hẳn là sát vào cái coherence quá đâu. Nhưng mà mình muốn nói là cái bên phương Tây thì họ sẽ muốn là cái thế giới nó phải rất là đáng tin. Người ta làm thế nào để tạo cảm giác là mình phải thật sự mình hút mình vào trong cái thế giới đấy, và cái nói chung là cái yếu tố world building nó rất là cao. Thế nhưng mà ngược lại thì bên Nhật họ lại cắt cái phần nhà vệ sinh ấy đi. Kiểu mọi người tưởng tượng mình chơi một game RPG kiểu Final Fantasy ngày xưa, mình đi vào trong cái nhà của dân ấy, thì nó có phòng bếp, nó có phòng khách, nó có phòng ngủ, nhưng tuyệt đối không bao giờ có nhà vệ sinh đấy. Thì mình nghĩ rằng là nó bởi vì là người ta cắt bỏ cái phần nhà vệ sinh đấy đi, là bởi vì là cái phần đấy nó sẽ là một cái yếu tố mà nó không phục vụ cho cái story, không phục vụ cho cái trải nghiệm mà người ta muốn truyền đạt cho người chơi trong đa số các cái game Nhật ấy. Thì tức là kiểu ví dụ như là muốn tạo một cái cảm giác là một cái cuộc sống ở một cái ngôi làng này nó rất là êm đềm ấy, thì người ta sẽ tập trung vào những cái yếu tố mà nó mang tính kiểu maybe mình đoán thôi, là nó mang tính kiểu đẹp đẽ, nó nên thơ hơn, kiểu đi làm xong rồi về nhà nấu nướng xong rồi đi ngủ cái thứ. Tức là những cái thứ đấy nó được ám chỉ thông qua những cái nội thất ở trong cái nhà đấy, chứ còn cái phần nhà vệ sinh thì nó không đóng góp vào cái bức tranh đầy lắm. Tức là nó như kiểu là một cái khía cạnh ẩn, một cái khía cạnh nó mà người ta không muốn show ra ấy, để nó, bởi vì nó không đóng góp vào cái bức tranh đấy nên họ không đưa vào. Thì mình nghĩ rằng là đấy là một cái sự khác biệt giữa hai cái phong cách làm game trên thế giới. Thì mình nghĩ là cái toilet trông thế thôi, nhưng nó là một cái case rất là thú vị trong làm environment. Sorry, quay trở lại với Hậu ha, sorry đã chen vào hơi dài. Không sao, cái này vui mà. Rồi mình đi tiếp. Thì rồi một cái lưu ý mà mình nghĩ rất là quan trọng, và nó thì là mình sẽ quay lại cái này về trong cái video của cái anh Visual Architect hồi nãy. Thì cái mà mọi người cái này mình nghĩ là đôi khi lúc mà mình thiết kế mình hay bị quên á, thì mình vẽ trên một
cái canvas mà nó có thể là trong cái phần mềm Photoshop hay gì đó chẳng hạn, mình zoom ra zoom vào liên tục, mình không có phải là một cái góc camera nó cố định về mặt thông số như trong game á. Thì trong game nó thường camera nó sẽ có cái cố định và nó có thể là một số cảnh mà người ta có zoom ra zoom vào gì đó thôi. Thì nhất là cái 2D thì cái giới hạn này nó sẽ mang lại rất là nhiều cái cảm giác khác nhau. Ví dụ như ở đây mình có bên Discrain này là một cái game kinh dị visual. Thì mọi người sẽ thấy là ngoài cái việc mà họ zoom vào cái nhân vật cũng tương đối to nha, mặc dù cái size này thực ra nó không lớn lắm, nhưng mà cái ý đồ họ zoom vào rất là sát rồi. Họ còn cắt luôn hai cái line trên dưới nữa để họ làm cái cảm giác này nó càng chật chội hơn nữa, nó tạo ra một cái bố cục mà nó rất là bí bách, và nó có thể là nó phần nào nó ảnh hưởng vào trong cái trải nghiệm chơi game của người ta, khiến người ta thấy ngột ngạt hơn, thấy sợ hơn gì đó. Thì ngược lại sẽ có những cái game mà ví dụ như bên này là game Death Story, thì game là kiểu vui vẻ thôi mà, người ta sẽ cho một cái camera nó tương đối rộng rãi và nó thoải mái hơn, nó sẽ không có cái cảm giác mà nó tù túng như bên này. Bên này nó tương lai tươi sáng và một ngành game gì đó hơn. Rồi thì đó, đây là một cái thứ mà mình nghĩ là rất là cần lưu ý. Thì ở đây mình có nhấn mạnh thêm một ý kích thước màn hình nữa, là cái thước màn hình ở đây mọi người có thể hiểu là nó là một mặt là nó là cái độ phân giải của mọi người khi mà làm game một 1920 1080 gì đó. Nhưng mà đôi khi vì bây giờ game điện thoại nó cũng phổ biến mà, thì cái kích thước của cái điện thoại và cái kích thước của màn hình nó cũng rất là khác nhau, nên đôi khi cái trải nghiệm mà mình khi mà mình thiết kế mình cũng phải cân nhắc đến cái yếu tố này đó. Rồi rồi cái phần này nhường lại anh Hùng tiếp. Để anh Hùng xem màn hình nha. Chuyển lại. Rồi thì tiếp theo là bọn mình muốn chia sẻ về một số các cái camera, tức là các cái góc nhìn của camera, xin lỗi, cái perspective ở trong game ấy. Thì mình nghĩ rằng là tức là cái này nó là cái quan sát riêng của mình thôi, nhưng mà mình cảm giác rằng là cái lựa chọn về cái perspective ở trong game nó là một cái mà mọi người hay nghĩ ít về ấy. Tức là khi mà mình bắt đầu một cái dự án làm game 2D ấy, thì cái góc nhìn này thường là mọi người kiểu đưa ra một cái lựa chọn nó hơi mang tính kiểu cảm tính, và người ta và mọi người không nghĩ quá nhiều xem là đặc thù của các cái góc nhìn này nó như thế nào, tức là nó sẽ liên quan gì, tức là chắc chắn là nó sẽ liên quan đến các cái phần về trong sản xuất luôn, chứ không phải là không. Nhưng mà mình nghĩ rằng là có vẻ như cái lựa chọn về góc nhìn này nó hơi, mọi người kiểu hơi thiếu một cái nhìn nhận một cách cụ thể về những cái điểm mạnh cũng như là điểm yếu của nó, và nó sẽ liên quan như thế nào đến các cái việc làm production cụ thể của mình ấy. Thì qua cái buổi này mình cũng khi mà chúng ta nói về cái việc gọi là thiết kế cái công trình ấy, thì cái đầu tiên là phải xác định rõ được là cái góc nhìn trong cái game mà mình muốn chọn nó là như thế nào. Thì cũng vì cái ý đấy cho nên là mình muốn đi qua một số các cái góc nhìn phổ biến nhất trong game 2D, cũng như là những cái yếu tố ưu nhược đi kèm với cả từng cái góc nhìn đấy. Thì trước tiên cũng muốn nói là nó sẽ có rất là nhiều các cái góc nhìn khác nhau, và trong số các game 2D ở trên thế giới thì thật sự là có rất là nhiều các cái kiểu góc nhìn khác, mà hoặc là một số các cái kiểu góc nhìn đặc thù khác, mà sẽ có một vài các cái game mà nó cũng ứng dụng các cái góc nhìn đấy. Thế tuy nhiên là bọn mình chỉ dám liệt kê ra đây ba cái góc nhìn của nó cơ bản và nó phổ biến nhất thôi. Còn tất nhiên là mọi người hình dung là sẽ có đầy các cái góc nhìn kiểu như kiểu Hotline Miami, thì nó cũng là một kiểu góc nhìn kiểu thẳng đuột từ trên đầu xuống, giờ chỉ nhìn thấy đầu của nhân vật thôi ấy. Thì nó cũng là một cái case mà nó cũng không quá là phổ biến. Hay là cũng ví dụ có một ngày xưa có cái game nếu mình nhớ không nhầm thì là hình như là Baldur's Gate, hay là một cái game RPG phương Tây nào đấy mà nó có cái góc nhìn gọi là nó trông nó giống isometric, nhưng thật ra nó là cái góc nhìn kiểu
mình không nhớ tên nữa, diametric hay là cái gì đấy, mà nó nhìn cái nhân vật của mình đứng thẳng nhưng mà nó lại nhìn kiểu chéo chéo như này này. Nói chung là trông nó khá là dị, và tất nhiên những cái case ngoại lệ như thế thì nó cũng có một cơ số ở đấy, tuy nhiên là nó không phải là quá là phổ biến, thì bọn mình chỉ nói đến một số các cái góc nhìn phổ biến này thôi. Và tất nhiên là các cái nguyên tắc của các cái góc nhìn này nó cũng sẽ chia sẻ với cả một số các cái case, các cái góc nhìn ngoại lệ kia đấy. Thì nói trước với mọi người như vậy thì bọn mình sẽ chia sẻ ba cái góc nhìn ở đây là góc nhìn ngang. Side view là nhìn ngang, tức là chỉ nhìn thấy một mặt của cái thế giới đấy thôi, tức là lúc nào cũng chỉ nhìn thấy một cái cạnh gọi là cái mặt tiền của cái thế giới đấy thôi. Và cái thứ hai đây là góc nhìn top down, tức là mình sẽ nhìn thấy hai cạnh của cái thế giới đấy, là cạnh là mặt tiền và cái mặt trên là cái mái nhà ấy đấy. Và cái góc nhìn thứ ba là isometric, là góc nhìn mà có thể nhìn thấy ba mặt của một cái vật thể trong cái thế giới đấy, là mặt tiền này, mặt bên cạnh này, cũng như là mặt trên mái nhà nữa đấy. Thì là mình đưa ra ba cái góc nhìn như vậy. Thì đầu tiên là cái mình chia sẻ về cái side view. Thì đây gọi là cái góc nhìn ngang, thì hay gọi là side view ấy. Thì chắc là mọi người cũng sẽ nghe đến có cái thể loại game gọi là side scroller, đúng không? Đấy thì và cái game side scroller thì nó đã bao hàm cái nghĩa là nó sẽ có cái góc nhìn side view này rồi. Nhưng mà mình đừng nhầm lẫn giữa kiểu gọi là side view có nghĩa là side scroller nhé, tức là cũng có những cái game mà nó dùng side view nhưng mà nó không scroll ấy, nó không cuộn ấy, bởi vì là side scroller có nghĩa là game cuộn ngang mà. Nhưng mà sẽ có một số các cái game mà nó không cuộn thì nó không phải là side scroller, cho nên là mình kiểu phân biệt rõ cái tên của cái góc nhìn này là side view. Thì về mặt kỹ thuật thì cái góc nhìn này nó sẽ gọi là định nghĩa một cái không gian chơi trên hai cái trục tọa độ chính, là trục x là nó sẽ gọi là chuyển động trái phải theo chiều ngang, đúng không? Và trục y đấy là nó sẽ quy định cái chuyển động theo chiều dọc, và nó sẽ liên quan đến những cái như kiểu là nhảy rồi leo trèo hay là rơi từ trên cao xuống chẳng hạn thế. Thì vậy thì cái trục thứ ba gọi là cái trục Z, cái trục chiều sâu ấy, thì nó sẽ xử lý như nào, đúng không? Thì trong cái góc nhìn này, cái trục Z nó không phải là một cái không gian mà người chơi người ta có thể navigate, có thể di chuyển vào được, mà thay vào đấy thì cái chiều sâu đấy nó sẽ được gọi là mô phỏng, nó sẽ được simulate lại, hoặc là nó sẽ được gợi ý thông qua các cái kỹ thuật visual ở trong game thôi. Thì phổ biến nhất nó sẽ là có cái kỹ thuật gọi là cái parallax, gọi là cuộn cảnh ấy, parallax ấy. Thì mình không rõ chính xác là dịch sang tiếng Việt như nào, nó gọi thế, parallax scrolling ấy. Đấy thì tức là nó sẽ có là rất là nhiều các cái lớp phông nền ở đằng sau cái chỗ cái background, nó sẽ di chuyển một cách gọi là chậm hơn các lớp ở gần. Tức là mọi người hình dung là cái layer ở ngoài cùng nó sẽ di chuyển, tức là ví dụ cái đất, cái nền đất của người chơi nó sẽ di chuyển cùng tốc độ với các người chơi chẳng hạn thế. Nhưng mà cái parallax, các cái background ở đằng sau nó sẽ di chuyển từ từ. Tức là ví dụ đây là người chơi thì nó sẽ di chuyển như này, mà parallax nó sẽ di chuyển kiểu chậm hơn một tí ấy, kiểu vậy. Thì đấy gọi là cái parallax scrolling. Thì tức là các cái lớp phông nền nó sẽ ở đằng xa, càng xa thì nó sẽ di chuyển càng chậm hơn các cái lớp ở gần, thì từ đấy nó sẽ tạo ra cái cảm giác có cái chiều sâu ở trong cái game đấy ấy. Thì ngoài ra thì nó cũng có thể là các cái yếu tố liên quan đến màu sắc nữa, tức là mình sẽ phối cho cái cảnh đấy nó làm sao để cho các cái vật thể ở đằng xa nó sẽ có cái màu sắc, nó ví dụ nó mờ hơn, hay là nó sẽ có cái màu sắc nó nhạt hơn chẳng hạn. Thì nó cũng sẽ là cái cách để người ta tạo ra cái cảm giác về cái chiều sâu nó khác nhau ấy. Thì mọi người có thể thấy ví dụ trong cái screenshot của cái game ở bên phải ở trên ấy, thì nó là cái game Iconoclast. Thì mình có thể thấy rõ là các cái vật thể ở chỗ gọi là cái tiền cảnh nó rất là rõ nét, đúng không? Nhưng mà các cái vật thể ở đằng xa thì nó sẽ có các cái màu nó nhạt đi dần, thì nó sẽ là các cái cách để người ta tạo cái cảm giác về chiều sâu. Và cái này nó cũng là một phần của cái clarity khi mà mình làm game, tức là những cái gì quan trọng đối với người chơi thì nó sẽ nằm ở đằng trước và nó sẽ rõ ràng hơn, còn những cái gì nó là background, nó là để phục vụ cho cái gọi là coherence hay là cái experience ấy, thì như lúc nãy Hậu nói thì nó sẽ ở đằng xa và nó mờ đi, thì nó cũng sẽ là phục vụ cái đó. Tức là cái yếu tố này nó vừa là yếu tố kỹ thuật nhưng mà nó vừa là yếu tố phục vụ về trải nghiệm của người chơi nữa. Đấy thì
thì cái đấy thì như mình chia sẻ thì nó sẽ là cái yếu tố về clarity, rồi đôi khi là nó sẽ có cách gọi khác là kiểu gọi là dễ đọc, với khả năng readable ấy, readability ấy, thì nó cũng là tương tự như là cái ý về clarity đấy. Rồi ngoài ra thì ví dụ để cho cái người chơi người ta có thể gọi là tập trung và người ta phản ứng được nhanh chóng ấy, thì cái hình dáng của nhân vật hay là các cái vật thể tương tác mà người chơi có thể tương tác được ở trên cái chỗ đấy nó phải có một cái độ tương phản rất là lớn với nền, thì nó tạo ra một cái thì nó sẽ nhấn mạnh vào cái tầm quan trọng của cái gọi là cái silhouette, cái hình bóng ấy, của các cái yếu tố nó thể hiện ra ở trên màn hình. Thì một cái hình bóng, một cái silhouette đấy nó rõ ràng ấy, nó sẽ giúp cho người ta dễ nhận biết được là cái đâu là cái gì mà mình có thể tương tác vào được, còn đâu nó chỉ là cái background thôi, chẳng hạn thế. Rồi thì các cái ưu điểm của cái góc nhìn này ấy, thì nó sẽ có mấy cái. Thứ nhất là cái tính rõ ràng của cái hình bóng đấy, đúng không? Tức là mọi cái hành động nó đều diễn ra trên một cái mặt phẳng 2D và không có các cái vật thể phức tạp ở tiền cảnh hay là ở hậu cảnh nó che khuất ấy, thì cái hình dáng của mọi thứ nó sẽ trở nên rất là quan trọng và nó sẽ dễ đọc hơn. Và cái người chơi người ta có thể nhận ra được là đâu là nhân vật chính, đúng không? Còn đâu là kẻ thù nguy hiểm, hay đâu là một cái vật phẩm người ta có thể nhặt lên ăn, đúng không? Mọi người hình dung trong một cái game fighting chẳng hạn thế, Street Fighter, xin lỗi, không phải Street Fighter mà gọi là cái gì ta, Street of Rage chẳng hạn, một cái game kiểu Street of Rage chẳng hạn thế, tức là mình sút vào cái thùng rác ấy, nó sẽ rơi ra cái miếng gà mình có thể ăn, là để hồi máu chẳng hạn thế. Thì đấy là tất cả những cái thứ mà mình có thể gọi nhìn thấy và mình nhận ra rất là nhanh trong cái game đó, kiểu chỉ trong kiểu một tích tắc, trong một giây thôi ấy. Thì nó cũng sẽ giúp cho mình gọi là kiểu giảm đi được cái tải nhận thức, tức là cái cognitive load ấy, và cho phép là cái người chơi người ta có thể tập trung hoàn toàn vào trong cái hành động của họ đấy. Và thứ hai là cái góc nhìn này nó sẽ tạo ra một cái sự tập trung vào cái chiều dọc. Tức là nếu mà mọi người kiểu nghe các cái khái niệm về level design thì chắc là mọi người cũng sẽ nghe đến khái niệm gọi là verticality, tức là cái yếu tố chiều dọc ấy. Thì cái góc nhìn này nó là một cái công cụ rất là hoàn hảo để cho mình có thể tạo ra những cái level hay là tạo ra những cái challenge, một cái thử thách của người chơi về độ cao ấy. Thì mọi người có thể thấy là ví dụ trong những cái game như kiểu game Dead Cell chẳng hạn thế, ở góc bên phải mọi người thấy này, thì nó là một game, hay là kiểu Celeste lúc nãy mà bạn ấy cũng show ra ấy, thì nó đều là những cái game mà nó ứng dụng cái yếu tố chiều dọc này rất là mạnh trong cả cái environment cũng như là cả về cái level design của người ta trong để phục vụ gameplay ấy, là nó cũng có nhiều những cái thử thách mang tính chiều dọc như kiểu là leo trèo rồi nhảy nhót, đúng không? Đấy. Và cuối cùng thì gọi là chính cái việc gọi là giả lập ra các cái chiều sâu nó sẽ lại mở ra một cái khả năng, cái tiềm năng về cái phần art ấy, tức là nó có thể tạo ra rất là nhiều các cái lớp và các cái hiệu ứng parallax khác nhau. Và mọi người hình dung là mỗi một cái lớp parallax đấy nó sẽ như là kiểu một cái bức tranh ấy, và mình có thể có các cái cách khác nhau để mình khoe, mình mở ra, mình đóng vào, và nó tương tác, các cái bức tranh này nó tương tác với nhau để nó tạo ra một cái sức sống, nó khiến cho cái bức tranh đấy các cái lớp bức tranh đấy nó chồng lên nhau và nó tạo ra cái hiệu ứng mình nghĩ là rất là thú vị. Mà cái loại hình này nó cho phép chúng ta làm cái việc đấy ấy. Thì nó sẽ, tức là chắc chắn đương nhiên là nó sẽ tạo ra một cái ảo ảnh về cái chiều sâu rồi, nhưng mà nó cũng là một cái cách để nó thẳng ra để khoe cái art ấy. Thì mình cũng là thấy một cái đó là một cái rất là hay. Ngoài ra thì nó cũng sẽ có những cái nhược điểm của nó, đúng không? Cái thách thức lớn nhất đấy là nó cũng chính là cái yếu tố về hạn chế về cái chiều sâu của nó ấy. Thì mọi người hình dung là ví dụ trong một cái game mà người ta vẽ ở trong cái phần background là có một cái quảng trường thành phố, đúng không? Có một cái đài phun nước, hay mọi người kiểu nhớ về những cái game như kiểu là Street Fighter ấy đấy, thì nó trong background nó sẽ có những cái kiểu quảng trường rất là rộng, đúng không? Có một cái đài phun nước, rồi sẽ có các cái con đường nó tỏa ra rất là nhiều hướng, đúng không? Thì khi mà chúng ta cố gắng biểu đạt một cái không gian như thế trong cái góc nhìn ngang ấy, thì cái cấu trúc không gian 3 chiều đó nó sẽ gần như là nó bị biến mất. Tức là
các cái tòa nhà ở đằng xa và ở gần dường như là nó chỉ như kiểu là các cái lớp 2D nó bị chồng lên nhau trên cùng một cái mặt phẳng thôi, và người chơi, và cũng chính bởi vì là người chơi người ta không thể di chuyển vào sâu được trong cái khung cảnh đấy mà nó cái cảm giác về chiều sâu của nó không được tốt. Tức là như mình nói lúc nãy là cái chiều sâu đấy nó vốn vẫn chỉ là một thứ nó chỉ được ám chỉ thôi, cho nên là nó chỉ tạo một cái cảm giác nó vừa phải thôi, chứ còn cái về cơ bản là cái cảm giác về chiều sâu đấy nó vẫn khá là yếu đấy. Thì cái vấn đề chiều sâu này nó cũng sẽ dẫn đến một cái bài toán nữa khó khi mà mình xử lý các cái công trình kiến trúc ấy. Thì đấy là về yếu tố về không gian nội thất đấy. Tức là ví dụ khi mà nhân vật của chúng ta đứng trước một cái tòa nhà lớn có nhiều phòng ấy, thì ví dụ làm thế nào để người chơi có thể nhìn và tương tác được với cả những cái gì ở bên trong, đúng không? Thì chúng ta không thể mà cứ gọi là đập bỏ hay là mình bóc một cái lớp mặt tiền ra được, vì như thế là nó sẽ kiểu phá vỡ cái tính logic của cái thế giới ấy. Thì đây là một trong những cái vấn đề nó hóc búa nhất với cả cái góc nhìn này đấy. Và cuối cùng nữa thì là cái việc mà tập trung vào hai cái trục X và trục Y ấy, thì nó sẽ tạo ra một cái cảm giác nó hơi bị tuyến tính trong cái trải nghiệm khám phá. Thì về cơ bản là để giải quyết được cái yếu tố này thì nó sẽ phải phụ thuộc vào cái việc gọi là cái độ lớn của cái thế giới đấy, cũng như là các cái level ấy, mình phải tạo ra các cái sự đa dạng theo rất là nhiều các cái cách khác. Chứ còn bởi vì là bản thân cái không gian ở đây nó chỉ dựa trên trục X và trục Y ấy, thì nó sẽ có cái cảm giác tuyến tính đấy rất là nhiều, chỉ di chuyển ở trên hai cái plane đấy thôi mà. Thì cái cảm giác tuyến tính đấy nó khá là rõ, cho nên là để làm cho cái cảm giác đấy nó giảm đi và để tạo cảm giác đa dạng thì sẽ phải nghĩ ra các cái cách khác nhau để trong gameplay ấy, phải nghĩ ra các cái cách khác nhau để tạo cái cảm giác đa dạng đấy. Rồi về mặt một số các cái giải pháp mà các cái game người ta đã làm ấy, thì tất nhiên là đầu tiên là người ta sẽ phải tối ưu cái gọi là, xin lỗi, không phải tối ưu mà tối đa hóa cái vấn đề về cái chiều dọc đấy, như bạn Hậu nói lúc nãy trong cái game Outboy mình cũng có lấy cái ví dụ ở đấy. Tức là về mặt kỹ thuật ấy, thì cái này nó có nghĩa là mình không chỉ đơn giản là mình coi cái trục Y nó như là một cái không gian để phục vụ cho cái hành động để nhảy, mà nó cũng là một cái trục để người chơi người ta có thể khám phá theo chiều dọc đấy, chứ không phải là tôi chỉ mở cái không gian ở trên ra để cho người chơi người ta có thể nhảy được như này, mà nó phải là làm thế nào ấy để kéo và để dẫn dắt người chơi đi và người ta khám phá được lên theo chiều dọc, chứ không phải là mỗi chỉ chiều ngang ấy. Nó cũng giống như kiểu là mình phải, như cái nhà của cái thằng Otis này là phải có cái giường ở trên cao ấy, nó cũng chính là một cái như kiểu là để lôi người ta lên trên, khám phá lên trên ở trên cái chiều cao ấy, thì đó chính là một cái nỗ lực để tối đa hóa cái verticality này đấy. Thì thứ hai nó sẽ là mình sẽ phải gọi là mình đầu tư vào cái hình ảnh của cái phần mặt tiền nó rất là nhiều, thì nó coi như kiểu là biến cái mặt tiền nó thành một cái sân khấu để mình present cái thế giới đấy ấy. Thì cũng bởi vì là cái góc nhìn ngang này nó sẽ giới hạn cái tầm nhìn của cái người chơi vào cái mặt tiền thôi ấy. Tất nhiên là một số game sẽ có một số các cái kỹ thuật cụ thể hơn để cheat cái đoạn này, nhưng mà tí nữa đến phần sketching thì chắc bọn mình sẽ nói rõ hơn. Nhưng về cơ bản thì tức là cái bản chất của cái góc nhìn này nó chỉ có cái mặt tiền đấy thôi đấy. Thì mình sẽ phải tập trung toàn bộ các cái yếu tố kể chuyện bằng hình ảnh lên trên cái bề mặt tiền này. Mình chọn các cái texture như thế nào, rồi thể hiện các cái chi tiết phong cách, rồi phong cách kiến trúc như thế nào này, hay là ví dụ có những cái kể chuyện environment, kiểu ví dụ có những cái chỗ mà nó bị hỏng hóc, hay là có cái cột này nó đổ như thế nào ấy chẳng hạn. Thế thì mình phải biểu diễn tất cả những thứ đấy ở trên mặt tiền ấy, thì nó mới truyền tải được cái câu chuyện trong cái thế giới này nó tốt, bởi vì là nó chỉ có mỗi cái mặt tiền này thôi đấy. Đấy là, và thứ ba là chắc chắn như mình nói lúc nãy là mình phải ứng dụng cái kỹ thuật parallax scrolling, đúng không, để tạo ra cái cảm giác là để cố gắng để vượt qua được cái cảm giác phẳng đấy đấy. Và cái vấn đề về cái nội cảnh ấy, tức là cái khi mà đi vào trong một cái nhà ấy, thì mình giải quyết cái vấn đề đi vào trong nhà như thế nào, đúng không? Thì nó sẽ có một số các cái cách trong các cái game. Thì mình có show ra ở trong mấy cái hình này. Thì ví dụ ở hình ở trên này là một cái game mình rất thích, tên là Action Squad đấy. Thì
thì đây nó gọi là cái hiệu ứng gọi là nhà búp bê. Tức là mọi người hình dung là nó sẽ tức là cái nhà này nó là cái nhà nó nằm ở trên cái trục chính, cái trục ngoài cùng của game, và nó sẽ cắt bỏ cái lớp bức tường gọi là bức tường thứ tư, kiểu chắn giữa cái nhà và cái người xem ấy. Thì gần như kiểu là người ta bước vào trong cái nhà đấy, và cái bức tường này là có thể nhìn xuyên qua được cái tường này đấy. Thì người ta gọi kỹ thuật này là kỹ thuật doll house, nhà búp bê ấy. Thì toàn bộ cái công trình rồi cả ngoại thất lẫn nội thất là đều sẽ tồn tại trong cùng một cái cảnh đấy. Thì nó sẽ thì cái kỹ thuật này nó sẽ giữ được cái sự liền mạch về mặt không gian, nhưng mà nó cũng đồng thời là nó cũng đòi hỏi phải gọi là quản lý rất là cẩn thận giữa các cái đối tượng để nó tránh cho bị lộn xộn về mặt thị giác ấy đấy. Một cái phương pháp thứ hai đấy là cái việc là trong rất là nhiều các cái game RPG Nhật ngày xưa nó hay làm, đấy là ở bên ngoài thì cái nhà nó chỉ có kiểu kích thước rất là nhỏ ấy, nhưng mà khi mà người ta đi vào trong cái nhà đấy thì nó sẽ tải nguyên một cái map mới, tải một cái scene mới hoàn toàn là riêng biệt đấy. Thì tức là ví dụ người chơi người ta bước vào trong một cái ô cửa của cái nhà đấy, của cái nhà ở ngoài, kiểu ở ngoài map rộng ở bên ngoài ấy, thì khi mà bước vào đấy thì người ta sẽ transition sang một cái map nhỏ hơn ở bên trong đấy. Thì cái cách này là một cách mà mình nghĩ là khá là hiệu quả vào cái game rất là nhiều game classic của Nhật ngày xưa nó làm, cũng như là cái game Outboy này trong hình là nó cũng có làm đấy, là map ở trong nhà là một cái map riêng luôn. Và đây là một cách nó giải pháp khá là triệt để cả về performance cũng như là cả về nó tạo ra cho mình một cái không gian để mình có thể gọi là trang trí cho cái nhà đấy một cách gọi là chi tiết nhất có thể, đúng như cái ý mà mình muốn ấy đấy. Rồi một cái phương pháp thứ ba thì nó là một cái phương pháp mà ở trong game hiện đại ngày nay thì mình không còn thấy nhiều nữa. Thế nhưng mà ngày xưa thì người ta hay có, đấy là khi mà bước vào trong một cái nhà ấy, thì nó sẽ thành một cái menu vậy luôn, và người chơi người ta sẽ kiểu gọi là nó sẽ có một cái scene kiểu bằng kiểu first person ấy, xong rồi người chơi người ta sẽ được tương tác cụ thể bằng menu với cả các cái NPC hay là với các cái chức năng ở trong cái nhà đấy. Thì nó cũng là một cái cách mà game ngày xưa làm. Còn bây giờ người ta có dùng nhiều nữa hay không thì mình nghĩ là không. Và gọi là cái điểm lợi thế của cái phương pháp này nó là gì thì bản thân mình cũng chưa nghĩ được đến sâu đến mức đấy, nhưng mà mình sẽ dừng lại ở cái việc là sâu cho mọi người là có một cái phương án kiểu như vậy đấy. Thứ hai là về góc nhìn từ trên xuống hay là góc nhìn top down đấy. Thì về kỹ thuật thì cái góc nhìn này nó sẽ chuyển trọng tâm tương tác từ cái trục Y là cái độ cao sang một cái trục Z, là tức là bây giờ nó bắt đầu có một cái sự chuyển, không hẳn là chuyển hướng, mà bắt đầu có một cái sự gọi là tập trung hơn vào cái yếu tố độ cái chiều sâu ở trong cái game của mình, là cái trục Z là cái chiều sâu ấy. Thì bây giờ thì người chơi người ta có thể di chuyển tự do trên một cái vật phẳng là X và Z đấy. Còn cái chiều cao là cái Y nó khác nhá. Ở đây là người ta sẽ di chuyển ngang dọc theo chiều ngang là trục X này, xong người ta sẽ di chuyển được cả theo cái chiều sâu là cái trục Z nữa đấy. Thì và mọi cái hành động chính nó đều diễn ra trên cái mặt phẳng X và Z này ấy. Thì cái chiều cao nó được thể hiện như thế nào trong một cái thế giới nó bằng như vậy. Thì tương tự như là cái cách mà cái chiều sâu nó được gợi ý ở trong cái góc nhìn ngang side view lúc nãy mình nói ấy, thì ở đây cái chiều cao trong cái game trong các cái game top down này nó cũng sẽ được mô phỏng lại đấy. Và cái kỹ thuật chính và nó hiệu quả nhất đấy là người ta sử dụng bóng đổ thôi. Nghe nó khá là cheap nhưng mà thật sự là người ta sử dụng bóng đổ, người ta dùng một cái lớp gọi là shadow để có thể gọi là ám chỉ cái vật thể của nó còn cái chiều cao đấy. Thì cái vật thể nó càng cao thì cái bóng của nó đổ xuống mặt đất nó càng dài hoặc là càng xa so với cả cái vật thể đấy. Thì ngoài ra là các cái game, có một số các cái game nó còn sử dụng các cái kỹ thuật kiểu phân lớp, nó rất là đơn giản. Tức là ví dụ cho phép cái nhân vật người ta đi ra phía đằng sau một cái nhà, hay là đi ra phía đằng sau một cái vật thể gì đấy, hay là ví dụ một cái cây ấy, hay là một cái bức tường gì đấy, thì nó sẽ tạo ra một cái cảm giác ảo về cái không gian 3 chiều trong đấy, kiểu thế. Tức là
Tức là thay vì là người chơi người ta đi tức là người ta không được bước ra đằng sau một cái nhà, người ta chỉ đi cạnh viền của cái nhà đấy, thì một số game nó sẽ cho phép là người chơi người ta đi khuất ra đằng sau một cái nhà, và có một số cái cách để cho phép là người chơi người ta vẫn nhìn thấy được cái nhân vật đấy, để tạo một cái cảm giác rằng là cái thế giới này là thế giới nó có cái không gian 3 chiều ở trong đấy. Đấy. Thì và nếu như mà cái điểm mạnh của cái side view nó nằm ở cái silhouette mình nói lúc nãy, cái hình bóng ấy, thì cái mạnh của cái top down này nó nằm ở cái việc là nó bày ra một cái như kiểu cái floor plan, tức là cái sơ đồ của cái mặt bằng đấy ấy. Tức là nó tạo ra cho mình cái khả năng có thể nhìn được bao quát toàn bộ bố cục của một cái khu vực, mà ví dụ từ các cái con đường đến các cái vị trí của các cái tòa nhà nó như thế nào này, thì cái đấy nó chính là cái điểm mạnh hay là cái chìa khóa của cái việc là mình lựa chọn cái góc nhìn này, và toàn bộ cái tư duy thiết kế kiến trúc nó sẽ phải xoay quanh cái nguyên tắc nó rất là nền tảng này, tức là cái floor plan ấy, cái sơ đồ mặt bằng đấy ấy. Thì đó, cái ưu điểm của cái loại hình cái góc nhìn top down này thì nó cũng là cái thế mạnh cốt lõi của nó thôi, là nó tạo ra một cái bản đồ của cái không gian đấy, hay bản đồ của cái thế giới, hay là bản đồ của cái công trình đấy, nó rất là rõ ràng, đúng không? Tức là về cơ bản là những gì mà người chơi người ta thấy trên màn hình nó cũng chính là một cái bản đồ rất là sống động luôn. Thì nó sẽ loại bỏ đi cái sự mơ hồ về mặt định vị mà đôi khi mà mình thiết kế cái game side view ấy, nó sẽ không rõ được về cái việc đấy, và đôi khi là nó sẽ dẫn đến những cái sự bị kiểu hiểu nhầm hay là bị confuse trong quá trình mà người chơi người ta không biết là chính xác là mình nên làm thế nào để mình đi được đến cái chỗ đó. Thế tức là ví dụ trong cái background như mình nói lúc nãy là có trong cái background của một cái game side view mà nó vẽ ra những cái con đường đi sâu vào trong ấy, thế nhưng mà người chơi người ta không đi được vào đó chẳng hạn, thế thì đôi khi là người ta sẽ bị confused, bị nhầm lẫn về cái chuyện đó ấy. Thì với cái yếu tố như thế thì cái góc nhìn top down này nó giải quyết một cái việc đấy một cách rõ hơn. Đấy. Và cái ưu điểm thứ hai là cái việc thiết kế nội thất nó trở nên tự nhiên và nó trực quan hơn, đúng không? Thay vì là ở trong một cái nhà và mọi thứ nó đều dường như là mọi thứ nó đều chen nhau ở trong một cái góc nhìn như thế này ấy, thì với cả cái góc nhìn top down này thì mình có thể sắp xếp các cái đồ đạc đấy, nó có các cái vị trí rất là cụ thể ở trong cái phòng đấy, thì nó tự nhiên và nó trực quan hơn rất là nhiều. Đấy, nó tạo ra một cái logic ở đó. Và cuối cùng thì bằng cách là loại bỏ các cái rào cản về cái chiều dọc này, thì góc nhìn này nó sẽ tập trung được nhiều hơn vào cái trải nghiệm hoặc là cái khám phá trên một cái mặt phẳng rộng lớn. Nó sẽ khuyến khích cho cái người chơi người ta di chuyển tự do theo rất là nhiều các cái hướng khác nhau trên cái mặt phẳng, trên cái không gian đấy, để ví dụ tìm kiếm các cái bí ẩn gì đấy, đúng không? Ví dụ đi ra đằng sau cái này nó có một cái dương kho báu chẳng hạn thế, hay là ví dụ mình sẽ kiểu mở ra một cái lối đi bí ẩn đằng sau một cái lùm cây gì đấy, whatever, thì cái góc nhìn này là nó tạo ra cái cơ hội để mình có thể thiết kế ra cái không gian kiểu như vậy, thì thế giới nó sẽ trở thành một cái không gian mở để người chơi người ta có cái kiểu kích thích cái cảm giác là explore trong cái không gian đấy. Đó. Và tất nhiên về nhược điểm của cái này thì nó sẽ là nó nhiều cái, nó thật ra nó chính là cái kiểu bản chất của cái lựa chọn này, tức là mình chọn cái gì thì cái gì nó là điểm lợi của cái lựa chọn đó, nó cũng sẽ chính là cái điểm yếu của cái lựa chọn đó. Thì với cái lựa chọn này thì cái điểm yếu của nó cũng chính là mất cảm giác về chiều cao thôi. Tức là về mặt kỹ thuật ấy, thì bởi vì là cái camera nó nhìn gọi là đôi khi là nó vuông với mặt đất, hoặc là nó sẽ nhìn chéo xuống mặt đất như thế này, thì cái chiều cao trong cái game đấy nó sẽ bị gọi là sao ta, nó gọi là bị nén lại thành một cái điểm. Tức là mọi người hình dung là trong tức là ví dụ một cái tòa nhà 100 tầng ở trong một cái game như thế này, và một cái nhà 1 tầng trong đấy, thì khi mà mình cho cái con nhân vật nó di chuyển ở bên ngoài cái tòa nhà đấy, thì cái cảm giác về cái chiều cao của cái tòa nhà 1 tầng và cái của tòa nhà 100 tầng đấy nó không khác nhau là mấy. Tức là bởi vì là cả hai cái tòa nhà đều như kiểu là đang nằm ra mặt đất ấy, thế cho nên là cái cảm giác về chiều cao của cả hai cái tòa nhà nó không khác nhau là mấy, cho nên là
thì đấy là một cái điểm yếu. Cái và cái hệ quả thứ hai đấy là các cái công trình kiến trúc nó sẽ bị giản lược hóa một cách rất là đáng kể. Tức là các cái chi tiết, ví dụ ở mặt tiền, cửa sổ, rồi cửa chính, rồi các cái hoa văn trang trí, rồi vật liệu của tường ấy, nó sẽ tức là vốn là những thứ mà nó tạo nên cái cá tính cho một cái tòa nhà, nó sẽ bị trở nên vô hình với người chơi. Tức là thay vào đó thì bộ mặt và các cái đặc điểm nhận dạng chính của công trình giờ đây lại chính là cái mái nhà của nó. Đấy, thì cái này nó cũng sẽ tạo ra một cái thách thức cho các cái artist trong cái việc là tạo ra cái sự đa dạng và đặc sắc trong kiến trúc ở trong game. Đấy. Và một cái ý nữa mà mình nghĩ là nó cũng là một cái mất mát ở trong cái góc nhìn này, đấy là mọi người nhớ ngày xưa trong những cái game như kiểu là Mega Man hay là Castlevania cái thứ, nó hay có những cái shot là kiểu nhân vật đi ngang ra giữa màn hình này, hay là mấy cái game kiểu Metroid rồi Castlevania ấy, thì nhân vật đi ra giữa của màn hình và người ta quay lại và người ta nhìn thấy một cái tòa lâu đài ở đằng sau trông rất là đáng sợ, trông rất là có một cảm giác rất là bao trùm, đúng không? Thì nó rất là cinematic. Đấy, nhưng mà cái góc nhìn từ trên cao này thì nó cái cảm giác cinematic đấy nó bị kém đi, và cái cảm giác điện ảnh đấy nó bị mất đi rất là nhiều. Đấy. Và về mặt giải pháp và một số các cái ví dụ của các cái game mà người ta làm ấy, thì đầu tiên là người ta sẽ phải khai thác triệt để cái điểm mạnh lớn nhất của góc nhìn này, đấy là biến cái floor plan ấy, thì nó sẽ trở thành một cái trở thành một phần của gameplay luôn. Tức là nó sẽ không chỉ đơn giản là một cái không gian để di chuyển nữa, mà nó sẽ trở thành là một cái công cụ để mình thiết kế cái level của mình luôn. Tức là ví dụ cái bố cục của một cái dungeon nó có thể là tạo ra các cái tình huống chiến thuật khác nhau, rồi vị trí đồ đạc trong một cái căn phòng mà nó có thể ẩn chứa những cái manh mối trong một cái câu đố gì đấy, đúng không? Cái này là environment storytelling rồi. Đấy, hoặc là cách sắp xếp các ngôi nhà trong làng nó có thể định hướng được cái dòng chảy, cái hướng đi của người chơi một cách rất là tự nhiên. Đấy. Và thứ hai là người ta sẽ di chuyển cái việc cái gọi là cái hoạt động kể chuyện từ mặt tiền lên trên hai cái bề mặt mà người chơi có thể nhìn thấy, đúng không? Là cái mặt đất xung quanh cũng như là cái mái nhà trong cái game này nó như thế nào. Đấy, thì thì gọi là để giải quyết được các cái vấn đề mà công trình nó bị giản lược đi ấy, thì một số game nó sẽ tập trung vào cái việc thiết kế các cái mái nhà với các cái gọi là màu sắc, hình dáng, hay là các cái vật liệu nó đa dạng hơn để ví dụ thể hiện được các cái chức năng hoặc các cái cá tính của công trình. Rồi ví dụ như kiểu là một cái cách mà Pokemon nó rất là hay làm đấy là khi mà họ thiết kế cái nhà đấy lên ấy, thì họ sẽ đưa mấy cái logo kiểu gọi là ví dụ cái nhà kiểu Poke Center ấy, thì nó sẽ có một cái logo rất là to rõ ràng ở trên đấy để gọi là bù đắp lại vào cái yếu tố gọi là ở cái góc nhìn này, thì cái sự đầu tư vào cái presentation của cái nhà đấy nó sẽ không được nhiều như là cái góc nhìn ở side view. Thế cho nên là người ta sẽ gọi là đưa các cái yếu tố công năng kiểu rất là rõ ràng, hướng dẫn cái người chơi rất là rõ ràng lên trên cái các cái công trình thiết kế ở cái góc nhìn này. Đấy. Và cuối cùng ấy thì gọi là để chống lại được cái cảm giác phẳng đấy, thì chiến lược sẽ phải kiểu gợi ý chiều cao một cái cách nó hiệu quả. Ví dụ như là đầu tiên là bóng đổ, đúng không? Như mình chia sẻ lúc nãy là một cái vật thể cao nó sẽ có các cái bóng đổ xuống mặt đất nó rất là dài và nó rõ ràng hơn. Đấy. Và thứ hai là nó sẽ phải có một cái hệ thống gọi là phân lớp nó đơn giản, tức là cho phép kiểu sprite của nhân vật nó có thể render ra được phía sau một số các cái vật thể nhất định, như là kiểu cây cối hay là cột nhà ấy, thì mình kết hợp hai cái kỹ thuật này lại nó sẽ tạo ra được một cái ảo giác khá là thuyết phục về không gian 3 chiều và cái độ cao của cái vật thể đó. Và cũng và như mình nói lúc nãy thì cái vấn đề của cái góc nhìn này đấy là làm thế nào để mình có thể xử lý được các cái tòa nhà nó có nhiều tầng, đúng không? Đấy, thì nó có mấy cái phương pháp ở trong game mà người ta hay dùng. Cái phương pháp đầu tiên nó rất là phổ biến và đơn giản, rất là đơn giản về mặt logic, đấy là mình bước vào trong cái nhà đấy, mỗi một tầng thì nó là một cái map riêng luôn, và Final Fantasy ngày xưa dùng cái này rất là nhiều, tách mỗi tầng ra thành một cái cảnh riêng, một cái scene, một cái map riêng. Thì về mặt kỹ thuật là cái cầu thang ở đây nó sẽ hoạt động như là một cái điểm kiểu teleport giữa map này sang map kia, đúng không? Khi mà người chơi người ta tương tác với game thì game sẽ tải cái bản đồ của cái tầng tương ứng đấy,
thì cái giải pháp này nó rất là dễ quản lý và tối ưu được cái tài nguyên đấy. Nhưng mà tất nhiên là nó sẽ bị có cái nhược điểm mà nó nhỏ thôi, mình nghĩ là nhỏ, là nó sẽ phá vỡ cái sự liền mạch về mặt không gian đấy. Phương pháp thứ hai thì nó sẽ liền mạch hơn một chút, tức là nó sẽ sử dụng các cái lớp gọi là lớp render. Thì tức là về mặt kỹ thuật thì tất cả các cái tầng nó sẽ được gọi là vẽ trên cùng một cái không gian, nhưng mà mỗi một cái tầng nó sẽ được gán cho một cái lớp layer hoặc là một cái chỉ số, cái thông số kiểu Z chiều sâu khác nhau ấy. Thì cái engine nó sẽ được gọi là code để mình render các cái lớp mà người chơi người ta đang đứng, và các cái lớp ở bên dưới của nó nữa. Và tức là khi mà người chơi người ta đang đứng ở cái lớp nào ấy thì người ta sẽ chỉ render cái lớp đó thôi, và các cái lớp kia nó sẽ bị mờ đi hoặc nó sẽ bị ẩn đi đấy. Và khi mà người chơi người ta sử dụng cái cầu thang thì họ thực chất là họ chỉ đang thay đổi cái thuộc tính bật tắt các cái lớp render ở trên đấy thôi. Đấy. Và cuối cùng là một cái giải pháp triệt để nhất để giải quyết hết tất cả những cái này, đấy là đừng làm cái công trình mà có nhiều tầng nữa. Và đấy là loại bỏ hoàn toàn các cái vấn đề này là bằng cách là chỉ sử dụng các cái công trình có một tầng thôi. Đấy. Thì nó cũng có thể là một cách, nhưng mà nó sẽ tùy vào cái lựa chọn khi mà mình thiết kế ra cái game của mình, là mình có muốn các cái nhà có nhiều tầng không. Đấy. Rồi thứ ba nó sẽ là góc nhìn isometric. Cái này nó một góc nhìn là mình rất là thích, vì ngày xưa mình cũng rất là đam mê mấy cái game kiểu Tactics ấy mọi người. Final Fantasy Tactics rồi Onimusha nữa các thứ, là những game mà mình rất là thích và nó sử dụng cái góc nhìn isometric này. Ở thời hiện đại thì mình có vẻ ít thấy cái góc nhìn này hơn. Đấy, tuy nhiên là nó vẫn là một cái góc nhìn rất là classic. Thì về mặt kỹ thuật thì isometric là một dạng của cái gọi là cái phép chiếu song song. Thì có nghĩa là tại góc nhìn này tốn tiền công nhận. Thì phép chiếu song song nó nghĩa là các cái vật thể nó sẽ không bị thu nhỏ lại, tức là nó không có luật xa gần nữa ấy. Nó sẽ không bị thu nhỏ lại khi ở xa cái camera nữa, mà nó sẽ gọi là không giống như trong cái thế giới 3D thực đâu, mà nó sẽ là gọi là tạo ra một cái góc nhìn 2,5D, tức là cái cảm giác nó rất là sát với 3D mặc dù nó không phải là 3D ấy. Đấy. Thì cái ưu điểm của cái kỹ thuật cái isometric này nó là khả năng nó có thể gọi là ok, cho em hỏi là tại sao lại tốn tiền, là ok, lát nữa mình sẽ nói. Tức là cái ưu điểm lớn nhất kỹ thuật của cái này nó sẽ hiển thị đồng thời được cả hai loại thông tin rất là quan trọng, đúng không? Nó cũng tương tự như là top down thì nó sẽ cho chúng ta thấy được cái bố cục của cái mặt sàn đấy, nhưng mà đồng thời ở một cái mức độ nào đó giống như là side view, nó cũng sẽ cho chúng ta có một cái cảm giác về mặt hình khối và các cái mặt bên của các vật thể của công trình ấy. Thì cái sự kết hợp này nó sẽ tạo ra một cái cảm giác về chiều sâu cực kỳ là rõ ràng luôn, mà các cái góc nhìn trước nó khó có thể đạt được. Đấy. Thì cái sự cân bằng giữa cái thông tin về mặt không gian và cái chi tiết của cái hình khối này nó làm cho isometric trở thành một cái lựa chọn kiểu khá là hoàn hảo cho các cái game gọi là hành động nhập vai ấy, mà có các cái yếu tố về mặt gọi là vị trí cũng như là cái né tránh của người chơi nó rất là quan trọng. Kiểu ví dụ các cái game nhập vai về chiến thuật, người chơi phải yêu cầu họ phải nắm rất là rõ về mặt địa hình và tầm nhìn ấy, hay cũng như là các cái game ngày xưa các cái game simulation mô phỏng xây dựng nó phức tạp ấy, thì người ta cũng hay lựa chọn cái góc nhìn này đó. Ưu điểm lớn nhất của nó sẽ là cái việc cân bằng giữa việc hiển thị bố cục và hình khối đấy, như mình mới nói lúc nãy ấy. Thì top down thì nó nhìn thấy hai cái lớp của một cái công trình, đúng không? Hay là side view thì chỉ nhìn thấy mỗi cái lớp mặt tiền thôi, thì isometric nó cho phép người chơi nhìn thấy cả ba lớp luôn, được cả gọi là mặt bằng này, được gọi là cả về mặt cái chiều cao, cái trục y mà lúc nãy mình nói đến ấy. Đấy. Thì về mặt kỹ thuật thì nó sẽ cung cấp một cái lượng thông tin không gian, về mặt không gian nó cực kỳ là phong phú cho người chơi, nó tạo một cái cảm giác kiểu 3D rất là toàn diện cho người chơi. Đấy. Và cũng chính vì là có thể hiển thị được nhiều các cái bề mặt cùng lúc này, nó sẽ cho phép các game gọi là tạo ra được các cái công trình nó siêu là giàu chi tiết luôn. Đấy.
Tức là các cái công trình nó trở nên vô cùng là phức tạp với các cái tầng lớp ban công, rồi các cái mái vòm, rồi các cái chi tiết trang trí mà nó không bị ép phẳng, hay là nó không bị che khuất hoàn toàn như là ở các cái góc nhìn khác ấy, thì nó sẽ là một cái không gian sáng tạo khổng lồ cho ông nào mà làm game artist. Nhưng mà tất nhiên như mình nói đấy là cái không gian sáng tạo khổng lồ nó cũng có nghĩa là workload khổng lồ. Đấy thì và cuối cùng thì về mặt cơ chế thì không gian gọi là 3D giả lập này nó hỗ trợ rất là tốt cho các cái gameplay nó liên quan đến chiến thuật, các cái khái niệm như kiểu là line of sight, tầm nhìn đúng không, rồi vật cản này, rồi cao độ elevation ấy, thì ở cái góc nhìn là nó thật sự trở nên là có ý nghĩa. Đấy thì cái hệ thống nó có thể, tức là cái hệ thống trong game nó hoàn toàn có thể được code để có thể tính toán sao cho, ví dụ tính toán được xem là một nhân vật có thể nhìn thấy được mục tiêu hay không. Khi mà có ví dụ giữa hai đối tượng mình thì nó sẽ có chuẩn bị cast spell chẳng hạn, thế nó sẽ có thể là có một cái góc tường nó che khuất mất ấy, thì trong cái game đấy nó có thể code ra được là tính được cái line of sight giữa cái đối tượng và cái mục tiêu đấy, xem là có thể cast được cái spell đấy không chẳng hạn, thì là hoàn toàn ở cái góc nhìn này là có thể tính toán được một cái logic của cái đó. Và cái kiến trúc nó sẽ không chỉ là để trang trí nữa, mà nó sẽ trở thành một cái phần rất là chặt chẽ, không thể thiếu của cái hệ thống tương tác, rồi hệ thống combat ở trong cái game đấy luôn. Đấy thì nhược điểm của isometric thì nó cũng có nhiều, và cái nhược điểm lớn nhất của cái này là yếu tố gọi là kỹ thuật, người ta gọi một cái từ nghe rất là kiểu nhức tai, đấy là occlusion, nhưng mà dịch ra thì nó là che khuất. Tức là cái vấn đề này là vấn đề, tức là một cái vật thể ở gần camera nó sẽ che mất tầm nhìn của một cái vật thể khác ở xa hơn ấy, hay là ví dụ kiểu có cái vật thể nó tức là ở một cái ô ở đằng trước chẳng hạn đấy, và tức là bởi vì nó đang mô tả cái cảm giác 3D, nó đang simulate lại cái cảm giác 3D ấy, nên là nó sẽ có rất là nhiều các cái tình huống mà ở đấy cái vật thể đứng ở cái ô ở đằng trước ấy, người ta đứng cao và nó sẽ che mất một cái vật thể ở đằng sau. Đấy ví dụ như với isometric thì nó có thể giải quyết việc đấy bằng cách là không cho đi ra vòng ra đằng sau nữa chẳng hạn thế. Chứ còn xin lỗi, ở cái góc nhìn top down chứ, thì nó sẽ có thể là không cho nhân vật đi ra đằng sau của một cái vật thể gì đấy. Nhưng mà với isometric thì không thể làm thế được, bởi vì là lúc này là tức là cái USP của cái isometric này nó chính là cái cảm giác 3D đấy, cho nên là cái vấn đề occlusion, vấn đề che khuất này nó đã trở thành một cái vấn đề khá là nhức nhối trong cái game này, trong cái góc nhìn này đó. Và tất nhiên là cái vấn đề này nó sẽ tiếp tục ảnh hưởng xa hơn đến cái tương tác với cả cái thế giới game trong cái game đó như thế nào ấy. Tức là ví dụ làm thế nào để người chơi người ta nhặt được một cái vật phẩm hay là mở một cánh cửa khi mà nó bị một cái bức tường nó che mất, đúng không? Thì somehow là cái hệ thống game nó sẽ phải có một cái cơ chế để có thể đoán được cái ý định của người chơi, hoặc là sẽ phải có các cái giải pháp thay thế, bởi vì nếu không là nó sẽ dẫn đến rất là dễ dẫn đến cái sự bế tắc và bị bất lực trong gameplay ấy. Đó thì đấy cũng là một cái yếu tố nhược điểm khá là quan trọng. Và cuối cùng thì từ góc độ của production, đúng không, thì cái việc mà giải quyết cái bài toán che khuất cũng như là cái sản xuất ra các cái asset cho cái góc nhìn này là cực kỳ phức tạp và tốn kém. Nếu như các bạn artist nào mà đã thử vẽ isometric thì các bạn sẽ thấy cái góc nhìn này siêu khó luôn, rất là khó để hình dung ấy, và để gọi là có thể vẽ ra trông cho nó hợp lý ấy, mình có thể gọi là vẽ các cái hình khối hình khối hộp để nó đơn giản, nhưng mà để mình vẽ ví dụ cho mọi người hình dung là vẽ mấy cái cửa vòm hay là các cái cổng vòm mà nếu mà nhìn từ góc nhìn side view thì nó sẽ là cái cổng vòm kiểu như này. Thế nhưng mà khi mà nó vẽ thành cái góc nhìn isometric ấy, thì mình tính toán cái cổng vòm đấy là một cái gì đấy nó khá là khó, mà sẽ phải có dùng một số các cái công thức ấy, chứ không phải là mình cứ ngồi đấy mà mình vẽ, mình kiểu dùng tool vẽ hình tròn ra là vẽ được đâu. Kiểu thế thì nó sẽ rất là phức tạp và nó tốn kém hơn rất là nhiều. Đó. Một số các cái giải pháp và các cái ví dụ thì đầu tiên là khi mà mình lựa chọn cái góc nhìn isometric này ấy, thì mình sẽ luôn luôn phải
tức là khi mà mình design tất cả mọi thứ ở trong cái game sử dụng isometric thì mình phải luôn luôn tính toán đến cái vấn đề occlusion, cái vấn đề che khuất này ấy. Tức là ngay từ khi mình phác thảo ra cái bố cục của một cái map hay của một cái công trình thì mình phải hình dung ra trước là mình sẽ xử lý cái vấn đề occlusion này như thế nào ấy. Tức là ví dụ nếu mà game dùng một cái hệ thống làm mờ vật thể và thì mình sẽ phải gọi là tránh đặt các cái điểm tương tác quan trọng ở ngay sau những cái vật thể lớn đấy. Hoặc là nếu như mà game dùng một cái hệ thống gọi là cái hệ thống cắt lớp động ấy, tức là người chơi người ta đi đến đâu ấy thì sẽ có một cái lớp cắt bao quanh cái nhân vật đấy, và cái lớp cắt đấy nó sẽ bao quanh nhân vật đấy, là nhân vật di chuyển qua lại ở trong cái map đấy. Khi mà họ đi ra đằng sau một cái vật thể gì đấy chẳng hạn ấy, thì cái nhân vật đấy người ta vẫn nhìn được cái nhân vật đấy và sẽ có một cái lớp cắt hình tròn xung quanh đấy. Thì mình sẽ phải đảm bảo rằng là cái không gian ở bên trong cái lớp cắt tròn đấy nó vẫn phải dễ hiểu khi mà các cái bức tường nó đột ngột biến mất ấy. Tức là nó sẽ không nhìn được nhân vật là một chuyện rồi, nhưng mà cái nhân vật làm gì ở trong đấy và di chuyển trong cái lớp cắt hình tròn đấy, người ta có thể tương tác như thế nào thứ thì mình vẫn phải tính toán được ở trong đấy, chứ không phải là chỉ cắt ra để nhìn thấy nhân vật, nhưng mà nhân vật làm gì ở trong đấy, hay là ví dụ có nhìn thấy được cái dương kho báu ở trong cái lớp cắt đấy không, mình cũng phải cân nhắc, chứ không phải là chỉ cắt quanh mỗi nhân vật đâu đấy. Thì và cái thứ hai là cái không gian sáng tạo của cái lựa chọn isometric này nó cũng được mở rộng rất là đáng kể so với hai cái góc nhìn trước. Tức là thay vì là chỉ có một mặt tiền, hay là chỉ có hay là có mặt tiền và có mái nhà, thì bây giờ là phải có hai mặt tiền và có cả mái nhà nữa. Thì cái không gian sáng tạo nó lớn, nhưng mà đồng thời nó sẽ là một cái workload rất là lớn đấy. Thì mình phải tư duy 3 chiều, tức là không chỉ đơn giản là mình trang trí những cái gì ở mặt tiền rồi mình thiết kế ra cái mái nhà như thế nào, mà ở cái mặt bên cạnh nó cũng phải có những yếu tố để nó tạo ra cái personality, cái tính cách của cái công trình đấy như thế nào nữa đấy. Thì đúng không, gọi là trách nhiệm càng lớn thì nó đi xin lỗi, sức mạnh càng lớn thì nó đi cùng với trách nhiệm càng lớn đấy. Và cuối cùng thì mình sẽ phải tư duy theo hình khối và không chỉ là theo các cái mặt phẳng nữa. Một cái công trình trong game isometric thì nó sẽ là một cái vật thể 3D thực sự ở trong cái không gian đấy. Cái chiều cao của nó, rồi hình dáng của cái khối nhà như thế nào, rồi các cái phần nhô ra hay là thụt vào ấy, nó sẽ không chỉ đơn thuần là có giá trị về mặt thẩm mỹ nữa, mà nó sẽ trực tiếp tạo ra các cái khu vực mà người chơi người ta có thể đi vào, người ta có thể ẩn nấp, và hay là các cái vị trí mà nó có thể maybe là trong gameplay nó sẽ có lợi thế về mặt tầm nhìn, đúng không, cũng như là các cái rào cản ở trong cái di chuyển ấy. Thì cái hình khối của kiến trúc nó cũng chính là một phần không thể tách rời của cái thiết kế level đó. Và một số các cái giải pháp để xử lý cái vấn đề occlusion thì đúng không, thì đầu tiên nó sẽ là thường thấy trong các cái game mà có các cái game hành động mà nó có cái nhịp độ nhanh ấy, là sẽ gọi là cái render, cái silhouette, cái hình bóng của nhân vật lên một cái lớp ưu tiên ở trong cái trong cái scene đấy. Thì tức là về mặt kỹ thuật, khi mà hệ thống phát hiện ra là nhân vật bị một cái vật thể khác che khuất ấy, thì hệ thống sẽ không ẩn cái nhân vật, hệ thống sẽ không ẩn cái vật thể đó đi, mà thay vào đó thì nó sẽ vẽ một cái phiên bản gọi là đơn giản hóa, thường là tựa một cái màu gì đấy, hoặc là có một cái viền sáng lên trên lên trên cùng của cái khung hình này, thì nó sẽ giữ nguyên được cái sự toàn vẹn của môi trường, nhưng mà cũng sẽ đảm bảo được là người chơi người ta biết được chính xác cái vị trí của mình đang ở đâu để họ có thể phản ứng được đấy. Một cái giải pháp thứ hai là nó sẽ phổ biến hơn ở trong các cái game nhập vai, đấy là nó sẽ gọi là thay đổi cái thuộc tính của cái material, của cái vật cản một cách nó linh động hơn. Tức là nếu mà bình thường ấy, một cái raycast nó được bắn từ camera đến cái nhân vật như thế này, và bất kỳ cái vật thể nào mà nằm giữa cái tia này nó sẽ được kích hoạt một cái hiệu ứng shader đặc biệt, và cái shader này sẽ làm cho cái vật thể nó trở nên gọi là trong suốt, hoặc là gọi là nó bị mờ đi, hay là nó bị gọi là giảm cái giá trị transparent, gọi là alpha của nó ấy, theo thời gian đấy. Thì cái kỹ thuật này nó cho phép là người chơi người ta nhìn thấy cả nhân vật và cả một phần của cái môi trường nó bị che khuất đấy nữa đó.
Và giải pháp thứ ba thì như mình nói lúc nãy là cũng là một cái giải pháp hiện đại và nhưng mà nó cũng rất là phức tạp, tức là sử dụng các cái phép toán hình học. Cái này thì bản thân mình cũng thấy chưa nhiều game ở cái thời ngày xưa, tức là các thời ngày xưa ở cái thời các cái game 2D ấy, người ta mình chưa thấy cái nhiều game người ta ứng dụng cái này. Và khi mà người ta ứng dụng cái này xong thì cũng đến thời đại của 3D rồi, thì mình nghĩ là nó cũng là một cái kỹ thuật mà nó khá là cao cấp nhưng mà chưa được nhiều các cái game dùng lắm. Tức là nó sẽ tạo ra một cái vùng bao quanh của nhân vật, tức là một cái thường là hình cầu hoặc là hình nón, thì nó sẽ bao quanh cái nhân vật đấy, và bất kỳ cái phần nào của các cái lưới mesh trong môi trường nằm trong cái vùng ảo này sẽ được cái shader nó loại bỏ đi, hoặc nó không render ra riêng trong cái phần đấy nữa, thì nó sẽ tạo ra như kiểu là một cái cửa sổ nhìn xuyên thấu, và nó sẽ luôn bám theo cái người chơi đấy. Thì cái kỹ thuật này nó sẽ mang lại cái hiệu quả hình ảnh nó ấn tượng nhất, nhưng mà nó cũng đòi hỏi cái khả năng code, khả năng cái code ra được cái shader nó phức tạp đó. Thì ok, cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Thì vừa rồi là mình đã chia sẻ với mọi người về các cái góc nhìn camera perspective ở trong game 2D. Thì bây giờ mình xin phép sẽ nhường lại cho bạn Hậu để các bạn chia sẻ nốt các cái phần còn lại, là các cái bước để thiết kế công trình trong pixel art như thế nào. Cảm ơn mọi người. Rồi trước khi đi vào cái phần tiếp theo thì mọi người có câu hỏi gì không? Hồi nãy Hoàng Hiệp Trương có hỏi sao tốn tiền thì anh Hùng có trả lời một phần á. Mình có thể mình lấy thêm một cái ví dụ đơn giản là thế này. Giả sử mình làm nhân vật, mình vẽ nhân vật trong môi trường isometric đi. Đối với side view nha, thì thường mọi người vẽ một cái nhân vật, giả sử nó nhìn bên này, cái khi nó đi qua hướng bên kia mọi người flip lại thôi, đúng không? Thì đôi khi là mọi người chỉ cần vẽ một cái sprite nhân vật theo một hướng là mọi người đã có được hai hướng đi qua đi về. Top down á, thì mọi người có thể là cái này có thể mọi người flip, mọi người vẽ thêm một cái hướng này, một hướng này. Đúng không? Qua bên tới isometric, tức là đôi khi là phải có đi chéo nữa, đôi khi isometric mà đi lên đi xuống này nó bắt đầu nó hơi kỳ kỳ rồi á, thì nhiều game họ sẽ làm luôn là 8 hướng, tức là đi qua về này có thể flip, trên xuống, chéo lên chéo xuống, tức là ít nhất là phải 5 hướng. Mà nếu có những cái game mà họ làm kỹ, tức là ví dụ như nhân vật mà nó không phải là thiết kế không đối xứng, ví dụ như một bên cầm kiếm, bên cầm khiên, mà họ bảo là flip lại sao thằng này nó cầm kiếm ngược tay, là họ không thích vậy thì họ phải vẽ lại luôn, thì nó thành 8 hướng. Nó mà mọi người cứ nghĩ là một cái animation mà nó cứ phải nhân 8 công việc lên vậy so với side view thì nó rất là tốn tiền. Thành ra là trong những cái game hiện đại sau này thì mình nghĩ là 3D nó giải quyết cái vấn đề đó, nó kinh tế tốt hơn. Thành ra là mình nghĩ một phần lý do mà những game isometric sau này nó ít lại đi là nó có lý do đó. Với lại thực ra là nó có những game mà nó không hẳn là nó là 2D, mà người ta có kỹ thuật người ta dựng 3D lên, sau đó người ta pre-render ra cảnh á, tức là người ta bake nó xuống thành một cái cảnh 2D á, thì nó là cũng một kỹ thuật. Ví dụ như mình có thể thấy trong mọi người hồi xưa mọi người chơi Commando chẳng hạn, Commando rồi Desperados rồi nó mấy cái dòng kiểu vậy, thì nó dùng cái kỹ thuật đó rất là nhiều. Nó là một cái cảnh mà 3D và người ta render ra 2D để cho gọi là có thể là vì lý do kỹ thuật gì đó. Mọi người có câu hỏi gì thêm không, rồi trước khi mình đi vào phần tiếp theo? Cái mà Hậu nói vừa rồi là tức là cái render cái hình ảnh thì nó là 2D thôi, thế nhưng mà cái không gian kiểu thật sự để xử lý các cái logic ở trong game nó vẫn là 3D đấy. Thì mấy cái này là nó cũng là kỹ thuật ngày xưa mấy game Final Fantasy trên PS1 là nó dùng á, là nó sẽ có các cái background pre-render 2D, thế nhưng mà cái không gian tương tác để nó đặt cái character 3D vào trong đấy thì nó vẫn là 3D. Với có một ý mình nghĩ là nên làm rõ thêm một xí, tức là mình nghĩ nó là cái khó khăn của nó là khó khăn của bên top down với isometric nói chung luôn.
Ví dụ như mọi người thấy là cái công trình trong công trình hoặc là môi trường trong top down với isometric, người ta hay có cái xu hướng đi lên dốc á. Rồi anh Hùng anh cũng có nói rồi, nhưng mà mình muốn nói rõ hơn xí thôi. Tại vì mọi người thấy là khi mà mình vẽ lên dốc thì mình vẽ là dễ, nhưng mà giờ mà mình đến khi mình vẽ xuống dốc á, mà theo đúng cái góc chiếu này thì giống như kiểu toàn bộ cái cầu thang này nó dồn qua một cái đường thẳng như thế này, rất là khó biểu diễn. Thật ra là khi mà mọi người sẽ thấy là những cái thiết kế nhìn chung, ví dụ như hồi xưa mình chơi mấy dòng Final Fantasy xưa rồi trên Pixel rồi Pixel đồ, thì nó cũng có cái xu hướng là sau thành phố là nó cũng có đi lên dốc kiểu này, rồi đến một cái ngọn núi nào đó trên đỉnh là lúc đầu nhìn ra xa thấy cái background ở bầu trời ở xa đó, nó cứ đi lên hoài vậy. Đúng Lúc rồi. nào phía bắc cũng là lên núi hết. Cái thiết kế của nó rất là giống kiểu leo núi rồi đi lên trên núi, đi đền Hùng ở Việt Nam ấy kiểu thế. Ra nó lúc nào cũng chỉ gọi là nhìn theo một hướng là đi lên trên núi thôi, chứ còn nó không có kiểu đi xuống một cái động hay là đi xuống một cái hang như thế nào đấy, bởi vì là cái hướng đấy là cái camera nhìn vào là nó không nhìn thấy ấy. Cho nên là rất là khó để mình tả được cái cảm giác là đi xuống một cái thang mà nó nhìn thẳng vào trong camera đấy. Hy vọng là mọi người hiểu cái ý đó. Xem không biết có cái gì có thể bổ sung không. Chắc hiện tại là vậy thôi. Mọi người hỏi lại lần cuối là mọi người muốn hỏi gì không khi tụi mình đi tiếp. Chắc là mình cứ đi tiếp, xong rồi tí nữa đến đoạn sketching thì mình cứ giải quyết hết các vấn đề nghĩ ra rồi các câu hỏi nữa luôn, thì nó trực quan hơn đó. Thì các bước để thiết kế công trình trong Visual Art thì thực ra những cái này mọi người như hồi đầu cho nên mình có nói là thực ra có thể ứng dụng những cái này chung, tức là rộng ra một xí về môi trường hơn. Tại vì thực ra công trình nó cũng là một phần của môi trường thôi. Môi trường khác background nha, mọi người đừng nhầm nha. Background mình thấy có một số cái title ở Việt Nam hay ghi là background artist đó, thì mình không rõ là họ nhầm hay là họ có cái ý nói là mọi người vẽ background không. Tại vì mình không có đi làm mấy cái vị trí đó nhiều, không làm vị trí đó ở Việt Nam. Thì background mọi người hiểu trước là mọi người hiểu background là cái cảnh mà nền ở sau thôi á. Ví dụ như mấy game visual novel hay có vẽ nhân vật phía trước rồi có đoạn đối thoại rồi ở sau có background thôi á, thì đó là background. Hoặc là background bên animation production thì bên như bên vẽ anime đó thì sẽ có cái vị trí background artist đó. Còn trong game thì mình nghĩ nên dùng thuật ngữ là environment hơn. Tại vì background nó không phải là mỗi cái background xung quanh ở phía sau thôi, mà đôi khi nó còn là ở trước nhân vật, ở xung quanh nhân vật bên trái bên phải nữa, thì nó là những cái thứ nó rất là bao quanh đó. Thì bước đầu tiên á, là mình có những cái bước ở bên này mọi người có thể theo dõi được. Thì mình sẽ có cái xây dựng ý tưởng. Thì xây dựng ý tưởng thì mình sẽ đi từng ý nha. Mình có thể đặt các cái câu hỏi gợi mở. Thôi giờ như này, mọi người đề xuất cho mình một cái chủ đề gì đó để tụi mình thiết kế đi, và mình sẽ đi từng bước này, mình sẽ demo. Vì có vẻ là thời lượng cũng tương đối còn dài, nên mọi người đề xuất đi cho mình một cái chủ đề gì đó, mình sẽ đi qua từng thứ. Mình có thể mình một công trình gì đó nha. Thì nhân tiện đặt câu hỏi gợi mở luôn, mình có thể mình đưa ra một số cái gợi mở kiểu như công trình đó là gì này, công trình gì này. Rồi có thể là mình đi sâu hơn là công trình đó làm cái gì đó. Công trình đó dành cho ai đó. Công trình đó nó tồn tại ở đâu đó. Một số cái câu đó tức là câu hỏi gợi mở là những cái câu hỏi kiểu như thế này. Mọi người mình hay kêu là what, why, where, who, vân vân á đó. Thì đó là những cái câu hỏi gợi mở.
Mọi người cứ đề xuất đi, có thể là mọi người có cái ý gì đó rồi mình mix lại với nhau cũng được, cho mình chút tương tác đi. Trên YouTube có bạn comment là bạn đầu tiên bạn hỏi câu là em hiểu background là tĩnh còn environment thì nó có thể động được đúng không ạ? Mình nghĩ background thì thực ra background vẫn có background động mà. Ngay cái tính chất của cái parallax background nó cũng là mang tính động rồi. Tại vì những cái lớp nó trượt qua nhau nó đã mang tính động rồi. Rồi giả sử Không, thật ở ra anh nghĩ background là xa, giả anh sử nghĩ là background xa mình có thể để em nói xong ý nha. Giả sử background xa mình có một cái cối xay gió chẳng hạn, là mình vẫn có thể animation đó mà, thì nó vẫn mang tính động hơn. Thì đó là ý tính động ở đây là về mặt hình ảnh đó. Còn có thể anh Hùng vẫn có ý khác. Thì ý ở đây là động ở đây là có thể tương tác vào và nó có thể thay đổi cái state của nó. Cũng có thể. Nhưng Ừm, mà vì thực ra thì quay ngược lại thì environment có những vật thể mình đâu có tương tác nó nhiều đâu, nó cũng tại vì background nó cũng là một phần của cái environment nói chung mà. Sẽ có để mình đến những cái chỗ mà mình chỉ thấy background nó mang tính xây dựng môi trường lên thôi, chứ mình không thực sự mình tương tác nó. Công viên của động vật cổ đại, ok, mình thử một số đề tài mình nốt ra đây nha. Công viên cho gì động vật cổ đại. bạn comment trên YouTube là làng quê Việt Nam rồi nhà sàn ở làng miền núi. Làng quê Việt Nam, nhà sàn. Có ai có chủ đề nào khác không? Anh muốn làm cái bệnh viện. Bệnh viện hả? Bệnh viện này dành cho ai không? Nhà thương điên này mà. Ok. Tại vì là ngày xưa anh làm một cái game mà nó cũng xoay quanh một cái bệnh viện nhà thương điên. Nhà thương điên này rất là cho người đúng không? Trong người. Cho người. Tại vì đôi khi là nhà thương điên cho người ngoài hành tinh nó sẽ mình phải design kiểu khác á. Xin lỗi, trong người. Đó. Thành ra đôi khi phải có cái hu này dành cho ai đó. Cho thêm một ý tưởng đi rồi. Nhà hát kịch múa kịch ở Nhật Bản. Nhà hát múa kịch thì nói luôn trong khuôn khổ ở đây thì mình thứ nhất là thời lượng có hạn, thứ hai là sẽ có những cái chủ đề nó tương đối khó với mình đó. Mình Ví phải dụ như research. nhà hát múa kịch Nhật Bản thì mình có thể tìm reference, nhưng mà bản thân mình không phải là cái người hiểu nó, nên mình sẽ tránh cái chủ đề này ở đây cho nó đỡ gọi là bể dĩa ở đây. Công viên động vật cổ đại thấy cái này cũng thú vị, nhưng mà mình sẽ có một số thứ là như này này. Đôi khi một cái công trình nó bị lớn quá thì cũng heads up trước là có thể là mình sẽ design cái layout, mình sẽ design layout tổng thể, nhưng mà mình tập trung refine một cái căn phòng gì đó thôi, một cái khu vực thôi đó. Tại vì do cái thời lượng có hạn. Nhà thương điên, người, động vật cổ đại. Cái nào sẽ to hơn là công viên thì nó mang tính mở nhiều hơn. Công viên không ai làm công viên trong nhà hết. Nhà thương điên thì nó sẽ có phòng và nó sẽ có cái, tức là ý ở đây là mình có mặt ngoài và mặt trong đó. Làng quê Việt Nam, nhà sàn thì cái đề tài này mình thấy cũng hay, mà mình đang bị một cái là mình thực sự là mình chưa trải nghiệm cái nhà sàn bao giờ. Mình không chắc là mình có thể hiểu cái đề tài này rõ. Ít nhất là bệnh viện mình đi rồi. Hay là cái siêu thị đấy chẳng hạn thế. Siêu thị á, thử thêm một đề tài siêu thị. Lò mổ, ok. Cũng hay. Gói lại thành khu quanh đài phun nước giống anh mô tả Plaza hồi nãy. Phố đi bộ Nguyễn Huệ à? Rồi thì mình sẽ muốn để cho nó phù hợp với cái chương trình bày thì mình sẽ muốn một cái nó có mặt ngoài và mặt trong một tí đi.
chắc là mình ở đây mình sẽ chọn siêu thị hoặc là nhà thương điên. Rồi tạm lấy siêu thị đi nha, siêu thị đi. Vì thì vậy thì mình có thể mình đặt thêm cái câu hỏi gợi mở ở đây. Siêu thị này giờ mình đặt quen thử đi, từ này quen nữa. Siêu thị này nó thuộc về năm nào? Siêu thị này thuộc về khoảng thời gian nào, gọi là gì ta? Tự dưng quên cái từ rồi. Niên đại không phải, thuộc về kiểu gọi là siêu thị này giống như siêu thị này thuộc về những năm 80 hay là những năm 90, 2000 gì đó. Ở giai đoạn nào? Giai đoạn Giai đoạn lịch sử nào đi? giai đoạn Đó, bao cấp đi. bao cấp siêu thị bao cấp sai quá. Gameplay điều hành một siêu thị trong chế độ bao cấp. Rồi chúng ta siêu thị này thì chắc là cho người nha, hay là cho gì? Mọi người cho người bình thường thôi đúng không? Cho người thì có cụ thể là nước nào không? Rồi cứ lấy Việt Nam cho nó gần gũi đi. Cho người Việt Nam đây. Ok. Rồi có thể mình có thể đào sâu câu hỏi rồi mở gì nữa. Mình sẽ muốn nhiều thứ xí cho nó dễ định hình cái chủ đề của mình. Rồi có thử quay lại What Why Where. Siêu thị này tồn tại bao lâu rồi? Đó, có thể là nó là giai đoạn 80 nhưng mà bối cảnh mình mới năm 81 chẳng hạn. Thì nó sẽ ảnh hưởng qua những cái như weathering hay gì đó, hoặc là nó có thể là vì đôi khi thật ra cả những cái này mình có thể mình trả lời một phần khi mà mình brainstorm cái ý tưởng lớn của game hơn. Ví dụ như giả sử câu chuyện của mình là mình điều hành một cái siêu thị mà nó đang đến cái giai đoạn mà nó mình thừa kế lại từ ông nội chẳng hạn, và nó gần sập rồi thì mình phải xây dựng lại gì đó, thì nó đã tồn tại 5-10 năm gì đó rồi, nhưng mà nó sẽ có những cái khác biệt hơn. Anh Mọi nghĩ người là cứ đề cái xuất hay cho quá mình nha, mà chỉ mọi người sợ cứ đề là xuất cho nó mình nói nha. ra xong cái stream này bị sập luôn. Mãi nổi. Mọi người có câu hỏi gì thử thì mọi người đề xuất cho mình với. Cho người Việt Nam. Siêu thị này này theo lối kiến trúc nào này? Này hoặc là có cảm hứng gì không? Cảm hứng hình tượng gì đó không? Đó, kiểu vậy. Rồi đôi khi cái siêu thị này nó dành cho ai nữa. Tức là mình hiểu siêu thị nó là một cái nó có vẻ nó hơi general, nhưng mà đôi khi có những cái họ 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 nhắm đến một cái đối tượng nào đó nó hơi cụ thể hơn á, thì nó sẽ ảnh hưởng vào thiết kế của mình. Nếu mà không có bạn nào có suggestion gì thì để anh suggest thêm. Chắc là anh muốn làm một cái siêu thị bán bánh kẹo đồ chơi cho trẻ con Việt Nam đi. Ok, thì cho đối tượng chính nè, chính là trẻ em. Đó, bán bánh kẹo. Tồn tại bao lâu rồi? Cứ cho đạn năm đi. Mình cứ cho Cho lâu là hơn. hả? Cho Khoảng mới hoặc là xây mới luôn đi ha. Cứ xem như mình đang opening gì đó. Còn mới đi cho nó có vẻ nó tươi vui với cái bánh kẹo này. Siêu thị này theo là rồi kiến trúc thì cái này có thể mình tham khảo chút là mình dựa theo cái này mình vì mình đã có cái theme là cho có thể đối tượng chính cho trẻ em này, thì mình có thể mình dựa vào cái đó để mình xác định cái này này. Rồi, theo lối kiến trúc nào hay cảm hứng hình tượng gì đó. Nếu giai đoạn lịch sử thì có thể là mình cái vé này mình trả cho nó có cái tính hợp lý á, thì có thể là những cái giai đoạn nó gần đây hơn, ví dụ như thế kỷ 21 đi.
Đó, tại vì giai đoạn này sau này mình bắt đầu mình có thể mình hơi giàu hơn, mình cũng mới có một cái số cái siêu thị nó hơi tập trung hơn vậy. Đó thì đó, nó là các cái câu hỏi gợi mở. Thì mọi người có thể khi nào mình hay kêu cái này là magic word đó, đó là mình cứ nghĩ nó, mình cứ đặt đại mấy cái câu hỏi về nó. Thì có một số cái nói thêm nha. Thì brainstorm thì mọi người cứ nghĩ gì mọi người biết nấy ấy, chứ đừng có tức là giống như hồi nãy mình cứ cố gắng mình brainstorm ra vài ý tưởng đó, rồi mình mới bắt đầu mình đào sâu nó sau đó. Mình tìm ý tưởng trước, mình phân tích sau, chứ Đôi đừng khi có cái ham là làm cái này cái phân tích liền, cái nó sẽ bị trôi mất những cái ý tưởng khác. nên đôi khi anh nghĩ là cái đặt câu hỏi đấy nó quan trọng ở chỗ là, ví dụ khi mà mình nói ra cái chữ siêu thị ấy thì mình đang hình dung ở trong đầu là một kiểu, nhưng mà thật ra là khi mà mình đặt câu hỏi ra xong thì cái siêu thị đấy nó sẽ biến hình thành một cái gì đấy khác cơ. Tức là ví dụ mình nghĩ ra một cái cửa hàng bán đồ bánh kẹo hạn thì nó không còn là siêu thị nữa, mà nó sẽ thành ví dụ như kiểu một cái cửa hàng bách hóa cơ, kiểu thế, chứ nó sẽ không còn bám vào cái hình ảnh siêu thị nữa. Thì đấy là lý do mà mình đặt ra các cái câu hỏi kiểu như này, để mình refine lại được cái ý tưởng ban đầu của mình nó rõ hơn ấy. Chứ nếu mà mình cứ nói là mình cứ hình dung là chỉ là cái siêu thị thôi thì mình lại nghĩ ra mấy cái Aeon mấy cái siêu thị hiện đại bây giờ thì nó lại không đúng rồi. Đó. Rồi siêu thị này đặt ở đâu? Có thể là ở đây một khu vực mà nó bán nông thôn, hay là khu vực thành thị, hay là nó gần khu du lịch hay gì đó. Tại vì giống như tại vì cái này thực ra nó đối với mình làm game thì mình cũng có cái phần tự do á. Ví dụ như bên cái trong thực tế nha, mình xây dựng một cái siêu thị mình sẽ cần mặt bằng rất là lớn, rồi ngân sách xây dựng bao nhiêu, rồi về cả tiền, về cả nhân lực, rồi đó rất là nhiều thứ, rồi giấy phép này nọ. Trong khi mình làm một cái mình đang làm game thì mình sẽ ít bị phụ thuộc những cái vấn đề đó hơn. Mình có những cái giới hạn về mặt game hoặc là về mặt nhân lực xây dựng asset, nhưng mà mình sẽ được tự do hơn. Ví dụ như mình thích cái siêu thị này đặt trên núi thì vẫn được, cũng không vấn đề gì đó. Hay. Thì mình thôi thì cứ tạm theo nó là mình bám theo một số cái ưu nhược của game nha. Siêu thị này nằm trên một triền dốc đi. Đó. Có thể là có cái phong cảnh gì đó nó hơi hữu tình hơn xí. Rồi con dốc này là chưa bị sát núp vào chiếm. Đúng rồi, chưa có ai xây cáp treo ở đây hết. Rồi thì đó, mọi người có rất là nhiều công cụ để mọi người có thể hỗ trợ cái chuyện này. Thì mọi người có thể dùng, ví dụ như mọi người làm việc chung với team thì mọi người có thể sử dụng những cái công cụ như Figma, Miro, rồi Notion, Sheet rồi này nọ. Mọi người chia sẻ, mọi người nốt vào, và có đôi khi là trong đó mình dán luôn cái reference vào đó luôn cũng được. Là đôi khi mình có thể mình dùng notepad này chẳng hạn, rồi mình dán vào đó. Đôi khi mình mở Photoshop ra mình vẽ, không phải là mình vẽ nhưng mà ý là mình nốt. Đôi khi mình nốt vừa vẽ hình ngoạch ngoạc gì đó cho nó bắt ý tưởng nhanh thôi. Giấy sổ, bảng trắng vẫn là một cái công cụ mà mình thấy nhiều game designer đó là khuyên dùng. Đó. ChatGPT nữa, mình thấy giờ nó có cái này rất là mạnh. Tại vì không phải là bảo là gen hình ạt ra nha, nhưng mà ý là mình có thể là mình có một vài, mình brainstorm được một vài cái ý như thế này, sau đó mình có thể mình bảo GPT là giờ mày có thể đề xuất thêm gì tao thêm, hoặc là mày thấy là một cái siêu thị như này sẽ cần những cái gì á, thì nó cũng phần nào nó giúp mình xuất kết ra những ý tưởng thêm. Đôi khi mình có thể mình đôi khi là mình giả sử mình định hình ra được một số căn phòng rồi đi, thì mình có thể mình đưa nó, mình bảo là tao có những cái căn phòng là mày có thể đề xuất cho tao biết là tao cần những cái access gì chẳng hạn, đèn đóm, là giấy trâu tường, hay là cái tủ kệ gì đó. Thì nó cũng là một cách. Mình cũng đang dùng cái này mình làm việc với mình gọi là công việc với client. Họ đưa map thì mình cứ bảo là giờ tao
ham vẽ của tao nghĩ không ra phải vẽ thêm cái gì, mày đưa tao một list access, đưa cái checklist cho tao đi rồi tao cứ vẽ vậy. Mày giống mình nô lệ của AI. Rồi thì rồi thì mình tạm xem là mình xong cái phần này nha. Vẫn có Mình thể có thể quay lại được mà đúng không? mình đúng rồi, mình những cái bước là mình quay lại mình làm song song được. Thì cái tiếp theo á, mình có thể thu thập tư liệu tham khảo thêm. Ví dụ như ở đây hôm trước tụi mình có làm việc với chị Huệ, thì chị Huệ chị Huệ đề xuất một số cái nguồn gọi là tham khảo. Ví dụ như chúng ta có Art Daily này, nó là một cái trang về kiến trúc. Thì Nhưng mà mọi là người không vào hiện đây đại. mọi người có thể search rất là nhiều dự án, và có cái hay nữa là như theo mình hiểu là cái công cụ này nó cho mình search theo kiểu cả theo cả ở quốc gia rồi nữa, nó sẽ có nhiều cái phân loại để mà mình tìm. Ví dụ như mình tìm đồ gì ở Việt Nam thôi nó cũng có, rồi ở nước nào đó. Thì giả sử mình muốn tìm một cái nền văn hóa gì đó cụ thể đi đó, thì mình sẽ có thể mình tham khảo đây được. Nhấn mạnh cái là trang này nó thiết kế nó hơi xu hướng hiện đại nha. Còn tức là đây có thể hiểu là giống như kiểu những năm mà 2010 đồ trở đi á. Chứ còn nếu mà mọi người muốn những cái mà nó xưa cũ hơn, những bối cảnh thì kiểu thế kỷ 18 gì đó, thì những cái trang này đôi khi nó sẽ không có thuận tiện lắm. Cũng vẫn có thể có những cái thứ mình tham khảo được, nhưng mà nó sẽ không hoàn toàn nó tiện cho mình. Nguồn sách thì chị Huệ có đề xuất là Architect Data. Cuốn này thì mình có check qua, thì nó kiểu nó nói về rất là nhiều công trình đó. Nó nói về kiểu kiểu những cái công trình siêu thị rồi bệnh viện này nọ. Thì những cái đó những cái đó nó sẽ có những cái yêu cầu gì, hay là những cái nốt gì người ta giống như trong cái quá trình họ làm nghề, họ chiêm nghiệm được ra và họ nốt lại cho mình vậy. Cuốn này nó cũng tương tự vậy. Có một trang này mình cái này cá nhân mình thích xem này. Dameli thì chị này sinh năm 92 thì vậy. Chị này cái này mình thích là cái như này, bà là kiến trúc sư, nhưng mà bà nói rất là nhiều về những cái nó mang tính giả tưởng á. Ví dụ như bà phân tích về Dune này, rồi có mình nhớ có những cái nói về công trình trong Game of Thrones hay gì đó, đó là những cái mà có thể là nó sci-fi hoặc là nó fantasy. Thì yeah, cái này đó là mà cái gọi là production value của kênh này rất là khủng. Nó ngồi mà ghép có VFX đồ này nọ nó tất cả bàn là có một cái đội ngũ đứng sau luôn á. Thì đó, mình làm game thì mình sẽ cái đề tài mình sẽ rất là rộng, thì những cái nguồn này nó vừa đủ gọi là vừa đủ đơn giản để tụi mình hiểu, không phải là có chuyên sâu vào trong ngành, nhưng mà nó vừa cover được rất là nhiều cái cultural đại chúng của để mà mình phục vụ mình làm game. Rồi quay lại cái slide. Thì rồi công cụ tìm kiếm thì Google, Image, Pinterest. Hai thằng này thì tất nhiên là hồi xưa giờ thì người ta vẫn dùng nhiều, nhưng mà nó bắt đầu nó có cái giới hạn của không phải là đến từ hai thằng này, mà nó đến từ cái chuyện AI giờ nó tràn lan quá. Thì gọi là giờ mình search reference nó hay bị lọt rác AI vào, hình ảnh nó cái độ tinh chính xác nó không cao á. Vẫn có thể tham khảo được, nhưng mà tùy vào mục đích. Đôi khi mình cần những cái gì nó thực tế hơn thì nó sẽ bị giảm cái tính chính xác. Thì mình có một cái đề xuất này là mọi người lên DuckDuckGo, và trong cái DuckDuckGo mọi người có thể vào cái setting á, nó nằm ở đây, và mọi người có cái bình thường nó sẽ off này, có cái high AI generated image thì mọi người ta bật on lên.
Thì khi mà mọi người search cái hình ảnh đồ gì đó, nó sẽ tự loại đi cho mọi người, nó khá là tiện. Một cái nữa là Google Maps. Google Maps thì mình có cái trick này. Google Maps. Trick này rất hay, đỉnh. Rồi giả sử mọi người muốn đi du lịch Nhật Bản, mọi người muốn xem nhà cửa đó sao, thì những cái công trình nổi tiếng thì mọi người thấy rồi đó, hoặc là cái công trình mà kiểu nó mang tính chuyên môn cao như thế này á. Còn nhưng mà nếu mà mọi người muốn tìm nhà cửa dân nó như thế nào thì sao, thì vào đây, ở dưới này có cái con hình nhân người này, mọi người gấp vào đây mà người thả đó. Đây giới thiệu mọi người đường phố Osaka. Đó đó thì mình có thể mình chụp ảnh lại, rồi mình tham khảo cái cách nhà cửa bên đó nó như thế nào á. Đó, cái này dùng ở Việt Nam vẫn được nha. Việt Nam vẫn có cái xe Google đó nó chạy. Bên kia hình như xe ô tô, mình xe máy chạy á. Có thấy một lần. Đó. Yeah, cái công cụ này rất là lợi hại. Thậm chí là mọi người có thể bê nó vào. Ví dụ như mình hãy dùng Photoshop chẳng hạn đi, cho một cái canvas nó lớn hơn. Rồi thì đôi khi mọi người có thể tham khảo nó. Mình nhớ là sẽ xem perspective. Sao ở đây bấm không ra ta? Ở đây nó bị ẩn đi hay sao đó. Thì mọi người có thể ở đây nhớ không nhầm là như thế này. Sau đó mọi người bấm enter. Nó hơi bị bóp nhưng mà không sao. Đó thì nó sẽ căng ra cho mọi người một cái mặt phẳng này để mọi người gọi là quan sát dễ hơn, và gọi là lấy ráp để vẽ mặt trước nhà hay gì đó kìa. Đó. Mặt trên mái nhà chắc phải dùng Google vệ tinh. Nhưng mà thường mặt trên nó cũng không có gì nhiều để tham khảo, chủ yếu là mọi người tham khảo một số cái loại mái nhà phổ biến gì đó chẳng hạn. Rồi công cụ lưu trữ thì mình sẽ khuyên mọi người dùng ProRes. Nếu mà mọi người không dùng tức là ProRes này nó mang tính offline hơn á, thì nếu nó không phải chia sẻ qua Miro hay gì đó chẳng hạn, thì trên này mọi người có thể tải thằng này về và personal, thì đây có custom map thì mọi người có thể điền số 0 cũng được đó. Nhưng mà nếu muốn ủng hộ họ thì cứ thoải mái, vì cái này nó cũng mang lại cho dân artist nói chung rất là nhiều giá trị. Cả những cái pipeline lớn như Spark rồi họ vẫn dùng. Rồi thì ProRes thì nó có cái lợi thế là mình cứ giả sử mình cứ chụp đống ảnh, nó sẽ có đây này, mình cứ thả đống vào đây, cứ và nó mình bấm Ctrl Shift A thì nó sẽ luôn trên màn hình đó. Như này là nó luôn trên màn hình, thì mình vẽ gì đó mình bỏ một bên cạnh, mình bê đi gì đó thì nó dễ quan sát cho mình đó. Có mấy cái nút chuột rồi nên nó sẽ thao tác, cái công việc cũng dễ thao tác thôi. Mình sẽ bê một đống rep mình thả vào đây, và cái file này mình xây lại luôn thì nó sẽ có hết toàn bộ cái này. Đôi khi mình cần chia sẻ cho người khác thì mình cứ chia sẻ họ luôn cái file này cũng được, miễn là máy họ có ProRes để mà xem đó. Thì mình hay dùng cái thằng này. Rồi giờ giả sử mình sẽ tìm về chủ đề, quay lại cái này ha, tức là mình tìm về chủ đề siêu thị đi. Thì siêu thị mà mình nghĩ siêu thị mặc dù là cho người Việt Nam, nhưng mà cứ tạm xem là mình bỏ cái đối tượng Việt Nam. Việt Nam này đây mình cứ nói là trẻ em nói chung này. Mình sẽ muốn mình cái này thì mình cho mình vẽ một cái ma gì
mind map của MyHill ở đây chẳng hạn ha. Phương pháp này của MyHill, phương pháp này mình tới đó mình sẽ dùng MyHill. Ông này là concept designer của mấy cái tựa Triple A rồi mấy cái phim hoành tráng, concept designer đó. Ông này mọi người có thể search cái tên này, nó ra rất là nhiều thứ nhìn rất là đáng sợ. Thì ông có một cái hồi trước mình có học một cái khóa của ông, mọi người có thể search trên Gumroad. Trong Discord của Sài Gòn Build and Rail mình cũng có để một cái trang giới thiệu của ông á. Thì khóa này của ông thì kiểu đã khá là tư duy mà mình set up những cái thứ về mặt ý tưởng á, trước khi mình design á. Thì giờ mình cũng sẽ thử vậy. Được. Rồi mình sẽ có chủ đề trung tâm của mình ở đây là một cái siêu thị, đúng không? Siêu thị. Rồi mình sẽ có những cái ví dụ như đối tượng của mình là trẻ em. Đối tượng chính của mình đó thì mình có thể mình có nốt ra vài cái thứ ở đây đã. Rồi mình sẽ có bánh kẹo, mình bảo bánh kẹo là chính. Có thể là đồ chơi rồi chẳng hạn đi, đồ chơi có nốt vô. Gấu bông. Nghĩ gì với viết này thôi. Siêu thị này nó còn mới, bán gacha nữa em. phải nồi gấu bông gacha. Ok, có máy quay gacha luôn. Này nằm trên dốc. Rồi thì mình có một số cái ý vậy thì mình có thể mình bắt đầu mình thử triển khai đó. Ví dụ như trẻ em thì mình nghĩ là vẫn phải có người lớn dẫn đi. Vẫn phải có người lớn dẫn đi. Tức là người lớn có thể là nó hơi phụ thôi, nhưng mà kiểu gọi là suy nghĩ theo cái lối mà nó hơi công năng xí thì vẫn phải có cái nơi để phục vụ người lớn ở đây á. Chứ không thể là phục vụ mỗi trẻ em thôi được. Trẻ em nó cũng sẽ có nhiều độ tuổi. Đúng rồi. Tại vì nếu mà đã bán hàng cho trẻ em thì phải phục vụ cả người lớn nữa, nếu không người lớn sẽ không bỏ tiền. Đúng rồi. Bánh kẹo bánh kẹo thì mình có thể mình nghĩ nhanh vài cái kiểu giống như bánh ngọt rồi bánh ngọt gato gì đó. Rồi kẹo thì cũng có thể nhiều loại kẹo này, tức là mình ở đây mình sẽ ra được có thể là vài cái kiểu gian hàng khác nhau á. Mình sẽ có cái layout nhiều gian hàng và mỗi gian hàng nó sẽ có những cái thiết kế khác nhau. Ví dụ như kẹo bông đi, kẹo gì nữa, cái kẹo gì mà kẹo kéo hả? Đó kiểu vậy. Thế bánh là gì nữa, snack rồi nói chung. Thế em giờ thích ăn gì mình không rõ lắm. Rồi thì mình nghĩ là nếu đã có ăn uống, có trẻ em thì nó phải có cái khu để mà ăn, chỗ ngồi ăn. Chỗ ngồi ăn thì sẽ dẫn tới là bàn ghế, đúng không? Thì bàn ghế này mình sẽ có thể mình có hai cái phương án. Một là mình làm theo kiểu đợt rồi đi Indo có cái mô hình gọi là cái gì food park hay mấy quán ăn xung quanh và họ tập trung ngồi ở giữa, hoặc là cũng có thể là mỗi cái gian hàng này mình sẽ có cái khu bàn ghế riêng. Thì cái này chút là tính sau, mình sẽ cân nhắc những cái khả năng đó. Nói chung là brainstorm mà mình nghĩ gì thì mình cứ nốt ra nấy thôi.
À, quay lại ăn xong là nó hơi tục, ăn xong phải đi vô chỗ xả. Thì quay lại câu chuyện là có nên phải làm nhà vệ sinh không? Đúng rồi đấy, quyết định xem có nhà vệ sinh không là một quyết định rất quan trọng. Rồi đồ chơi gấu bông, đồ chơi gấu bông gacha. Ừm, thì nó sẽ có thể là khu vui chơi nữa. Kiểu có mấy trò gắp thú rồi gacha, hay là mấy cái trò Đó ngày xưa có cái trò cái này nó sẽ... cái trò mà hoa quả nó cứ quay quay tít tít ấy, anh chả nhớ nó là cái gì ấy. Rồi là khu vui chơi, trẻ em ăn xong ra chơi ỏi và ăn lại. Nội mô hình. Rồi khu vui chơi có cái gì nữa không? Thì cứ đơn giản vài thứ thì cô tuột rồi gì đó chẳng hạn. Cô tuột rồi gì cái gì mà mấy cái trò gọi là nó hơi đơn giản xí là gì ta, nói cái gì là cái gì mà ngồi lên bánh thú nhún kìa, Thú nhún, thú tạm nhún. cái thú nhún Ờ, đi. nhún đi. Đó đó, nhà bóng gì đó. Rồi thì mình cứ tạm nốt vậy, khu vui chơi sẽ có, vẫn phải có. Đây là mình tạm xem là cái interior ha. Đó, cái này là cái khu mà bên trong nội thất. Thì ngoại thất nữa, ngoại thất mình sẽ ảnh hưởng mình bị xấu quá. Rồi ngoại thất mình sẽ cần phải làm rõ là mình muốn cái thiết kế ngoại thất nó như thế nào. Ờ, chắc là mình đang nghĩ là thử lấy cái gì đó của Ghibli để cho nó kiểu nó Ừ. hơi nó vừa có mang tính trẻ em, nhưng mà nó vừa cũng cũng nghiêm túc xí, nó không bị hoặc là tham khảo Disneyland chẳng hạn. Đúng rồi, có thể tham khảo vậy. Disneyland với Ghibli. Cái nốt ở đây chút mình thử tìm. Ừ. Dốc dốc thì phải sẽ có cầu thang. Ừ. Cầu thang hay bậc thang? Cầu thang bậc thang khác nhau không? Ờ, có thể là cái khu ăn uống nó cũng sẽ có cái chỗ ngoài trời. Ờ, đó. Cũng có thể là sẽ có, thì nói có chỗ ăn mà cũng có thể là có chỗ bán nữa. Ví dụ bán ngoài trời thì mấy cái đồ cái gì xiên bẩn hả? Ừ. Đó, mấy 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 món ngoài trời gì đó. Kiểu có Thì hồi chỗ nãy có cho người lớn đứng đợi trẻ con. đó Lúc kiểu kiểu đợi vậy, trẻ tức con là hút thuốc. sẽ có những cái khu cho người lớn rồi. à, thì hồi nãy bằng Hoàng Hiệp nói là có đài phun nước á, cũng cũng hợp lý, đài phun nước. Mọi người có nghĩ ra ý tưởng gì thì cứ comment vô nha. Chứ hơi ít tương tác. Ừ. Ờ, mọi ý tưởng đều quan trọng ở đây hết. Rồi thì sơ là tạm vậy, mình có thể mình đào sâu cái này thêm, nhưng mà cứ đi tiếp đã. Ờ, rồi quay lại đây, tắt bớt. Rồi mình giờ mình sẽ tìm rep thì thử tìm rep Google với tìm rep DuckDuckGo luôn. Mình sẽ collect mở mấy cái Disneyland nói chung. Nói chứ mình cũng chưa đi Disneyland, nhưng mà mình hy vọng là họ sẽ có những cái nó nên dùng từ khóa gì để cho ờ, nó mang cái tính đã chưa. Rồi cứ collect xuống nè. Những cái mút màu này nó cũng hay này, mình có thể mình khai thác những cái mút màu như thế này. Rồi
Ok, mình hiện tại mình cũng đang muốn theo cái mood như thế này. Mình sẽ cố gắng mình collect những cái nó theo cái kiểu này nhiều. Thêm mascot cửa hàng đi anh. Mascot rồi. Ok, hay. Thêm con nhân vật M&M. Mascot. Nhưng vậy em là cái gì? Cái kẹo M&M ấy, M&M. không phải rapper đâu. Rồi cửa hàng có vẻ hao hao nhau. Chắc là do kiểu Disney nó xây hàng loạt một đống rồi nó cho thuê. Phong cách Disney cũng hơi kiểu magical. Nó kiểu này nó giống kiểu Mary Poppins á. Thật ra không hợp gu anh lắm nhưng thôi cũng được. Thế cái mình cứ tạm thời mình để vậy anh có đề xuất gì? Cứ thử đề xuất luôn đi. Ý là nếu mà như lúc nãy mình mà list ra cái Ghibli thì anh nghĩ là Ghibli nó là một kiểu khác hẳn đấy, chứ không phải giống Mình như cứ thử search luôn Ghibli, hoặc là có đôi khi mình tìm một cái điểm nào đó nó cân bằng được. Tại vì thiết kế nó lúc nào cũng vậy, nó tìm rất là nhiều thứ, kiểu mình thỏa hiệp giữa bên mình thỏa hiệp với chính mình thỏa hiệp với bên mấy bộ phận khác. Đúng rồi, Ghibli Park nó ra một cái nó rất là Ghibli Park thì em cảm giác nó tập trung vào cái theme của cái mấy cái hoạt hình nó hơn. Và bên này thì nó đang tập trung vào theo kiểu nó xây dựng một cái, nó tập trung vào cái kiến trúc hơn á. Nhìn sơ thì mình cảm nhận vậy. Đại lâu đài trong thằng gì How Moving Castle đúng không? Con robot trong gì Caputa gì Laputa Flying Castle. Rồi mô diện. Đúng rồi, cũng mình có thể cho một đống tượng gì đó. Không biết có phải do mình Weibo không, nhưng mà mình thấy bên Ghibli này có vẻ có gu hơn. Còn bên Disney thì nó Bên này cứ nó có chung vẻ chung, nó general hơn. generic Mèo cũng hay. Mình có thể mình đó là có một cái mình nghĩ là mọi người nên nên tập nên tập thói quen trong những cái thiết kế game sau này. Tức là mình thấy bảo là căn bệnh thì không tới, nhưng mà mọi người hay bị đối với pixel thôi nha, chứ mình không dám khẳng định bên 2D. Mọi người hay bị vẽ theo cái kiểu gọi là RPG Maker á. Em theo kiểu RPG Maker Maker là kiểu gì cơ? ý là tức là mọi người hay bị bám theo cái kiểu mà một cái dạng format nhân vật mà nó chung hoặc là nó bị cảnh là nó giống nhau quá kìa, nó sẽ không có nhiều cái gọi là shape variation đó. Đó thì thực ra những cái này tại vì sao hồi xưa người ta hay dùng cái này, tại vì nó có cái tính nó dùng lại nhiều và nó lợi về cái chuyện optimize game này nọ. Đôi khi những cái giới hạn hồi xưa nhân vật nó có thể là một nhân vật ở trên cái 32 x 16 thôi, chứ vẽ to hơn game crash nó không cho chạy gì đó chẳng hạn. Thì những cái giới hạn này nó sau này nó không còn những cái giới hạn đó gọi là gần như là không còn nữa luôn á. Thì mọi người có thể bắt đầu mọi người break ra dần khỏi nó và mọi người có thể tự do hơn. Thì nó cũng là một hướng cân nhắc. Tất nhiên là những cái này nó vẫn có giá trị. Ví dụ như mình muốn mang lại cảm giác hoài cổ hay gì đó, đối tượng của mình là những cái game những gamer mà họ thích những cái dòng game này, thì nó vẫn có giá trị của nó chứ nó không sai. Mọi người có thể cân nhắc thôi. Thì đó, như mình nói thì giờ giả sử mình nhìn vào Ghibli thì mình thấy vì cái công trình của họ không có vẻ là họ đang không có đi theo một cái khuôn mẫu nào đó cố định như bên này á. Ví dụ như bên này đôi khi họ vì những cái tạm sẽ là lý do kỹ thuật nha,
Tức là lý do kỹ thuật ở đây là ví dụ như họ phải diện tích là bao nhiêu đó, đúng mấy mét vuông hay gì đó để mà họ phục vụ cái việc cho thuê gì đó, thì nó mình nhìn nó mình bắt đầu sẽ thấy nó bị hao nhau, nó có vẻ nó hơi tù. Thì nếu mà mình đôi khi mình có thể mình cân nhắc mình kệ cái giới hạn nó đi, mình bỏ nó đi, thì họ sẽ ra được những cái nó trông có vẻ tự do hơn. Rồi thử tìm thêm xem những cái bậc thang. Thì mọi người khi mà mọi người tìm xây dựng cái kho ráp như thế này á, nó có thể nhiều giá trị. Đó là mình có thể mình lấy cái mình học cái hình dáng nó, mình học thiết kế, hoặc đôi khi mình học cái mút màu, mình thấy có cái mút màu nào hay thì mình có thể mình dùng nó. Cái này là mút màu chỗ này mình thấy nó cũng hay này, có thể là mình khai thác cho những cái triền dốc cái gì đó mà vừa có rêu vừa có đá thì nó nhìn nó cũng đẹp. Thì cái bước tìm rap này mình nghĩ là nó rất là quan trọng, nhưng mà nhiều người họ hay xem nhẹ. B tạm ở đây đó. Tại vì à, cái đôi khi cái chuyện mà mình sáng tạo mình phải cần có trải nghiệm á, thì đôi khi mình trải nghiệm không đủ thì mình phải tìm những cái rap này, mình có thêm cái tư liệu để mình. Đó là một mặt nó là kiểu giống như kiểu um, kiểu kiểu tài nguyên để mình đem ra mình nguyên liệu để mình đem ra mình xào nấu mình sáng tạo. Và một mặt là mình có thể mình tham khảo mình học ánh sáng hay là màu sắc hay gì đó, nó nhiều giá trị lắm nên mọi người đừng có bỏ qua bước này. Ờ, tạm như này nha. Thực ra nếu mà mình đào sâu nghiên cứu thì mình sẽ muốn nhiều hơn á. Mình sẽ thử một vài cái từ khóa khác thử, như Ghibli Store chẳng hạn, có cái gì hay ho không này cho nó mờ vậy. Rồi, nên đây có thể là một phần là ngoại thất và một phần nội thất chẳng hạn. Rồi mình sẽ thử một số từ khóa khác, ví dụ như Japanese Store. Nó ra một cái mood nó là khác luôn. Mình sẽ nếu mà mình đi theo cái hướng này thì chắc là mình sẽ tập trung vào những cái mood mà nó có vẻ như thế này, nhìn nó hơi xưa xưa xí, nó không có hiện đại quá. Những cái màu này nó có tông, nó có vẻ ấm. Rồi những cái layout như thế này, mặc dù những layout này đưa vào game thì nó sẽ giống như một cái cổng đi ngang á. Đúng rồi, hồi nãy mình brainstorm thì mình có thể mình thêm một cái nữa là truyện tranh chẳng hạn, quay truyện tranh đó, nó cũng có thể phù hợp với cái theme này. Rồi bước này có thể hơi chán nhưng mà chịu khó nha. Mọi người có đề xuất gì từ khóa thêm không?
Thì không phải Ghibli cũng được, có bất kỳ cái gì mọi người có thể nghĩ tới á. Xem cái mấy con mascot nữa nào. Mascot, ok. À, mình Mình cứ thử luôn. kiểu Mình cứ thử luôn cái từ Nhật Bản nha. Mascot gõ thiếu. Ghibli thì kiểu gì cũng có con Totoro. Ờ. Công nhận mascot người ta đẹp ghê, mascot mình nhìn ghê quá. Không biết ở đây khán giả có ai ở Đà Nẵng không, ở ngoài gì sông Hàn á, gì cầu cầu Rồng ở cầu sông Hàn có mấy con mascot kiểu họ mặc cái Lên mascot mà ngọc nhìn nó rất là kinh dị luôn á. Mình không hiểu mặc cái đó mà sao lại có người đứng chụp chung được, hoặc là nó nghĩ sao cái đó nó thu hút trẻ em, hoặc là không biết, đôi khi mình không thích trẻ em nó thích thiệt. Tại bây giờ tụi nó cũng thích mấy cái nó hơi kiểu gì tum gì đó, quên mất từ rồi. tung mấy tung mấy tung cái sang brand luôn. đó nhìn nó cũng đau đầu lắm, nhìn nó cũng xấu, tụi nó lại thích, không chắc được. Rồi cứ collect tạm vậy. Thì mình nói chuyện nóng thì mình nghĩ một phần, nhưng mà mình nghĩ cái gu thẩm mỹ nó cũng hơi khác nhau á, chứ không phải chuyện nóng đâu. Thêm con khỉ Vintata nữa em. Khỉ Vintata. Cái Vintata con này hả? Cũng được. Thực ra thì tạo hình này vẫn ok mà. Chưa thấy cái mascot con này sao thôi. Cửa hàng Vin Candy gì đấy. Ngoại nổi. Rồi rồi thì tạm thời mình cứ collect vậy. Mình cần thêm gì không? Thực ra về mặt kiến trúc thì nhiều đây. Rồi tạm vậy ha. Rồi mình cần thì mình sẽ collect thêm. Cần ráp ban đêm không? Thì lý tưởng thì nên có, nhưng mà trong cái khuôn khổ ở đây thì mình nghĩ là mình không có đi sâu quá mức á, chứ không chắc ngồi tới chiều á, hoặc là ngồi tới mai. Thì, Thì trong khuôn ví khổ dụ đây thì mình cứ tạm assume là cái map này ở trong cái game của mình nó chỉ có ban ngày thôi, mình không có hệ thống ban đêm, không có cảnh đêm chẳng hạn thế. Tạm rồi vậy. nhưng mà đó cũng là một cái ý hay, mình có thể mình nốt vào, ví dụ như Đúng. đó mình có Mà thể mình kỹ nốt thì phải vào. làm kỹ. Thì đó, thành ra mọi người cứ nghĩ ra cái gì mọi người cứ nên nốt nó lại, tại nó không thừa đâu. Nó là những cái khả năng mà mình có thể mình cân nhắc được. Rồi thì mình tạm xem là mình xong bước này nha. Thì rồi thì mình qua bước phát thảo. Phát thảo thì cứ lấy phần mềm để phát thảo thôi, hoặc là giấy gì đó. Thôi cứ tắt tạm cái này đi. Rồi thì ở đây mình nốt lại, ở đây mình sẽ có nhầm. Mình sẽ có siêu thị, mình sẽ cần lối vào này để mình bê còn bên này, mình sẽ cần cái lối vào đó. Mình sẽ cần mình cần cửa hàng bánh kẹo đi, cửa hàng Chỗ bánh này kẹo. đã là chỗ để mình chọn góc nhìn camera chưa? Này theo mọi người có camera gì là hợp lý? Em nghĩ là chắc là top down hoặc là isometric. Xem nào. Tức là thực ra cái này sẽ phụ thuộc vào thể loại game hơn á. Thì
ở đây mình nghĩ mình là thể loại gì? Có thể là gì là tycoon đồ hả, hay là management đồ hả? Theo theo ý Hiệp ấy, simulator thì nó có ý nghĩa gì? Ờ, xem nào. Chắc chắn là không không cần đến mức phải isometric. Ừ. Rồi với Thôi thì lại isometric thì em cũng không demo ở đây đâu, lâu lắm. thôi thế chắc chỉ có top down hoặc side view. Ờ. Xem nào. Thế thế có khi kiểu trong trong khuôn khổ này thì mình cứ lấy side view cho nó đủ đủ đơn giản để mình nhanh được ấy. Ừ. Cũng được thôi. Ừ. Thì ví dụ như là mình cứ tạm hình dung trong cái game đấy là ví dụ nâng cấp cái cửa hàng đấy lên thì nó sẽ thêm các cái tầng, mỗi tầng lại có thêm thủng gì đấy chẳng hạn thế. Hoặc là mình có thể mình tạm xem á, là game này nó giống như có Spirit Father á. Ừ. Spirit Father, nhớ tên Father, đúng rồi đây. Thì cái game này á, nó thực ra mỗi cái phòng nó là mỗi cái block, tức là ví dụ, và mình có thể mình sắp xếp những cái block này được. Mình Ừ. cũng có thể mình thử theo cái lối này, tức là giờ thay vì mình design là phải có cái phòng này phải có cái lối dẫn tới phòng khác, thì mình có thể mình tạo ra một cái tổ hợp những cái module. Ừ. Vậy cũng được đi, nó cũng có vẻ nó tương đối dễ cho mình ở đây, vì có thể mình tập trung mình cứ nói cái chuyện tư duy thiết kế sau đó nha, rồi cứ mình có thể mình tập trung mình xây dựng một cái phòng thôi chẳng hạn, vậy đi. Ừ. Ok. Vậy thì mình sẽ theo cái kiểu module nha, module đó. Thì cứ nốt ra tạm đó, ví dụ như cửa hàng bánh kẹo là một cái hai cái ba gì đó. Cửa hàng gì ta, đồ chơi hoặc là trò chơi Ừ. đó, thì chắc là cũng một hai ba cái gì đó. Đây giống như kiểu đang list ra access nhưng mà quy mô lớn hơn. Rồi mình sẽ mình hồi nãy giờ mình cũng nốt ra vài thứ ở đây nó hơi lộn xộn, thì giờ mình tổ chức lại thôi. Mình sẽ có cửa hàng truyện này, truyện. Rồi đó, đây là trong cái khu vực bên trong, có thể là chỗ ngồi ăn, một dãy bàn ghế đó, kiểu kiểu dãy bàn ghế. Hoặc là nếu mà mình làm module kiểu này ấy, thì chắc là mỗi cái thằng này mình sẽ có một cái vài cái ghế, nó cái tượng trưng này nó có thể hợp lý hơn, không chắc lắm. Cứ nốt lại tạm vào đây. Ờ, Rồi mình sẽ cần khu khu chơi này, đây cái này là đây rồi đúng không? à, Ở đây là bên trong. Bên ngoài thì sẽ có đài phun nước rồi cây cối đồ này, thì tạm thời mình cứ tập trung phía trong này nha, mình tập trung phía trong này thôi. Mình sẽ bên ngoài mình không nói nhiều. ờ, thì sẽ có những cái thứ mà ví dụ như đồ chơi rồi gấu bông này, nó sẽ là những cái access của riêng những cái cửa hàng này cũng có, hoặc là access mà mình gắn kèm vô. Rồi thì đi tiếp. Giờ giả sử mình làm một cái cửa hàng bánh kẹo đi, mình rồi thì trước khi mà đi vào sâu hơn cái chuyện design này, thì có một cái hồi nãy chắc phải tua cái video xí. Visual Architect không. Thì mọi người sẽ thấy ở đây á, anh này
anh cố gắng anh design một cái phòng mà nó có cái sự tập cái trung tâm chính của cái phòng này là cái Bồn tắm. bồn tắm. Thì ý tưởng của anh là vậy, anh muốn là tất nhiên là cái phòng tắm thì cái bồn tắm là trung tâm rồi. Thì nhưng mà tới hồi mà lên game thật á, thì nó lại hơi bị hiccup xí, bị tức là do kích thước của màn hình đó, là gọi là cái độ zoom của cái camera á, nó bị ngang mức này thôi, thành ra mình thấy cái bố cục mà lúc đầu họ muốn vẽ thì ánh sáng nó tập trung vào giữa, và qua bên này thì một phần là camera, một phần là anh bùa vào cái VFX này nó hơi lố, nên nó mất đi nó mất đi có vẻ là nó không có đạt được cái tinh thần của cái design ở đây, thì mình Đúng cũng rồi, phải cẩn thận cái chuyện đó. đúng rồi. Thì thật ra chỗ này để anh nói rõ hơn một tí là làm cái sự khác nhau giữa thể loại game nó cũng nó quyết định chỗ này á, tức là cái room Hậu cứ bật cái room ấy lên. Ờ, cái video đấy ạ. Tức cái chỗ mà anh ấy overview cái room á đấy, thì thật ra là cái ý đồ này nó không gì xấu, nhưng mà vấn đề ở chỗ là đây là tư duy thiết kế mà nếu như mình là bước vào trong một cái công trình 3D, tức là kiểu ở ngoài đời thật mình bước vào ấy, thì bởi vì là ở ngoài đời thật cho nên là mình sẽ nhìn được, vì luật xa gần và mình sẽ nhìn được tất cả mọi thứ trong cùng một cái view ở trước mặt ấy, thì mình sẽ dễ được những cái thứ này nó hướng cái ánh mắt nhìn của mình vào trong cái bồn tắm. Nhưng mà vấn đề là ở trong trong một cái game tạm cho là cái game mà anh nghĩ là game RPG, kiểu góc nhìn top down, và ở trong cùng một lúc ấy thì ở đoạn sau video khi mà anh ấy điều khiển con nhân vật đó thì sẽ thấy là cái camera nó cũng chỉ nhìn thấy được một cái phần rất là nhỏ thôi, cho nên là thành ra là những cái ý đồ mà anh ấy muốn kiểu dùng mấy cái beam, mấy cái xà ngang dọc ở trên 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 trần mà nó hướng mắt nhìn người ta vào trong cái bồn tắm á, cái bể tắm á, nó không work lắm, kiểu thế. Thì cho nên là mình muốn nói là bởi vì là cái thể loại game là RPG và mình điều khiển một cái nhân vật đấy á, thế cho nên là cái ý đồ này nó bị đánh mất đi. Nhưng mà ví dụ như bạn Hiệp bạn ấy nói là bây giờ mình dùng mình làm một cái game simulator hay là một cái game kiểu quản lý đi chẳng hạn thế, thì bản chất cái game đấy nó sẽ cố tình tạo ra những cái view mà ở đấy nó sẽ là một cái view tĩnh, mà ở đấy mình nhìn thấy được hết toàn bộ cái nội thất hay là một cái căn phòng á, thì cái việc thực hiện cái ý đồ này nó sẽ hiệu quả hơn. Thì đây nó cũng là một cái mà bọn mình cũng critic về cái quy trình thiết kế của cái anh này, tức là anh ấy thiết kế ra một cái phòng kiểu rất là kiểu như là một kiến trúc sư thứ thiệt. Thế nhưng mà thật sự khi mà vào game thì cái view của cái game đấy nó cũng không đủ để chiêm ngưỡng được hết những cái ý đồ mà anh ấy đưa ra, nên nó hơi bị nó hơi tù. Rồi chắc tiếp ha. Thì mình thì mình sẽ có cái đôi khi là mình khuyên mọi người là đi tiếp cận theo một cái cách này, tức là mọi người sẽ xác định là cái màn hình của mọi người, cái này không phải là một cái mức mà gọi là mình khó như vậy, mình bắt buộc phải bất chi bất dịch cho xuyên suốt dự án thôi, nhưng mà gọi là mình cũng có cái sự gọi là chuẩn bị trước á. Thì mình giả sử là trên một cái màn hình mình tạm vẽ ra đây, thì có thể là ví dụ như mọi người xác định là mọi người làm trên máy tính này, thì cái kích thước phổ biến là hiện tại là 1920 1080. Cái số này thì mọi người có thể lấy theo cái Steam hardware survey hình như là hình như mỗi nửa năm hay là một quý gì đó, tụi Steam nó hay có cái survey này và nó public ra. Thì đến thời điểm hiện tại thì cái cỡ màn hình này vẫn là cái cỡ màn hình phổ biến nhất, hình như nó chiếm đâu đó như là 60% hay gì lận. Thì mọi người có thể lấy theo nó và mọi người bắt đầu ngồi nghĩ là giả sử mình làm game máy tính thôi nha, trên cái màn hình này tôi muốn cái nhân vật của tôi nó to chừng nào, hoặc là tôi những cái thứ cái tỷ lệ hiển thị nó như thế nào.
Giả sử mình plan là một cái phòng đó của mình đi, một cái phòng đó của mình nó có thể nó lên lên tới chừng này chẳng hạn. Đó thì mình sẽ cần thiết kế kiểu khác. Nhưng mà nếu mà một cái phòng mà mình muốn nó hiện chừng này thôi đi đó, rồi phòng khác bên cạnh như thế này, thì mình sẽ cần phải cân nhắc những cái hướng tiếp cận kiểu khác. Đó thì đó là cái này là một cái mà mình nghĩ là nên chuẩn bị trước, chứ chứ bởi vì giống như trường hợp anh hồi nãy, anh làm cái bể nó to đâu đó chừng này, nhưng mà tới hồi cái màn hình anh chỉ nhìn được cái chừng này thôi á, thì nó sẽ hơi fail, nó hơi fail về cái chuyện đó. Nó sẽ không có thấy hết được cái bể. Thì nếu anh tính trước kiểu khác thì có thể là anh thay vì anh tập trung là cái chuyện là anh muốn cái bể là một một cái chủ thể trung tâm một cái phần, thì cái đó nó tức là mình vẫn có thể mình giữ cái bồn tắm đó là trung tâm, nhưng mà có thể mình tập trung mà mình khai thác thêm những cái góc cạnh này sau đó cho nó nhìn nó hay ho hơn chẳng hạn. Hoặc là có thể là Còn nếu mà là anh xử lý cái thay này thì vì anh nghĩ là sẽ vẫn làm cái bể đấy, thế nhưng mà cái nó sẽ không phải là một cái không gian rất là rộng xung quanh cái bể đấy nữa, mà nó sẽ là các cái đường đi nhỏ dẫn vào trong cái bể đấy. cũng là một hướng em đang tính nói đó, tức là thay vì anh design một cái phòng rộng mà anh dùng những cái beam ở trên để anh đẩy cái focus vào giữa, thì có thể là anh dùng những cái như anh Hùng nói, có thể là những cái con đường gì đó thay cho những cái beam đó, nó vừa nó khiến cho nó đỡ trống, một phần là nó đỡ trống mà nó đỡ bị lộn xộn đó. Chứ mấy cái beam này cắt ngang, nhưng mà do cái màn hình nó nhìn thấy vậy thôi, xong cái một đống beam nó che cái màn hình nó hơi mắc cười đó. Nó chỉ che mắt người chơi chứ nó cũng không dẫn người chơi thế. Thì những cái này thực ra là những cái beam hay là những cái con đường nó trong thiết kế nói chung người ta hay gọi là visual guideline, những cái đường dẫn thị giác. Ghi nhầm ghi đúng ta, tự dưng ghi sai chấm tả. Đúng rồi. Đó thì mình nên mình có cái này thì vẫn nó mà không phải là mình bất di bất dịch, mà mình cũng nên liệu trước cái chuyện đó. Rồi thì giờ giả sử một cái kích thước pixel á, thì mình không thể mình vẽ 1920 1080 được, mà mình thường mình phải crop bớt. Nhưng mình ở đây mình 1920 1080 đi, thì nếu mà mình thường vẽ pixel á, tại đây mình đang thể hiện qua medium pixel thôi. Đối với mấy bạn 2D digital painting thì nó sẽ khác. Thì nếu mà mình vẽ một cái nhân vật cái kiểu này ở đây thì vẽ cái màn hình này nó tốn công lắm. Thì thường là họ sẽ chia 2 hoặc chia 3 hoặc chia 4 đi. Giả sử mình ở đây mình muốn chia 4 mà mình vẽ một cái như thế này thôi đi, có thể mình vào đây 100 mình để percent hay pixel cũng được, nhưng mà cái trick của mình là mình bấm vô chia ở đây đó. Này như bên Asset Price cũng được luôn á. Thì nó tiện hơn, nó nhanh cho mình. Rồi thì bắt đầu mình ở đây mình cứ giả sử đây là một cái màn hình 1080 1920 rồi, thì mình như hồi nãy mình bảo là mình muốn cái giả sử mình cứ làm một cái phòng nó chừng này thôi nha. Trong khuôn khổ ở đây mình to quá nó sợ không đảm bảo về thời gian để mọi người đi ăn trưa nữa, mình còn khoảng 30 phút á. Thì rồi thì mình cứ tạm cho mình là một cái căn phòng nhỏ chừng này, đi một cái shop gì đó đi. Mình sẽ muốn mình có thể mình sketch ở đây vài cái thiết kế chẳng hạn, ví dụ như mình muốn cứ sketch nhanh vài cái đi. Một cái căn phòng ở đây, tức là ở trên này là trần luôn rồi và dưới này là sàn luôn rồi đó. Mình có thể mình tạm xem là cái nên Có cho mặt sàn. Hả sao có tải cả dốc không? Hôm đây mình đang nói cái phòng thôi mà, vì mình đang nói cái ngang
Mình đang bảo là giờ mình tập trung mình vẽ một cái phòng thôi á. Ok. Còn cái layout tổng thể thì thực ra em nghĩ là nếu mà muốn nói về chuyện layout thì vẽ top down nó sẽ nói được nhiều thứ hơn á. Bởi vì như hồi nãy mình bảo là cái top down nó bản thân nó là một cái bản đồ á. Thì chuyện mà mình vẽ cái dốc đồ thì nó trên kia mình sẽ ra được nhiều cái layout, mình nhà này đặt chỗ này, phần này rồi đó. Giờ mình Thì bây sẽ giờ mình đổi lại vẫn kịp. phải nổi. Ok, chạy luôn. Rồi. Sorry. Rồi vậy thì xem nào, nếu mà đi lại đó thì mình cứ tạm xem ở đây mình có thường á mình khuyên mọi người là nên học sơ, không phải là học sâu nha, học sơ về Blender hoặc là SketchUp gì đó, tại vì nó sẽ có một số cái công cụ mà mọi người có thể tận dụng được, nhất là đối với những cái góc nhìn mà nó nhiều, mình thấy được nhiều hướng, ví dụ như top down hoặc là thằng isometric, nó giúp mọi người block out mấy cái mình nhìn được nhiều góc cạnh tốt hơn á, không cần phải model lên được hình đồ. Ở đây mình dùng Fusion. Thực ra mình khuyên mọi người dùng Blender nhưng mà tại vì Blender thì mình không có thuận tay lắm. Nhưng anh nghĩ bây giờ cái này trên mạng nó cũng có các cái tool online đấy. Đúng rồi, có hết mà. Vì thực ra khuyên học Blender là tại vì khi mà mọi người bắt đầu mọi người thạo được Blender thì nó sẽ có nhiều cái lợi hơn nữa. Có thể là tham khảo ánh sáng, đặt ánh sáng rồi render rồi góc camera gì đó tùm lum thứ. Là có những bạn mà thấy họ vẽ animation trong Blender luôn, mà vì Blender nó vẫn hỗ trợ animation 2D nên nó lợi được nhiều thứ lắm. Còn tool này thì cá nhân mình hồi xưa mình học concept design thì mình dùng nó, mình hơi quen thôi. Rồi thì ở đây tôi tắt cái thằng đây. Lâu nó đổi giao diện thì mình sẽ có thể giả sử ở đây mình có thiết kế cái phòng vuông thôi đi nha. Phòng tròn cũng được nhưng mà nó hơi phức tạp về cái mặt tạo hình ở đây nên mình cứ tạm vậy. Thì mình sẽ lấy một cái góc nhìn như thế này cho nó top down đi. Đó. Rồi thì mình có mấy cái block phòng chỗ này giống như ông hồi nào ông vẽ, mình sẽ spam ra một đống block. Đó, mình cứ sao hôm nay cái công cụ này nó bấm phím tắt nó không ăn ta. Mình sẽ có một đống cái này ở đây. Thì giả sử mình muốn ở đây mình muốn một cái lối đi vào chính đi. Mình muốn một cái lối đi vào chính. Có thể là một cái sảnh lớn luôn. Đó. Chắc phải nói từ ngoài vào trong đi, chứ nó ở đây nó hơi bị thiếu cái tính liên kết ở ngoài. Rồi giả sử là mình ở một cái truyền dốc đúng không? Truyền dốc thì cái như cái đặc thù của top down hoặc là isometric thì cái trên này nó sẽ có cái xu hướng là mình đi lên dốc dần á. Nếu mà mình muốn thể hiện chiều cao, nếu mà mình vẽ nguyên cái tòa nhà này nó chỉ là ở một tầng thôi á, thì nó sẽ đơn giản hơn. Nhưng mình đây nó hơi nó kiểu mình sẽ muốn có thể là nhiều tầng chẳng hạn, thì mình có thể là một cái sảnh lớn ở đây.
và từ cái sảnh lớn này nó connect đi các phòng khác như khu ăn uống rồi khu vui chơi gì đó. Mình sẽ muốn một cái sảnh và có thể là mình tập trung mấy cái phòng ăn uống ở đây. Đó, có thể là mình tập trung khu ăn uống gì đó ở đây. Rồi những cái có những cái nó nhỏ hơn, ví dụ như có thể là ở đây là một cái sảnh nhỏ để người ngồi nghỉ này chẳng hạn. Ở đây là một cái cửa hàng truyện gì đó nhỏ thôi, nhưng mà đây về mặt đây diện tích nó hơi lớn so với cái kia. Có thể cái khu ăn uống mình để cho nó rộng ra xí. Về mặt layout thì mình nghĩ là mọi người nên tập chuyện mà đừng có bị mà nó ôm một cái hình chữ nhật quá, vì ôm một cái hình chữ nhật quá nhìn layout nó sẽ bị nó nhìn nó bị hơi nghèo nàn về cái mặt shape. Thì thực ra cái layout mà nó một hình chữ nhật vậy thì nó sẽ phổ biến ở nhà cửa mấy cái xứ như Việt Nam, tại vì đất đai nó không có nhiều á. Nhưng mà nếu mình trong cái khuôn khổ mình làm game thì nó thoải mái hơn. Khối hộp nó kiểu brutalist, nó kiểu hơi xã hội chủ nghĩa. Mình thôi. Mà cũng đúng, cái brutalist đó thì mọi người tham khảo bên nó có thuật ngữ bên art luôn á, nhầm, bên kiến trúc á. Thì mình cứ nói cái lôi vào đây ha, mình lôi vào chính ở đây. Đây là khu ăn uống chẳng hạn, đây mình đây là một khu truyện, có thể đây là một cái sảnh ra ngoài gì đó, một cái khu vườn gì đó ở đây chẳng hạn. Lý do mình đặt ở đây là mình muốn một cái bức tường ở đây và nó che luôn cái này để đôi khi là mình sẽ nói được mấy cái vấn đề ở đây. Nó che thì mấy cái vấn đề của top down á, nó bị có cái bức tường dựng lên đây mà nó che một phần, thì có thể mình có thể mình khử mờ nó đi, nếu mà mình có shader gì đó, hoặc là mình có thể mình xây dựng khéo léo hơn chẳng hạn. Ví dụ như ở đây mình làm một cái bức tường gương kính gì đó lớn để nó thấy được cái khu vườn ngoài này thì đó nó nhiều cách để mà xử lý. Rồi bên này khu có thể là một cái khu nghỉ ngơi vậy nữa đi, thì là ngoài vườn cho bố mẹ ngồi chiêu để con ở nhà gào thét. Thì đây có thể là một cái dãy mấy cái khu vui chơi ở đây. Đó, ở đây cũng lại là vườn tiếp, thì có thể tạm đánh dấu. Đánh dấu một số cái ngoại thất. Ủa? Đó. Mình sẽ muốn một số cái vùng nó hơi xanh xanh, nó đang xen thế này. Về mặt kiến trúc thì chắc chắn là cái này nó sẽ không có, nó giờ dân kiến trúc nhìn vào chắc họ chửi liền á, vì có thể là nó có cái gì đó nó không hợp lý lắm, nhưng mà mình cứ gọi là mình cố gắng mình tư duy theo họ thôi ha, tư duy nửa vời. Đó. Có thể là đôi khi cái vì lý do gì đó ở đây, có thể cây cối gì đó mà họ muốn bảo tồn, họ phải xây phòng ốc nó vặn vẹo theo như đó. Đây cũng có thể là cái này ở ngoài luôn. Mình đang cân nhắc thêm một cái chuyện là nó có thể là sao ta, nó sẽ có tầng 2 đi. Thì nếu mà quay lại cái câu chuyện nó muốn tầng 2 thì mình nghĩ là chỗ này mình sẽ đập nó ra và mình để cái cầu thang ở đây, nó đi lên và nó dẫn vòng lên một cái, mình nhìn giả sử mình nhìn góc nhìn 3D nha, thì mình sẽ thấy là ở dưới này, ở đây một cái sảnh lớn, ở dưới này là có thể là cái cửa hàng ăn uống gì đó, và ở trên này có cái lan can ở đây, trên này có thể là cái quầy truyện gì đó chẳng hạn. Vậy tính phong thủy ok. Thì nếu mà
À, nếu mà hồi trước tại vì Nhi có học, mình hồi trước Nhi vẽ đề tài game kinh dị gì đó, mình bảo cũng có thể tham khảo cái chuyện đó. Đúng Là đúng đúng đúng. đôi khi mình đôi khi mình làm game kinh dị mà mình muốn đề tài gì đó nó gọi là sao ta, nó mang tính tâm linh á, rồi Ừ. mình có thể tham khảo mấy vô group phong thủy hỏi anh ơi giờ làm sao mà nhà thiết kế cái nhà thế nào mà nó đại hung luôn. Đúng đúng, hợp lý mà. Đó, Thì mình có có đó thể tức là mình đi từ cái thể loại của game, từ cái gameplay ra cái việc mình thiết kế á, hợp lý đấy. em để bàn thờ như thế nào cho để mà thật sự là nói xấu luôn, vào game em Bước sẽ vào đây nó design có theo như hung khí. vậy. Ờ, thì đó thì có thể là cái cầu thang nó đi đâu đó ở đây, nó đi lên và đi được vòng tới cái đầu này qua đây, thì mình sẽ ở đây có thể mình sẽ có hai lớp. Hai lớp ở đây này, nói siêu thị thì không tới, nhưng mà kiểu một cái một cái center thôi á. Ừ. Quy mô siêu thị thì chắc nó không đủ lớn. Thì có thể là một cái đường vòng lên đây, và ở đây là đang nói tầng 2 nha, thì một đường vòng lên đây, và bên này có thể là cái cửa hàng sách hay gì đó chẳng hạn. Rồi sơ là vậy ha, thì mình có cái idea mình vậy, mình thử block out vậy. Mình có thể mình bê cái này qua đây được không ta, không cho bê qua, không sao, xây ra thôi cũng không cần đâu, mình để thế này, mình bỏ vào ProRes thôi. Thì đôi khi mọi người sẽ cần dùng tới 3D như thế này, nhưng mà đôi khi không, không nhất thiết. Nhưng mà ở đây mình muốn kiểu gọi là demo cái tính mà mình tham khảo được từ 3D thôi. Giả sử mình có một cái phòng như thế này, mình có một cái sảnh chính vậy đúng không, à, mình sẽ muốn kéo cái mặt này nó ra, nó rộng hơn đó. Block này mình muốn làm sảnh chính đi, mình sẽ dùng cái thằng này đẩy qua đây. Khu này là khu ăn uống, khu ăn uống trên này sảnh chính nó block ra đây. Khu ăn uống nó cũng kéo dài tới đoạn này. Cho nó lui thêm tí. Rồi mình block thêm cái thằng này. Ủa sao nó không snap vào vậy? Đôi khi nó kiểu mình phải zoom vào hơn á. Đây là cái góc này của mình muốn đây có cái vườn ở đây, vườn này nó sẽ ở cái đoạn này, mình một cái cầu thang ở đây. Nếu mà mọi người thạo mấy cái phần mềm như Blender rồi thì mình nghĩ nó nhanh hơn á, tại mình cũng Ừ. hơi lâu không thao tác mấy cái thằng này rồi. Ừ. Nhưng mà nếu mà là chỉ làm việc với 2D thôi thì các bạn sẽ phải vẽ mấy cái concept, các cái mặt cắt á, thì nó hơi mất công hơn tí, và khó sửa hơn. Thì thực ra cái bước này giống như kiểu để mình đôi khi nó sẽ có lợi về mặt mình hình dung về về không gian hơn thôi, Đúng chứ rồi. không không hẳn là nó cần thiết lắm. Ừ. Recommend. Rồi đây mình sẽ có một cái block bên này, mở hai thằng này với nhau luôn. Rồi
Rồi kiểu vậy. Mình sẽ cần move hai cái mặt này qua đây. Đó. Đó, thì mình sẽ có một cái khu vườn chỗ này, một cái khu vườn nhỏ chỗ này, một cái khu vườn chỗ này. Cái thằng mặt này nó hơi kéo dài ra đây nữa. Đó, kiểu vậy. Thì chúng ta sẽ có cái block, nguyên một cái block như thế này. Đó. Gọi là để thế này thôi cũng được nè. Rồi tầng lầu ở trên. Đó, tầng này là cái khu này là có thể là khu đọc sách này. Thì lần này mình cho nó hơi thụt vào đây tí nữa. Đó, có thể cái phòng đọc sách nó đâu đó như thế này thôi, và cái miếng này cái hành lang của nó. Chúng ta sẽ cần tự dưng này thì mình đang nhìn thấy một cái điểm nó hơi bất hợp lý khi mà mình làm, nếu mà tại không phải dân kiến trúc á, thì trên cái cầu thang này nó đi băng qua có một cái vườn ở dưới nhìn nó hơi phân nì. Nhưng có thể mình design thành này một cái phòng gì đó cũng được, cũng không chắc cũng không đến nỗi gì. Thì nó sẽ đâu đó tầm này thôi. Đấy, đó những vấn đề mà đôi khi mình dựng lên 3D mình mới thấy được. Đó, chẳng hạn là vậy đi. Oops, bị block nó thành cái rồi đó. Đó thì mình nhìn có thể là cái tổng quan cái khối vậy, thì có thể làm những cái vùng này mình làm cái trần nó cao lên được, có thể là trần nó lên cao thế này luôn, nó tạo ra một cái không gian mở ở giữa. Đó. Bên này cũng vậy, những cái trần này nó lên cao vậy luôn. Rồi hiểu sơ vậy ha. Rồi thì top down thì trong top down nó sẽ có nhiều cái tỷ lệ khác nhau á, tức là có những cái game á mà họ làm cái tỷ lệ cái mặt top nó như thế này. Nó gọi là nó giả sử một cái khối vuông một cái khối vuông mà nó gọi là ba cái mặt nó bằng nhau luôn á. Đó thì có những cái game mà khi mà người ta vẽ ra, người ta làm cái mặt top này á, nó bé lại vậy thôi, kiểu đây nhìn đây giống như kiểu 1/2 A thôi á. Có những cái game người ta làm cho nó đều ra thì thường cái thằng này nó phải hơi ngắn lại xí. Đó rồi có những game người ta sẽ ưu tiên cái mặt top hơn chẳng hạn, và cái dưới này nó còn tí nữa thôi. Đó thì top down nó cũng có nhiều cái tỷ lệ của nó. Thì quay lại cái này đôi khi nó cũng có thể là mình quyết định nó từ góc nhìn gameplay hoặc là góc nhìn thiết kế chẳng hạn. Thiết kế ý ở đây là mỹ thuật chẳng hạn, cái này tùy nhu cầu. Tại vì ví dụ như thằng này thì mình thấy mặt top nhiều hơn này, mặt trước chứ, thằng này mình thấy mặt top nhiều hơn, thằng này thì mình lại thấy đồng đều nhau. Đó thì nó sẽ có những cái nó hơi đặc thù, nó hơi khác nhau vậy. Rồi quay lại đây, mình cứ có hết cái đống này đây thì mình rút lại đống này. Phần mềm này lâu nó update, nó feature nó đổi dữ quá. Thì mình cứ bê tạm ở đây đó. Rồi và mình đây là một cái màn hình của mình đúng không? Mình cứ giả sử là mình muốn cái phần này nó giả sử cái game mình nó có đôi khi cái game mình nó chỉ hiển thị được chừng này thôi chẳng hạn đi. Đó, giả sử một cái màn hình mình full mình chỉ hiển thị được cái chừng này thôi.
Thì mình như này mình sẽ dễ tính hơn. Tạm thời vậy đó. Rồi. Giờ design cái phần đó thì về cơ bản layout là vậy nha. Những cái chỗ này mình đã là mình phải lên thêm nữa này, cho nó như thế này mới gọi là nhìn nó mới chắc phải mở luôn. Đó. Ở đoạn này có một cái cân nhắc nữa là ví dụ nếu như mà cái game của mình là nó cái phần environment là nó bám theo grid ấy, thì chỗ này mình cũng sẽ phải kiểu chỉnh lại cái layout một chút xíu để cho nó khi mà nó lên game của mình thì là mình dùng các cái asset nó phải bám được theo grid, thì sẽ có một số cái mà mình phải cân lại. Đúng rồi, đúng rồi, asset đôi khi nó phải bám theo grid. Rồi bị hơi messing cái đoạn này, không sao. Thì giờ mình có thể mình tập trung mình design cái khu vực khu vực phía dưới này đi, thì có thể là mình nhìn theo cái góc nhìn là mình thấy được cái tầng trên nha. Mình ở đây mình thấy được cái tầng trên. Rồi đây là cái màn hình của mình nha. Mình tạm Cái màn hình phủ game đấy. mình tạm phủ một cái màu ở đây, đổi cái màu khác đi. Cho cái màu này thôi chẳng hạn. Đó, hạ opacity nó xuống. Rồi đây mình tạm gọi là screen size. Rồi giờ mình cứ có thể mình phóng to nó ra vậy. Mình bê cái thằng này vô thì mình đảm bảo là cái screen size mình ở đây, để có gì mình check nó. Rồi giả Kéo sử vào là đề mình án. đó. Rồi giả sử mình muốn design góc này chẳng hạn đi. Mình thấy như này cũng có vẻ hợp lý rồi. Thì mình sketch nó thôi. Còn mọi người cũng có thể là mọi người sketch trước rồi mọi người block như thế này sao. Nói chung là sẽ có nhiều hướng đi để làm lắm, không có cái hướng nào đúng, mà mình khuyên là mọi người phải thử nghiệm nhiều mọi người mới biết thôi. Đôi khi nó làm, đôi khi là bản thân mình nó hợp cái hướng nào hơn, và đôi khi là cái dự án nó cần cái hướng nào hơn đó, thì mình phải mình nghĩ nếu mà muốn đi chuyên nghiệp thì mình phải chấp nhận mình thử nghiệm nhiều vậy mình mới biết được cái nào nó phù hợp với mình. Rồi thì ở trên này mình sẽ muốn một cái ban công. Cứ tạm đánh dấu ở đây có cái ban công nè. Ở đây cũng có một cái ban công đi dọc vậy đi. Đó. Rồi nhà đây. Vì mình có cái ban công để mình xác định nó cao vậy thì thường cái tường nó phải cao hơn. Để đáng lẽ mình phải có bỏ nhân vật và mình làm scale á. Vì thường đôi khi họ hay thiết kế nhân vật trước á. Mình sẽ bỏ nhân vật vào để mình ước chừng cái chiều cao nhân vật so với môi trường. Để mình cứ tạm tính vậy. Đó, đây mình sẽ có cái tường ở đây. Rồi ở dưới này, vì thằng ban công ở đây, ở dưới này thì chắc mình phải không, đây là cái đỉnh, đây là cái đỉnh tường này, cái mái của cái tầng 1 này, tức là không phải cái mái mà gọi là cái trần của tầng 1, nó đang đi cái đường này, mình có thể mình áng xuống. Đó thì sẽ ra được là cái mặt đáy của cái tầng 1 là nó ở cái đoạn này. Đây sẽ có cái tường ở đây. Thì cái chỗ này mình đang đi vào đây thì có thể mình vẽ một cái vài cái cửa hàng nó hơi ví dụ như mình thiết kế tầng 1 luôn thì đây mình thấy cái cửa hàng, còn đây mình đang áp một cái mặt phía trên nó che lên trên, thì đây là sketch đại ý vậy thôi nha. Rồi đây là cái
Đây là để cái mái luôn đi. Cái cầu thang đi lên tầng 2 ở đâu? Cầu thang là có thể là mình đặt đâu đó ở đây. Đó. Bởi nãy em mới bảo chỗ này nhìn nó hơi ngu quá, thì chắc phải bùa cái gì đó ở đây nó hợp lý. Thì do mình đang demo đẩy vậy thôi. Có thể là một cầu thang đây xuống đây. Đó. Chỗ này có thể mình phải nới nó ra xí. Vẽ mà thích vẽ gì chẳng được. Rồi rồi ở đây là một cái tường ở ngoài này. Thì ở đây cũng mình có thể mình đặt một cái cửa sổ dưới này. Cái cửa sổ kính ở đây. Ngoài này có cây cối gì đó. Đó, bụi cây bụi đồ gì đó. Đường người ta đi ở ngoài này, người ta đi vào cái lối vào chính ở đây có một cái bức tường. Mình lại hơi lộn xộn nha. Do mình đang hơi bị nhập nhằng giữa bên ngoài và bên trong á. Nhưng mà đây là mình nốt đây dạng giống như kiểu mình đang không hẳn là mình đang design, không hẳn là mình đang vẽ, nên đây mình đang sketch cái ý của mình thôi. Mình muốn ở đây ngoài là một cái tường, có thể mình dùng mình tạm dùng một cái màu gì đó để mới biểu hiện mình cái tường ngoài đi. Thì ở đây có một cái tường ở ngoài ở đây. Rồi đây tường và đây là cái cửa ra vào ở đây. Nó có thể cửa ra vào. Đó. Bởi vì cái chỗ này nó không có cái gì ở trên nên cái cửa mình làm cao lên được luôn. Đó. Vì quay lại cái bên này thì mình sẽ biết là cái chỗ này bấm sao văng mất cái tầng 2 rồi. Thì đó vì cái trần trên này nó thực ra nó cao lên tới như này luôn. Đây là một cái chỗ trần cao luôn. Thì mình có thể cái cửa nó có thể cao lên như thế này. Rồi. Rồi quay lại phía bên trong này mình sẽ có cái lối đi ở đây. Đây cho nó này nó hơi vòng vào đây. Để mình check lại cái góc này của mình. Rồi hiểu. Cái tường này nó do cái dựng 3D của mình nó chưa chính xác lắm nên tường nó phải qua đây. Và trên này có một cái tường ở đây nữa. Đó. Rồi thì giờ á, đoạn này ngang đây bắt đầu mình sẽ thấy mình bị hơi khó nhìn về cái mặt layout đúng không? Mình sẽ dùng một cái này mình nốt lại cái tường ở đâu. Mình sẽ thấy ở đây mình có cái mặt tường này. Đây là chân tường thôi á. Thì mình sẽ ra một cái layout như thế này. Đó, thằng này qua đây, thằng này qua đây. Lên đây. Tầng 2, tầng 1 thì nếu mà tầng 1 á, thì có thể là cái chân tường của tầng 1 nó kéo ngang đây thôi. Đó. Và mình thêm cái tầng 2 á. Thêm cái tường của tầng 2 thì nó sẽ tầm đâu đó như thế này. Cái chân tường á, nhưng mà do mình vẽ thì mình phải cái thành âm do mình nâng cái tường lên nữa thì nó phải cao lên như thế này. Nó kiểu vậy. Quên mất cái đoạn sau này có một cái đoạn lui như thế này. Đó. Thằng dưới này cũng vậy. Đó, và đây là giống như cửa ra vào vậy đó. Vẽ kiểu kiến trúc. Đây là cầu thang đi lên. Đó. Đây là tầng 2 nhìn xuống.
thì có cầu thang đi xuống ngược lại vậy. Đó thì đây mình tắt cái dưới cho nhìn cho đỡ rối này. Thì đó đây tự dưng bị lọt cái line đen là mình vẽ nhầm layer rồi. Đó thì đây mình sẽ có cái mặt cắt của cái tầng 1 và đây mặt cắt của tầng 2, vẽ nhầm layer hết rồi. Không sao, lợi thế của Pixel là mình khử mấy cái này dễ. Rồi nốt lại vậy cho mọi người dễ nhìn thôi. Rồi thì giờ mình hiểu được cái layout vậy rồi thì mình sẽ bắt đầu mình thử mình build cái chỗ này lên nha. Mình sẽ có ẩn mấy cái thằng này đi cho nó mờ đi. Sẽ cần cầu thang. Mình xem lại ảnh tham khảo ở đây có cái design gì nó hay ho không. Plan là tới 11:30 nhưng mà hơi cháy rồi đó, hơi cháy chương trình rồi đó. Mình hy vọng là thêm 30 phút ra được cái gì đó ha. Rồi Ghibli cố gắng theo được cái language của Ghibli này chẳng hạn đây. Cầu thang của Ghibli nó có vẻ nó tròn hơn này, thì mình không rõ sẽ có những cái song gì ở đây mình có thể khai thác được. Cái song của họ, giả sử họ làm cái song đơn giản như thế này đi. Rồi mình có thể mình học cái song này của họ, chưa chắc nó đã hợp lý với một cái song trong nhà nha, nhưng mà do mình đang bị thiếu cái reference của ngoài trời ở trong nhà quá. Mà nếu mà mình đúng quy trình mình làm thì mình sẽ phải ngồi mình tìm thêm reference, mà ở đây giới hạn thời gian quá. Rồi mình bê cái thằng này xuống. Rồi, đây có những cái xong như thế này. Hay là ví dụ bây giờ mình xử lý theo block màu trước. Block màu hả? Ok, block block màu thì mình sẽ nhìn tổng thể được hơn ấy. tại vì thực ra block màu thì nó sẽ cần cái design của cái vật thể nó đặt ở đâu á, mà hiện tại em chưa có cái design của mấy cái cửa hàng ở dưới. Cũng được, có thể thử. Mình Không đang thì mình block theo công năng thôi, tức là đâu là sàn đâu là tường, còn ví dụ cửa hàng A cửa hàng B như thế là để hình dung dễ hơn. Rồi tại vì đôi khi em vẽ thì em tự hiểu được, nhưng mà mọi người nhìn vào thì nhìn không ra, có thể hơi khó theo. Ok. Vậy thì mình có block mặt sàn ha. Rồi mình cứ tạm xem là sàn đây đi. Nếu mà chia được layer ra để hình dung không gian dễ hơn Okay. thì tốt. Rồi cứ tạm cho một cái màu thế này. Rồi đây mình có mặt sàn. Thì ngay trên cái mặt sàn này á, mình sẽ muốn mình chia cái vùng này là một cái vùng ăn uống. Đó, mình tạm vậy. Rồi tắt này đi. Rồi phía bên này có thể là một cái khu nhà gì đó bên này. Đó.
Thì tạm cho em chưa có tầng 2 nha, cho dễ hình dung đi, chứ bị 2 tầng và nó hơi rối. Thì mình sẽ cần cái tường. Để tường riêng layer đi, không biết nên riêng layer không. Thôi cứ tạm vậy. Tường tạm cho màu xám đi, đậm hơn. Nhìn hơi ghê. Rồi mình sẽ có tường ở những cái khu như thế này. Đang phải cho nó rồi. Đây là tường mặt sau, đây là tường mặt trước. Tách cái này ra đây. Này cho có thể là tạm thời cho nó sáng hơn đi, cho dễ phân biệt. Đó, mình sẽ có một cái tường phía bên này nữa. Để tường phía ngoài vậy luôn được. Tường mặt trước hay là thôi bỏ nó ra nhỉ? Thì không, ý là để hiểu cái layout thôi. Bởi vì ok. sẽ có cái đoạn hồi nãy vẽ bay mất cái đoạn đó. Tại hồi nãy cái mặt sàn của em á, thì hồi ban đầu em design á, thì nó sẽ có một cái đoạn nó hơi cắt vào thế này, nhưng mà sau cái làm cái cầu thang nó đi băng ngang, thế cái đoạn này nó hơi ngu nên thôi cứ để tạm vậy đi. Đó, mình sẽ có cái tường như vậy. Đó, thì mình tắt cái tường mặt trước này đi, cứ bật hết cho nó dễ hình dung nữa. Đó. Rồi chúng ta có tường mặt trước, tường mặt sau. Cái màu đậm này là giống như kiểu cái sảnh này, và ở đây là giống như kiểu cái khu ăn uống. Thì tiếp thì mình có, giờ mình cứ giả sử mình là B lên tầng 2 nha, thì mình có cái sàn tầng 2 ở đây. Sàn tầng 2 mình sẽ nâng nó lên, nó cao đâu đó ở đây. Đổi màu cho dễ nhìn. Ủa, bấm nhầm gì rồi? Ủa, tại sao bấm nhầm cái gì mà anh đu cũng chẳng được luôn? Không biết máy nó đang bị gì, bấm phím tắt nó không ăn, nên nãy giờ bấm cả bên 3D nó cũng bị phiền. Nó kẹt phím shift rồi. Rồi, ok. Không rõ hết chưa? Vẫn chưa được. Để tại vì thường em nhớ phím tắt, chứ còn vào công cụ mình tìm thì tìm không ra. Cứ tạm thời set màu khác cho dễ nhìn. Rồi đây mình sẽ có tầng 2 ở đây. Thì bởi vì mình sẽ không cần mấy cái bên này, mình gọt nó đi. Đó, cứ tạm xem đây là một cái khu gì đó, chứ có tầng 1 chẳng hạn. Nó bị kẹt phím shift gì đó, khi zoom vào nó cũng bị nhanh hơn. Hình như là giờ hết rồi. Rồi hết bị rồi.
thì mình sẽ có cái tường ở tầng 2 thì nó sẽ như thế này. Đó. Cái này có thể mọi người cũng có thể tận dụng cái cách này để mọi người làm cái gọi là stereo cho nó bám sát theo cái phía trong. Thì mình sẽ có cái thằng này ở đây, mình cũng đúp nó lên ở đây. Đó, thì tường tầng 2 là nó sẽ như thế này. Đây mình có group này, group tầng 2. Và group này tầng 1. Đó, thì tầng 1 đây, tầng 2 đây. Tầng 2 thực ra nó sẽ không có cái vùng màu tím này. Đây. Và nó sẽ nhìn thấy luôn cái tầng dưới đó. Nhưng mà bù lại nó có được cái hành lang ở đây. Mình tắt cái tường để cho dễ nhìn. Tắt cái tường của cái tầng 1 luôn. Nó sẽ có một cái đoạn nó khoảng như thế này. Đó, và đây đi cái cầu thang xuống này. Đó. Có vẻ như này dễ hình dung hơn hồi nãy, vẽ hơi quẳng. Ôi, mà sao bị rồi hiểu. Cái nàyมันbị do cái tầng kia nó không tra. Rồi, đó. Thì giờ mà nếu giả sử mà mình nhìn từ bên ngoài vào, mình không có cái mái thôi đi, thì mình sẽ thấy là cái sketch nó như thế này. Ở đây là mình có một cái cầu thang như thế này. Không phải cái lan can. Đó. Đây có thể mình đặt những cái ví dụ như ở trên này mình nói là để cho họ lên xem đọc truyện tranh rồi ha, thì mình có thể mình bố trí một dãy đây, mấy cái tủ sách. Tủ sách. Đây là cái mặt này mình cũng biểu diễn vào một cái tủ ở đây cũng được này. Hơi khó nhìn. Một cái nhược điểm của thằng top down so với isometric á, là giả sử mình vẽ những cái vật mà nó quay ngang như thế này, mà ví dụ như tủ đồ mình không thấy được cái mặt tủ, mình thấy được cái mặt gỗ với bên này thôi. Còn nếu mà mình vẽ isometric thì mình có thể mình vẽ hai cái mặt sách vở như thế này. Đó, nó không bị như thế này. Nó kiểu vậy. Đây là mặt top của cái tủ. Thì đây tủ, giả sử tủ 3 tầng đây. Đây mình có 3 tầng ở đây. Sách vở gì đó. Chắc là tụi mình sẽ cố gắng mình đi hết cái layout đồ đạc gì đó ở đây, rồi mình sẽ nói tiếp cái bước tiếp theo thôi, chứ kiểu này ngồi không đủ thời lượng rồi. Rồi thì giả sử tủ sách vở gì đó, có thể bên này mình bố trí. Thực tế thì người ta sẽ bố trí, nhưng mà về này thì nhìn bị xấu. Nhưng ta sẽ có thể là một người gì đó họ đứng, họ quản lý ở đây, một cái bàn họ ngồi làm việc, kiểu thu ngân gì đó. Chỗ trẻ em ngồi thì có thể mình bố trí một đống ghế lười cái đồ gì đó tùm lum ở đây luôn. Đó. Chắc khỏi cần bàn luôn, vì con nít nó đọc truyện nó cũng chẳng đứa nào nó ngồi bàn hết đâu. Bố trí ghế tùm lum ở đây. Đó. Nó có thể là một vài cái ghế nhỏ dọc hành lang này nữa vẫn được. Chỗ này là nó sẽ là cái đi xuống. Rồi thì đó là cái mặt phía trên của mình. Mình cũng có thể là mình khi mà mình lên game á, mình cho một số cái spotlight ở đây. Spotlight sáng có thể là cái hình dạng spotlight theo cái dạng nó có cái mask hình cái cửa sổ luôn á. Mình rải dọc cái tràn này thì mình sẽ
tạo ra được cái cảm giác là ở dọc này có cửa sổ và đánh vào, Ừ. mặc dù mình không vẽ cái cửa sổ nào hết á. Kiểu hắt ánh sáng chéo vào đúng không? Mặc dù mình không vẽ cái cửa sổ nào hết, nhưng mà mình có thể mình tận dụng cái đó để mình gọi là mình Ám chỉ cái ờ rồi thì mình giờ mình tạm tắt cái tầng 2 đi. Này, sketch tầng 2. Rồi mình tạo một cái sketch tầng 1. Rồi thì tầng 1 ở dưới á, mình sẽ có ở đây, giả sử mình lối vào đây, lối vào thì nãy mình bảo là vì cái chỗ này nó 2 tầng lên, nên mình có thể mình làm một cái cửa mà nó mang cái tính gì đó, nó nhìn nó hoành tráng xí, có thể là nó kéo dài lên đây luôn chẳng hạn, nó vẫn được đó. Thế là họa tiết gì đó, rồi có hoa lệ gì đó. Rồi tắt cái tầng 2 này đi. Rồi đây là lối vào đúng không? Mình sẽ có tắt cái tường tầng 1 này đi này. Rồi giữ cái tường này. Thì mình sẽ có cái chỗ này là cái chỗ cầu thang đi lên. Chỗ này cầu thang nó connect lên cái tầng 2 này. Mình bố trí ra trước là giống như mình giữ chỗ mình đỡ vẽ đụng vô thôi. Về mặt ngoại thất thì có thể như hồi nãy mình có cái ý tưởng mà bảo là đây có thể mình làm một cái cửa sổ gì đó ở đây. Đó, nhìn nó có thể là nó mang lại cái hiệu quả gì đó nhìn bên ngoài vào chẳng hạn. Cái này thì không chắc, cái này có thể phụ thuộc vào chút là mình design cái bên ngoài luôn thì nó sẽ hợp lý hơn. Đây cũng có thể mình cho một cái cửa ra ngoài này. Đó. Ngoài có thể mình để bàn ghế gì đó ở ngoài. Đó. Ghế. Rồi thì những cái chỗ này mình có thể mình bắt đầu mình bố trí, ví dụ như mình muốn cái dãy này có mấy cửa hàng ăn đi, có thể là vài tiệm, thì thực ra về cái quy mô như này nó hơi hẹp so với vài tiệm ăn. Kệ không sao. Đây có một góc này, có thể mình chia thử coi cái chỗ này nếu mà quy chiếu tới thì cái cầu thang nó sẽ ngang đoạn này. Rồi thì mình có thể mình block được vài cái này. Thế là đây là một tiệm, đây là một tiệm, đây là một tiệm và đây là một tiệm. Thì có thể mình cho nó hơi vô một xí như thế này thôi đi. Đó, có thể là đây là một cái cửa dẫn đi đâu đó. Rồi mình bố trí vài cái bàn ở đây, giống như kiểu một cái food park vậy. Hồi nãy quay lại cái ý tưởng food park đó. Đó, bàn, rồi ghế. Rồi mà đây mình sẽ có mấy cái bút kiểu bán đồ ăn. Thì những cái này có thể mình thường mình hay thấy là sẽ có một cái bar đúng không? Một cái bar có thể là phải có một cái chỗ cho họ đi vô, một cái cửa gì đó ở đây. Cái bar này thì mình sẽ thấy có cái mặt tê trên của nó. Không chắc ở đây là về mặt chiều cao nó có hợp lý không. Có thể là cái này nó vô nó đụng cái tường lên luôn. Đó. Ở đây có thêm vài cái máy móc gì đó của họ, tủ lạnh đồ. Thì những cái access như thế này mọi người, nếu mà mọi người bí ý tưởng thì mọi người như hồi nãy mình đề xuất đó, có thể hỏi ChatGPT thử. Theo mày tao muốn design ở đây giả sử một cái tiệm cam nhỏ thôi đi, thì sẽ cần những cái đồ đạc gì, hoặc là cần vẽ những đồ đạc, mình nói luôn là mình nhu cầu của mình vẽ game á, thì nó sẽ suggest cho mình được. Trên này mình có thể mình để vài thứ, ví dụ như
máy tính tiền đồ này, máy tính tiền là màn hình rồi đây gì đó. Ở đây có vài cái menu gì đó đặt bàn. Đó, bên này có bồn nước gì đó chẳng hạn, đó, một đống đồ lỉnh kỉnh. Đó. Rồi ví dụ như bên này giả sử một cái tiệm bánh. Thằng này nó hơi bị giới hạn về cái mặt là mình bị cái layout bên này nhiều quá này. Nếu mà làm lại thì chắc là mình sẽ cố gắng mình cho nó mình đẩy cái chiều ngang này rộng hơn. Cái layout của mình nó đang bị hơi bị cái cứng cái chiều này quá. Nó sẽ giảm cái khả năng mình khai thác mấy cái hình ảnh ở đây. Thì có cách nào bù lại không ta? Có thể mình thêm ở đây một cái bức tường mình ngăn giữa hai mình ngăn giữa hai tiệm này. Thì mình đặt một cái có thể mình đặt trưng bày vài cái có thể là tủ bánh hay gì đó ở đây chẳng hạn. Để mặc dù là mình không show được đây nhưng mà ít ra mình show được đây có cái tủ bánh, họ biết là chỗ này đó. Thì anh nghĩ là ở chỗ cái tường thẳng đấy thì mình có cái tủ bánh, xong rồi còn lại thì mình ám chỉ cái phần tủ đây có thể là mình làm cái tủ kiểu chéo chéo này này. Thì ít ra là nó hơi gợi được cái hình ảnh ở đây. Hợp lý á. Đó, ở đây mặt top của cái tủ. Ở đây mấy cái rack tầng tầng gì đó. Ở đây cũng có một cái bar lại nữa. Cũng có thể là cái bar cắt ngang như thế này thôi được. Đây cái đường đi vô của họ đi. Đó, đỡ cẩn dễ hơn. Đó, thì đây có cái bar của họ thì cũng có thể là menu hay cái gì màn hình bản đồ gì đó, máy tính tiền đồ. Mấy cái bánh mẫu. Rồi tường này thì có thể là mình vẽ tường cao hoặc là mình vẽ theo kiểu một cái bức vách mà họ dựng lên tạm thôi cũng được. Rồi bên này cũng vậy, quay lại bên này cho cái lối đi ở đây đi, nên lối đi ở đó hay sao ta? Thử vậy đi. Còn thì chắc là cũng sẽ hơi tương tự cái này, mình tạm thời mình đúc cái access đây được. Thực tế thì mình sẽ vẽ lại gì đó sao đó. Vậy kiểu vậy. Rồi thử lấy camera của game ra khám xem. ổn mà. Có thể là hơi chật, nhìn nó hơi bị chật chội xí. Thì ở đây là mình chia 4 đúng không? Chia 4 thì vậy, nhưng mà nếu mình chia 3 thôi thì nó sẽ rơi đâu đó tầm này, thì nó lại hơi rộng một tí. Nãy giờ quên bật cái này, cái nó hơi lỗi liền này. Thì ở ngang đây thì thực ra mình đang sketch thôi là mình cứu được. Đôi khi cái giá trị của sketch là vậy, mình có thể mình scale nó lại thế này, mình b lại access đi đâu đó, ví dụ như vậy đi. Không nhầm layer đâu rồi đây. Đó thì có thể mình b nó lại theo kiểu rồi trông hợp lý hơn ạ. Đó nên nó cũng có kiểu nó spacing hơn xí. Đúng rồi. Đấy thì mình phải là lôi cái kích thước của màn hình game ra để mình khám. Thì thành ra cái này là cái mà ông đó bị, nhưng mà mình cũng mém bị đó. Ông ấy á, ông bị á. Đó. Rồi đây. Rồi có cái cửa đây. Cửa này có thể là họ dẫn lui kho hay là nhà vệ sinh. Đây bỏ nhà vệ sinh có vẻ hợp lý. Rồi một cái bàn ở ngõ đây. Khu này khu ngoài trời đúng không? Thì mình cũng có thể mình cho cái ánh sáng nó phủ vào đây này, họ sẽ hình dung là đây là sẽ có một cái bức tường nó kính và nó có thể nhìn ra cái
Giống như mình sân. tưởng tượng là mình tới đây là mình thấy được cái ngoài này kính thì mình sẽ đi ra ngoài để mình ngồi ngoài vườn này chẳng hạn. Hợp lý. Thì giống như kiểu đặt mình vào cái thế giới đó thôi, thì mình sẽ nghĩ ra được nhiều thứ hơn. Ở đây có thể có vài máy arcade, vài máy gấp thú gì đó. Phòng này nó hơi nhỏ, kiểu thế này. Đó, vài máy arcade vậy. Phòng này cho nó có thể nới ra hơn một xí đi. Rồi phòng này đáng là có phải nới ra hơn, do hồi đầu mình vẽ mình cũng chưa tính nhiều cái vụ này. Đó, có thể nới ra vậy hơn, là nó có thể đặt một vài cái máy khác gì đó ở đây. Có thể ở đây một cái để nhảy gì đó, disco pad, đó, kiểu vậy. Đó. Rồi có một cái counter gì đó cho cái ông quản lý ông đứng. Đó. Thật ra nếu mà là anh xử lý chỗ này ấy, thì anh sẽ sketch hết, tức là fill một đống mấy cái asset, tức là mấy cái kiểu sketch asset vào đây để mình cảm nhận cái không gian đấy đã, rồi sau đấy nếu mà thấy thật sự chật, không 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 đạt được một ý đồ thì đấy, lúc đấy anh mới kéo rộng cái không gian. với lại thực ra như câu chuyện đó, mình làm game thì mình to hơn thì vẫn được, nó cũng không có phải là vấn đề lắm, nên nó thoải mái. Thành ra nó sẽ có nhiều cách để làm, nên mọi người nên thử cách này thích kia, đừng có cái cách tụi mình đang nói ở đây cũng chẳng phải là cách đúng nhất đâu, nhưng mà đó mọi người sẽ cần thử nghiệm Ít nhất nhiều. là có biết là có những cái bước đấy để mình xếp trước xếp sau thôi. Rồi thì sau khi sketch xong như thế này thì mình bắt đầu mình tiến hành mình refine lên thôi. Mình refine lên thì để nói tiếp mấy cái bước tiếp theo. Rồi mình có thể mình đi tiếp ở cái cảnh ngoài trời nữa này, vì hiện tại là mình đã có cái layout như thế này. Đó thì mình có thể cứ nói nhanh xí đi, có thể Cho mình mình wrap up sớm cho các bạn đi ăn trưa. thì đó cũng 12 giờ rồi. Thì mình có thể mình đi nói có thể là cái cửa đồ đây ở đây, rồi có thể mình tính bắt đầu mái nhà bắt đầu gì đó. Thì nếu mà theo cái theme của Ghibli nha, theo theme của Ghibli, nếu mà muốn thì thì mình nhận thấy ở đây có sẽ một số cái họ tương đối họ tròn hơn, thì cái layout vuông như thế này nó sẽ không hợp lý lắm đâu, mà có thể mình bắt đầu mình bùa cho mấy cái phòng này nó hơi tròn đó chỉ này. Đúng rồi. Đó. Không, nhưng mà anh nghĩ là tư duy thì vẫn tư duy theo hình vuông, nhưng mà đến lúc Đó. mình sai thì mình chỉnh lại. Đó, thì mình có thể mình cho mấy cái chỗ này nó hơi tròn tròn ra xí, rồi có thể mái nhà thì mình sao bấm cái gì bị lại rồi, tới giờ nó không cho vẽ rồi. Photoshop lắc rồi. Đợi xí. Thường nó hay bị cái lỗi này. Rồi được rồi. Thì ví dụ như mái nhà rồi thì mình cũng có thể mình theo những cái nó hơi kỳ dị hơn như thế này chẳng hạn này. Ví dụ như đây có thể là mình hơi theo cái theme hơi cái pháo đài gì đó, ở đây có mấy cái này lên đây đó. Rồi mấy cái khu khác cũng vậy, ở chỗ này nó hơi tròn nó vậy hơn đó. Rồi có thể ở đây là một cái gì đó nó lớn ở đây, hoặc là đôi khi mình chia hai tháp nó chẳng hạn. Đó. Đó thì sẽ có nhiều cách mọi người tham khảo. Mình cũng có thể mình có thể là ở chỗ này có mấy cái này nó cũng hay, thì mình có thể mình cho mấy cái mái ra vậy, mình cố gắng mình kết nối nó với cái shape ở trong này đó. Đó, kiểu vậy ở bên ngoài đó. Đây ở trong thì lý tưởng thì mọi người nên cho cái silhouette chung của cái nhà nó đừng có bị như mình nói hồi nãy đừng có bị một cái cục như thế này, đúng không, là cả về layout cái mặt sàn, cả về cái thiết kế bên ngoài ấy, thì có thể mình khai thác những cái thằng này để mình ra vào như thế này ấy, nhìn nó sẽ hay hơn đó.
nhà ở mình hiện đại thì mình sẽ bị giới hạn cái chuyện này nhiều, tại vì vấn đề diện tích đồ, nhưng mà mình đang làm game thì mình cứ tự do thêm đi, cứ thử nghiệm nhiều. Đó Không thì lại thành nhìn biệt thự nhìn nó sẽ nữa. hay hơn. Thì ông Visual Architect ông cũng có một cái bước là ông là vẽ mặt cắt thôi á. Thì như chị Huệ hôm trước tụi mình tham khảo thì chị Huệ cũng bảo là kiến trúc sư họ sẽ hay vẽ mặt cắt trước, thì họ sẽ vẽ một cái mặt cắt như thế này, thì đó, cái mặt cắt thực ra nó theo góc nhìn của mình làm art game thì mình thấy nó cũng là cái vai trò mình tính toán cái silhouette như thế này, nó cũng sẽ gần tương tự vậy. Rồi thì đó một số cái lưu ý thêm vậy. Mình quay lại cái slide này chứ, thì mình sẽ có chuyển slide thành đó. Thì mọi người có thể là mọi người vẽ cái sketch của mọi người đủ tốt, ví dụ như cái ông Visual Architect ấy, chúng mình sẽ gửi slide này. Thì ông sẽ pen over lên luôn cái hình cái sketch của ông luôn, hoặc là đôi khi là nó kích thước game của mọi người sau đó thì mọi người vẽ lại gì đó, thì còn nó như mình nói là nhiều hướng để mà thử. Rồi tới cái hoàn thiện tối ưu á, thì mình khuyến khích là nên tối ưu ở đây ví dụ như mọi người làm game visual, mọi người hay làm typeset á, thì cá nhân mình khuyên là nên làm typeset sau cùng, tại vì mọi người khoan tính typeset sớm đó, mọi người cứ tự do mọi người vẽ tường, vẽ sàn nhà sàn đồ trước đã, rồi mình bắt đầu mình xem là vì thường hồi xưa typeset, cái mục đích typeset là game hồi xưa người ta phải sử dụng cái lượng asset giới hạn thôi, không game nặng quá. Còn giờ thực ra cái nhu cầu đó nó không còn nhiều, thì mình tối ưu vậy, có đôi khi nó không cần thiết, mà đôi khi nó lại làm rào cản sáng tạo cho mình. Cái đó là technical art á. Đó, lui tới là vậy. Những cái chuyện như tắt layer, xuất file đồ này cũng có những giai đoạn nên làm, có những giai đoạn nên khoan nữa. Với chuyện màu á, chuyện màu thì bình thường mình hay có nhiều bạn hay kiểu vừa làm vừa lựa màu, nhưng mà theo mình thì cũng tùy vào trường hợp. Đó là bởi vì mình thấy màu sắc có rất là nhiều vật, nó tạo thành một cái tổng thể, mà mình đôi khi mình vẽ cái vật này mình thấy màu chưa đẹp, cái mình ngồi mình chỉnh nó tới hồi nó chưa chắc nó đã hợp với mấy cái thứ xung quanh, nên theo mình là cứ bỏ tạm một cái màu gì đó tạm lại, rồi về sau mình cân hết màu lại cho toàn bộ cái cảnh cho nó hài hòa với nhau thì nó sẽ hiệu quả hơn. Thôi 12 giờ rồi, ngang đây end được rồi. Thì tôi nhờ anh Hùng wrap up ở đây đi. Khô cổ quá. Thế rất cảm ơn Hậu đã dẫn dắt mọi người đi qua đoạn vừa rồi, rất là nhiều các cái kiến thức khác nhau. Thì chắc bọn mình sẽ xin phép dừng lại ở đây. Thì như có chia sẻ thì vừa rồi là thì vẫn còn các cái bước về làm chi tiết rồi làm refine các thứ cụ thể, thì chúng ta sẽ không chắc chắn là hiển nhiên là chúng ta sẽ không đi vào ở đây rồi, thì chúng ta dừng lại ở cái bước phác thảo kia. Thì một lần nữa cảm ơn mọi người đã tham dự cái buổi gọi là vừa chia sẻ mà cũng vừa theo kiểu là học chung này. Thì hy vọng là mọi người cũng hiểu được cái tinh thần là đưa cái yếu tố công năng. Thì mọi người vẫn nhớ các cái kiến thức mà bạn đã nhắc đến ở đầu bài ha, là đưa các cái yếu tố công năng vào xuyên suốt cái quá trình mình tư duy để mình làm mình thiết kế ra cái công trình này ấy, chứ không phải là một cái gì đấy mà mình đang đi nửa chừng mình mới đắp vào, hay là mình đi đến cuối mình mới đắp vào, mà mình phải đi xuyên suốt từ cái công năng ban đầu đấy, mình hình dung tất cả mọi thứ từ concept đấy, cái mục đích, cái gameplay là gì, mục đích cái gọi là cái công năng trong cái thế giới đấy của cái công trình này là gì, rồi mình đi dần từng bước, và mình giữ cái yếu tố công năng đấy ở trong đầu mà mình làm ấy, thì nó sẽ tạo ra được một cái công trình mà nó đáp ứng được đủ các cái pillar về thiết kế như bạn Hậu đã nói, rồi về gameplay, về coherence, về nhất quán ấy, rồi về cái trải nghiệm của người chơi nữa. Thì như thế nó sẽ đảm bảo được cái yếu tố đấy nó rõ hơn, thay vì là mình cứ vẽ theo ý của mình rồi sau lúc đấy nó lại không đạt được đủ hết các tiêu chí, lúc đấy lại quay lại sửa thì nó rất là mệt đó.
Thì hy vọng là mọi người đã hiểu được cái cách mà mình đưa cái tư duy công năng ấy vào trong cái quy trình của mình. Thì một lần nữa cảm ơn mọi người, bọn mình xin phép sẽ kết thúc ở đây. Chúc mọi người ăn bữa trưa ngon miệng và hẹn gặp mọi người vào trong một cái chương trình khác. Cảm ơn mọi người. Rồi, cảm ơn mọi người.